Hello mọi người. Tinutulong niya sa team. For short-term esports career goals, siguro is to win most of the events this year. If not most, I want to win every event this year. So for long-term goals naman is to be able to build a team na will last so long na yung parang hindi kayo yung change ng roster. You will stick to this lineup most likely for the longest term. Isa yun sa mga long-term goal ko kasi wala pa akong nakitang team na nag-stick lang dito sa lineup na to for the longest time. And feel ko naman yung lineup namin is very unique right now and Anh nói thật one of đi, the anh book best seeder lineups để I have GC ever Channel làm played vip with. đúng không? Anh mới xem cái feed đấy xong. Bắt đầu cái feed đấy đúng kiểu là địt mẹ mà để câu anti-fan cho mình ấy. Đặt quả title vãi lồn mà. Cuối tháng 8 thay vệ sinh hay cuối tháng 9 vậy? Bọn mình cũng chưa có lịch vệ sinh luôn đấy bạn. Đôi khi là bọn mình còn không vệ sinh luôn á. Ngồi nhìn nãy giờ ngồi tìm đồ ăn mãi, xong rồi cuối cùng cũng chả biết gọi cái gì ăn anh em ạ. Thế là gọi dim sum ăn. Giờ đéo biết giờ đến phương đoạn là gọi cái gì uống. Cũng đéo biết gọi cái gì uống luôn. Tải vãi lồn mà. Ngô gia mình uống thử một lần mình không thấy thích lắm á. Không biết vì sao, chắc là mình không hợp. Trà sữa ai cha nghe lạ ấy là. Đây là Khoa Văn. Mình mới về Sài Gòn lúc 7 giờ sáng nay. Hello Kha Lê, chắc là Khả Lê nhỉ? Khả, vãi lộn à? Anh Khả à? À, mày họ Ngô nữa thôi. Ngô bà Khả.
Hello Văn Đức. Chung là mình hay uống thì mình sẽ hay uống Phúc Long này, Starbucks này, các thứ như mình bảo ấy. Nhưng mà kiểu đang muốn uống cái gì đấy nó healthy một tí như kiểu trà hoa quả gì đấy. Nhưng mà trông đéo có gì ngon cả. Đang kéo Shopee Food mà chưa thấy cái gì ngon cả. Trước cái đợt tập SEA Games ấy còn hay gọi cái gì trà dâu mít đỏ uống như con cặc. Hello Hoàng. Hello good boy. Sáng nay bay ổn em ạ, cũng không bị delay hay gì. Kawa sống ở Hà Nội các em ạ. Rau má. Thì mẹ rau má ở ngoài Hà Nội anh uống suốt rồi. Nhưng mà đúng là rau má healthy thật. Cái clip nói về mình đấy mình vừa xem rồi. Mình bảo là mà trong cái kênh đấy như kiểu gợi đòn giúp mình ấy. Kiểu địt mẹ mày kêu gọi anti giúp mình ấy. Cảm ơn nhưng mà title với cả các thứ nó cũng hơi quá. Hello Tyler. À qua finalist rưỡi à? Nước mía ngọt lắm. Nước mía ngọt vãi lồn á. Hey, nước mía phải tìm đúng chỗ ngon thôi chứ nước mía thường gọi ngọt vãi lồn á. Oh. Giờ không anh vô địch cái bắn từ hôm tới giờ bạch kim một luôn. Hello Quân. Hai con báo ở nhà đâu rồi nhỉ? Mô. MoMo. Chó cho mày thích nằm cửa vãi lồn. Lên giường nằm. Lên giường nằm. Đây nằm đây. Đúng không? Ngồi xuống. Ngồi xuống.
Không lên được. Mô nặng lắm, lên đây sao bế được. Ây à. Làm đây đi. Không bấm bàn phím đâu. Đâu rồi em quân ạ? Mới đổi một tí. Hello Danh, hello Tuấn Phan. Hello tên cửa hàng mía ơi, má nè. What the fuck? Rau má kem muối. À, gì đấy mô? Ngồi xuống. Mô ngồi xuống. Ngồi xuống. Ngồi xuống. Ngồi đi. Ngủ đi. Còn con nữa đâu ấy nhở? Cookie. Cookie. Ngô Công Anh. Chào thầy, chúc thầy và y buổi chiều xem giải vui vẻ. Quý thầy đó giờ bay hát mới có dịp đâu nết. Cảm ơn Phạm Hưng nghe. Chưa bao giờ là muộn Phạm Hưng ạ. À mà hôm qua bảo là RQ20 trong Genji thắng. Chính xác luôn. À, cảm ơn em Quân với 50k qua MoMo nghe. Anh vẫn chưa nghĩ ra gọi nước gì em Quân ạ. Mồ ơi. Mình á, mình ở cái gì nhỉ? Phú Nhuận bạn ạ. Hello Mít Mít. Đi ăn cháo ếch bếp Hoàng đi thầy. Mình không ăn mấy con ếch ủng các bạn. Mình không ăn được mấy con đấy. Mình nhìn mấy cái đấy mình sợ. Mình không ăn được mấy con đấy. Cảm ơn em Quân với 50k nữa nha. Anh nghĩ sao về một ly matcha của Starbucks? Nếu mà anh uống Starbucks anh chỉ uống cái pink drink này, strawberry acai này với cả cái caramel frappuccino. Nếu mà hôm nào mà anh cảm giác như kiểu là anh hảo ngọt thì anh sẽ gọi caramel frappuccino, không kem, bú đã luôn. Sao cam lắc á? Tại vì ấy, cái cam anh đang để ở không phải cái cam mình đang để ở địt con mẹ mày. Cái hộp EC, cái hộp ZOWIE EC, xong rồi ở trên là một cái hộp nữa, xong rồi địt con là cái, xong rồi trên nữa là cái đỡ điện thoại của mình. Hay là kiểu mình nhìn nó thấy rung vãi lồn ấy.
Khổ vãi lồn. Khổ vãi lồn luôn. Hello bông mai. Anh em lên group đây, tôi chụp cho anh em xem. Địt con mẹ quả xe cam đỉnh vãi lồn luôn. Ô, cái lộn đấy nhỉ. Đi con mẹ em hay sao? Tự dưng nó lại thành... Đợi anh tí. Đợi mình tí. Bám sát cam 10/10 luôn. Em vào xem đây. Đây, mẹ mày sáng tạo vãi lồn luôn. Tìm các thứ liên quan đến Valorant hay sao ấy. Đang ăn cơm à? Mình cũng vừa mới dậy. Đang chờ há cảo của mình tới. Tối nay á? Tối nay cũng chưa biết em Quân ạ. Nếu mà có chắc chỉ online muộn muộn một tí xong bắn rank, bắn sách năm các thứ thôi. Đỉnh chưa? Đi mẹ xem định chưa? À, duyệt cho em phát à? Đâu nhỉ? Lồn đâu nhỉ? Đợi thì anh xem cái duyệt thành viên đâu cái. Đã duyệt em ơi. Hello anh Đa Hà. Hello anh Khánh. Trông nó có thể ngã bất cứ chính xác luôn em. Nhưng mà kiểu không có màn hai ấy, không có cái gì cao cao để lên ấy. Đâu em Khánh ơi. Thoát ẩn thoát hiện. Địt mẹ mày. Bay đi bay lại. Hello I spoke too soon. Thôi, mình cho địt mẹ mày Phúc Long một cơ hội nữa để sửa sai đi. Xem uống nó có xem uống nó có ngon hơn, có địt mẹ mày ngon hơn lần trước không? Cái bảng chữ kia, cái này là bạn tìm những cái gì liên quan đến Valorant hay sao ấy?
Hoặc là tìm mấy từ có nghĩa. Corgi ạ, what the fuck. Em Joru, thế là Dũng Phạm. Duyệt cho em phát nhưng mà các em đã trả lời câu hỏi chưa? Các em mà không trả lời câu hỏi thì ai duyệt được? À, có mấy ông ạ. À, chưa trả lời câu gì thì sao mà duyệt được? Tại vì sợ vào clone vào nhiều ấy nó lõi group á. Hello Cam Cam. Mấy câu hỏi này là Giang, gọi là Giang Điền á. Mod Giang làm á. Cái group này cũng là mod Giang lập ra mà, có phải mình lập đâu. Đã Bùi Văn Tân với 10k qua MoMo nghe. Hai live vui vẻ nha anh. Thank you bro. Mà em mình bảo mà cái clip thiên tài trăm năm có một địt con mày nghe gợi đòn vãi luôn mà. Fuck man. Cảm ơn GC Channel đã giúp tôi farm thêm một vài anti fan. Địt con mẹ. Chưa đủ anti hay sao? Hello Lân. Rồi mình đang ở Hồ Chí Minh. Alo ạ? Đợi xíu. Em đợi tí ha. Xuống lấy đồ ăn phát. Vừa mới ngủ dậy chưa ăn lồn gì cả.
Ui, nhìn mẹ thời tiết Sài Gòn vãi lồn mà. Cảm giác ra ngoài đường giờ gió thổi mất mẹ mày ảnh luôn. Mất con mẹ mình người. Sợ vãi lồn mà. Hello Hưng Nguyễn. Em sắp lên đại học rồi, nhà em có PC ở nhà nhưng đã khá cũ, chơi được VALORANT tầm FPS 90-100. Em nên bán máy để mua lắp xịn hay để tiền nâng cấp PC ạ? Nếu mà chơi game thì nên dùng PC cho em. Học thì lắp, chơi vui vẻ thì nếu mà kiểu em học hành tra hát các thứ thì em nên mua laptop. Nó giúp cho em được nhiều thứ hơn là mua gọi là nâng cấp PC. Hello Cacao. Hello Tuấn Lê. Mày nãy có cái mục hỏi câu hỏi trả lời để vào group ấy, hỏi thích mod nào, có ông vào trả lời thích em. Cái đi con mày, cay vãi luôn, chôn vãi cả luôn. Chết mẹ, mà gọi hơi nhiều rồi. Hỏng rồi. Mồ ơi, mày đổ xuống thì tao đấm chứ không trượt phát nào đâu. Cảm ơn em chơi game 300 FPS đã quá. Anh vào đây anh chơi game, sắp sửa chơi game 100 FPS này. Máy không anh này, đang tính chuyện up máy. Máy không anh mà không stream thì được tầm 300, 300, 200, 300. Nhưng mà stream lên thì còn 100 em ơi. Anh không biết vì sao cái stream nặng lắm. Uầy, có ở ghế HyperX Lab cơ? Mày ăn nên làm sao đấy? Được đấy. Địt mẹ mày, mình không thích ăn rau. Mình không thích ăn cái rau bông cải xanh ấy. Đưa cho con chó nó gặm cho một nốt nhạc được đấy. Máy quét rau. Gì đây?
Rồi em này súp lơ. Đi các bạn cứ nhìn thấy đồ ăn là hai con này xuất hiện, cày vãi luôn. Em cả anh ra hai em vẫn đang ngồi suy nghĩ uống nước gì anh ạ mà chưa nghĩ ra. Thề luôn nhá, cái con mèo nhà này nhá. Bình thường gọi thì đéo bao giờ ra đâu, nhưng mà có đồ ăn tự ra luôn, đéo cần phải gọi, bố mày tự ra. Chắc gọi Phúc Long vậy. Đỡ phải nghĩ ngợi nhiều. Trà sữa lài, trà sữa Phúc Long, trà ô long sữa, hồng trà sữa. Chọn nền văn minh nào bây giờ nhỉ? Nó lên vãi lồn luôn mà anh. Buổi tối em tắt đèn mà em đéo nhìn nó đâu luôn. They'd make the right decisions with Mía sầu riêng, anh không thích ăn sầu riêng em ơi. Anh ghét sầu riêng á. Bình thường có trà đào sữa đó có phải không phải nghĩ đâu. Giờ nó mất mẹ trà đào sữa rồi. Cay thật. Thôi vậy tin anh em gọi thử cốc hồng trà sữa vậy. Ồ, uống mà không ra gì anh em refund nhá. Refund gaming nhá. Em gọi Phúc Long anh. Chó nhà Công Anh nó biết đi vệ sinh không? Biết chứ. Vãi đâu đi vệ sinh mà sai chỗ hay là ra ngoài cái thảm thì Công Anh cho nhịn luôn. Hết đói luôn. Hiêu Dương, mình vừa mới dậy xong. Vừa mới dậy lúc 2 giờ, đánh răng rửa mặt. Không ngồi đây livestream luôn. Chưa kịp làm gì khác. Không anh đi làm rồi, chả biết làm gì cả ngày thôi. Ngồi chơi thôi. The redemption. Zeta Division. Nè, cho miếng. Ui. Ngô. Ăn đấy đi, không mang ra thảm đâu. Mày tha đồ ăn lên giường gõ cho bây giờ. Mấy team này giờ giày quần với giày team nó bình thường mà.
Đợi mình tí. Trận này mình nghĩ là Zeta thắng. Nhưng mà kiểu tầm 60-40 ấy. Được cởi giày ra bắn không á? Được chứ. Bạn cứ thoải mái mà. Không ai cấm bạn mấy cái đấy đâu. Nói chung là bạn chơi game mà kiểu thoải mái, không kiểu cởi trần, cởi chuồng là được mà. Rồi. Anh là theo Team Secret. Team Secret gặp ai anh nhỉ? Team Secret gặp ai ấy nhỉ? Gặp Genji à? Đúng rồi, theo Secret là đúng rồi anh. Genji yếu, anh em nghĩ là Genji yếu hơn Secret mà. Bố cho con. Ê, bạn ơi, bạn này thì đi xuống nhá. Đây, cay vậy ổn. Ấy, ấy, không, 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 không. Cái mày cay vậy ổn. Láo vậy ổn. Biết. Láo vậy ổn. Gọi không ra. Gọi không ra đâu. Chỉ lúc nào mà cỡ tự dưng chán chán ấy thì đi ra nằm cùng. Đây đi ngủ nhá, gọi ra nằm ngủ cùng không ra. Dỗi. Bố mày nằm bố đi chơi. Trong lúc kiểu chán đéo có gì làm ấy thì bắt đầu ra thì mẹ mày rúc vào đầu người ta. He plays a good. Chảnh thật mà. Nó dính Hồng Anh hơn là dính với Công Anh. Cái này kiểu Công Anh cũng đi nhiều ấy. Không phải như Hồng Anh ở nhà mà nó suốt đâu. Thế là nó dính Hồng Anh hơn là dính Công Anh. Ra cho miếng sủi cảo này Mô ơi. Sủi cảo tôm này, Mô. Ngồi xuống. Đợi mình tí, mình đi vứt cái. Sủi cảo tôm tươi. Let's The go. stagecoach
not XQQ, mind you. They might Anh gọi have gần nhà đấy em Hoàng ạ. ever. It is such a big change. This is only like the third Đói quá em he's Huy. actually played Breach throughout Địt the mà mày đói quá làm liều à? his whole career, officially. And same with Crow's Killjoy, exactly same, right? Both of them their third time. And my big question is are you even going to buy an operator? You're on Haven, you absolutely need an operator, but we'll have to wait and see. Of course, they are on the attacking side first, so it awaits to be seen. Yeah, but bear in mind, again, like yesterday, this was Lord EJ's day. I mean, he was going crazy on these two maps, Haven and Split. Zeta must have things cooked up, but they are starting things off heavy towards the A site. Yeah, and just a heavy investment of util from RRQ, right? They use the gravity well, they use the recon bolt, and I like this adjustment from Zeta. They say, okay, so much of this was dumped, and because they know there were at least two, Hay vậy ổn. not three people, most Team bạn đẩy A, đi sang B chiếm ngược lại A luôn. Phản ứng nhanh vãi luôn mấy thằng Zeta này. The question is, how do you hold this now? I mean, you are forcing your opponents to push into you, to push into the B site, and you are fully heavily positioned around A link. I like that 10 is wrapping around, but this is going to be a big firefight. Aftershock at the ready, and Deb just throws it out for security. RQ are waiting for this, and 10, no, the flank is gone. Yeah, I mean, they just baited him in. They tapped it so early. They drew the paranoia as well, and they're already sticking the defuse. Oh, and it's just frenzies too. Way too low. Nhưng mà bắn 5 A-Link thì trông nó cũng hơi đần đấy chứ nhở. Đi con mẹ đặt bom xong bắn 5 A-Link thì trông nó cũng hơi đần đấy. Thế mà em ten ngây thơ đâu em, mà mẹ mày bắn 5 A-Link thì nó cũng hơi vãi lồn đấy. Làm gì có chỗ đứng đâu, một quả smoke là bịt lại rồi mà. And then after the drought, you realize they're not spamming right away, and you say, okay, maybe there's a flank coming because they have Link. Elmimore's waiting for it. A great start for RRQ. Yeah, right. It's a good read, pretty blatant, and I just love that Nebula placement from 2G because it was that deep. It forces Jada to peek out into a fight, and they just cannot stand that firepower. Now, second round, you've got 3 Bulldogs, Will, and they are just watching the angles, tempting, toying with bait. Zeta, and look at this still ult, right? pushing up front. No! I mean, at this range, the Spectre's gonna kill them all. They've all been chipped down by the shotgun, and even the full-out Chicken Zero. Well, I mean, if he's just stunned and concussed, you know, without moving, his shooting is still relatively accurate. So, simple shot, and then Elmimore to clean things up. Flawless win for RRQ. Things are starting to look similar to yesterday, Quack. RRQ is Phải right. lồn à. The thing is that that's not even necessarily a read on A. It does seem Bị like stun, RRQ, their game plan làm is 3 không mất máu nào. we're just Phải gonna lồn. keep forcing the issue here on A lobby, right? And then if we keep getting control of it, you don't have a Jet who's going to be able to dash into C site. Raze is so much better at launching into that A site with a utility, clearing, you know, sewers with the boombot, things like that. And you're constantly forcing them back over to C or B, where all your utilities set up already in this round. Oh boy. I mean, I could kind of see it perhaps in the second half for retake scenarios, but yes, on the attack it's going to be a little bit difficult, and it's just not going to be the same. Team bạn mà có Asha thì cứ đánh C thôi. Tại vì Asha thì khó mà chống được C rớt lắm. Omen thì còn chống được chứ còn Asha thì no hope. Now, something that Zeta's going to have to note off of that peek into garage is the nanoswarm wasn't actually placed at the door. It was placed right at the turret. So it shows that RQ's was, you know, it's their nanoswarm actually being thrown out. So my bad on that one, just checking the mini-map. So all the nanoswarms still online on B. But they should note, no nanoswarms popped, right? So someone's waiting around the Killjoy because the turret was activated in garage for a trap play. Elmimore still hovering around that spot. So RQ has a lot more map control right now, and Zeta kind of has to force the issue. The thing is, they have to be so aware of the positioning from RQ towards a lobby. Flips and Xpharaoh are in such a prime position to find the sprays. A double kill coming out from Xpharaoh, and this entire side aggression has been stopped. RRQ's game plan today is just constantly force them out of A site. Do not let them enter A. We will always have a new setup on B and C. And they're always just gonna force the issue with the Hunter's Fury as well. They want to keep the solo going. And I guess 10 just didn't expect that there would be people pushing out of C-Link. The Hunter's Fury made them so uncomfortable. Mình đánh giá Zeta mạnh hơn nhưng mà sao trông mấy thằng Zeta trông đần thế nhở? I love the Hunter's Fury early as well. You got it that early, you might as well use it, right? You're about to win that round. You already did the damage. You just keep on forcing it. And then on top of that, I mean, this isn't even a team comp that's gonna utilize an attacking operator very well. So you're really shutting down the options.
away from Zeta Division. And Zeta's biggest homework right now is they either need to successfully break into BRC site on a rush, or just bulldoze through this fault line on A. They have to find an answer. You're talking about the options right now, and one of those things that are being blocked, it's not just the operator, it's the A site again. And you still have this presence coming out from Xpharaoh. He has the options, and RQ are just waiting for this to come through. It's going to be full-on close-range battles, but RQ... Oh my God! A quad kill out of nowhere! He just sprays them down! No, not like this. I mean, I predicted RQ, but Zeta, you cannot kick off your LCQ Pacific run like this. I know it's an eco. Yes, the round in theory is supposed to go to RQ, but the biggest problem is this Sova on the opposing team just used his Hunter's Fury in round 3 and is about to get it in round 5, all right? He's about to get it in the next round if he does just as well. So this is not looking good. 4 points away from the next Hunter's Fury. And also, I mean, bear in mind that was the bonus round being won. Now another one. Such a big win, too. This is huge momentum, a big surge of confidence for RQ. Now they're starting to peek out a little bit more. They're starting to go hunting, and ZOWIE wants his ace. He's gonna get it. Wow. Listen, I mean, ZOWIE was actually kind of the quiet one yesterday, right? It was the other players, it was more the rookie players on the side of RQ that really shined through. And he starts off today and says, I haven't missed a single beat. 10, 1, and 2. Only 4 rounds in, Quack. Oh my goodness. And that's the thing that you really have to think about. Like you mentioned, yes, it is a bit of an eco round, but surely you want to still do a little bit of damage. Granted, this is RQ's map pick, so they are the ones who are, predicted to win this one. But this is not the same Zeta that we saw in Pacific. Yeah, and now the op's out, right? So now they can even invest the breach over to the C in case it's coming, and EJ gets a kill as well. I mean, Zeta, listen, they either have to, I said it again and again, they either have to find a way to get into a site or try a rush on another site. They tried to have the read on the potential ops, so they didn't want to rush and, get mowed down. Yeah. But right now, they're just falling into the palms of RQ. At least they're slowing down the pace, Will. They're kind of holding outside of Garage, maybe a little bit of presence towards A lobby. You do have Laz kind of droning out Age, maybe trying to buy some rotations over onto the A site, but RQ has so much control right now, so much presence everywhere that they don't really have to move all that much. Guys, Will is mauling. Listen, I'm glad you reeled me back in, though. So let's focus on the silver lining here. The fact that they didn't just rely on the turret, but they also left Crow outside of Garage, that's good, right? You can hear audio if they do run around, etc. Obviously, this time it didn't happen, but I hope to see more of that. And currently, C-Site is most likely never mind. Wow, he just holds the off angle. Perfect shots coming out from Elmimore and flips. And now Zeta down to 2 players left remaining. Crow tries to make a play outside from Garage, but without the numbers, without the utility, they cannot win a single round. It's 5-0 so far. And 2 points away from a second Hunter's Fury on ZOWIE, by the way. So that ult is not cheap. It costs a lot. It costs 8 full points, and he's about to potentially get 4 in the first half. Yeah, I mean, like, he got it on round 3. Is he going to get it on round 6? And that's such a useful tool as well. That's why it costs 8 points. Hunter's Fury blocks out so much, and it can do quite a ton of damage. Zeta really needs to try something different, because every time they go to A, they get stopped and picked off. Yeah, now, the timeout is good. However, I do wonder, because part of this timeout's probably just to reel things back in, right? Say, okay, just reset, right? Clearly, they're just waiting for the A side. They have the operator now, etc. But here's the bigger problem, is because they were so focused on trying to bulldoze through, which I don't blame them for in the first couple rounds, they actually don't have much information on the default setups. Cái gì đấy? Vãi lộn là 5 round, 5 ông giết được 4 mạng ạ. What the fuck? On the raise, and that's explosive. However, you're talking about the default setup from RQ,
and Laz is the guy with that info gathering utility. Yeah, and now, okay, so this time it looks like because it's an eco, they just want to try to swarm the site, try to take out that operator, right? They have that nano swarm where it might be waiting, things like that. They're trying to shove them all the way back in. Good fall line. Yeah, this is fine. We'll have to wait to see if it actually leads to a potential thrifty. Well, they do start things off jumping into the nebula. Crow will be able to get the first. However, Flip's still on the other side. EJ bắn trượt ạ. They swarm him down. It is going to be a trade. EJ's gonna 5-0 xong mà thua Thrifty là bắt đầu khởi đầu một địt mẹ mày bi kịch luôn đấy, mình nói thật. Mọi thứ nó đều bắt đầu bằng pha Thrifty. As long as they can hold down this position, they've been able to pick up some weapons as well. They should be able to make this happen, but Elmi Moore will drop down. Hello hậu Lê. Traded off by Dep 2GE now. 1-on-3 goes for the first peek, and suddenly 2 positions have been revealed to him. This is not impossible. Sneaks into hell, tries to knock them back down, but Laz peeks out and Zeta finds her first win. Okay, so I liked it in theory, and then the execution worked out as well. Also, mình thề với các bạn luôn, mọi sự khởi đầu nó bắt đầu từ trong này này. Thank you to RQ. While RQ didn't necessarily like overheat, they did keep their distance right outside of this kill in the smoke. Flipstrider kept his distance by A-Link, however, you know, his aim was a little shaky, and he still tries to stick it. He's like, well, I still have the better gun. He eventually drops it, gives over one of the rifles. 2-10, this is a good start, a great timeout conversion here for Zeta. Has to be. I mean, it's a good show of numbers as well, the way that they actually flooded down the A site. However, now you got to chain it into even more wins. They've got 5 ultimates that they're sitting on. Đúng rồi. Khi team nào mà có Asha ấy, thì cái C của nó yếu lắm. Nếu mà team bạn có Asha cứ rình mà đánh cái C ấy, cái C là cái dễ nhất. Không có Omen Blind mà, nên là cái C này nó như kiểu miễn phí ấy. C là món quà ấy. Bạn tưởng tượng ấy, khi mà team địch đi chạy vào ấy, team mình chả có gì để chống cả, nó chỉ có đúng một cái hút của con Asha để chống ấy, nó không làm gì được cả. Nó chỉ có Omen Blind ấy, thì kiểu khi mà ném mù xong thì Omen sẽ pick được ấy, chứ con Asha bạn có hút xong bạn đâu có pick ở đâu, pick vẫn bị bắn vào mặt đều à. Nên là đấy lý do vì sao mà sự khác biệt giữa hai con Omen với Asha ở map này. Như các bạn thấy ấy, thì AQ nó có con Asha đúng không? Nó chiếm A rất là khỏe vãi lồn luôn. Bristan, Asha hút, Sova sóc đạt, gần như là không có cửa để cho Zeta chiếm A luôn. Thì lúc đấy làm gì ạ? Quay đi chiếm C thôi. Đơn giản hơn rất nhiều luôn mà. Như kiểu con Omen ấy thì bạn ở C ấy, bạn không có thể hỗ trợ được A ấy. Vì nếu bạn như kiểu bạn muốn chiếm A ấy, thì Omen phải di chuyển tít về tận A để chiếm đúng không? Với quả Omen mù đúng không? Còn ông Asha thì nó khác. Nhưng mà Asha Omen mà canh C ấy, Omen mà canh C ấy, nếu một thằng nào mà Omen khéo nhá, nó canh C nhá, nó canh C một mình cũng được luôn. Nó chống rớt một mình cũng được luôn. Nó chỉ cần câu giờ cho đồng đội về xong rồi nó sinh tồn trong sai. Rồi, Asha bị một cái nữa là kiểu smoke nó bị ít đấy. Nó không có nhiều sự lựa chọn. Nhưng mà các bạn phải đánh chịu thôi, được cái này thì các bạn phải mất cái kia thôi. Làm gì có con nào mà các bạn được cả hai đâu. Khó lắm. Still, this was a great round because they also only spent 1 ultimate. They still have a lot more. Yeah, they have a slew of options. Now we do see more default change-ups, especially from the Killjoy. And even Flipstrider Crown một máu mẹ ơi. All the way out off the back of this operator watching for B. So he is tucked right in. However, if he gets caught, it's over. There's no way out for him. Good flash, though. Yeah, but this might sell the fake even more. Right, the Odin and the operator, there's surely no one's actually pushed out off of this. No way you jump out of window off of that one. 10, okay. Blast packs into safety, now they're kind of aware. But then again, this limits your options. Because of this mid presence, you're gonna have to be so careful with how you wanna go back towards A. You can't do that. You're gonna have to go through C this time, and 10, trying to step up. He will be able to flick around, get flips off. Doesn't know that X-Sparrow's still around window though. Rolling Thunder execute onto the C site. Can they get 2G, who is anchoring it? Vẫn chưa được một kìa. Getting down depth. The Hunter Tree will connect, but still, this is a 2-on-2 with a defending lockdown in place. Hai lồn bị stun vẫn giết một ạ. Peeks off of it and finds last momentum again back in RQ's hands. Oh man, the Rolling Thunder into Hunter's Fury was so good too, right? You know that when it's Astra, she's gonna try to anchor down on the site with her own smokes, with things like the gravity well. And so you just say, okay, well, if you're in sight, you're stunned somewhere. So I will eventually tag you. But however, the biggest thing is Lồn rùa dữ rồi. Pro initially, right, to Flipstrider, so they had to act a little faster than they originally wanted to. The
adaptation was good, but as soon as Hunter's Fury was used, the defense lockdown comes out, and then Zeta starts to scramble. Tableton mà bay thì cũng dễ chơi này. Definitely that mid play coming out from Flips too. I mean, RQ looks like they are in the driver's seat this one, kind of dictating the plays against Zeta. I liked when Zeta were rushing a couple rounds ago because that's when they forced RQ to work the back. But now it's going to be a lot more difficult because of his because of the position. Ông đép mà làm gì nhở? Ủa nhưng mà sao không phải là đép bắn race nhở, mà lại là ten bắn race nhở? Bọn này chia rô nhiều cái cũng buồn cười ta. Wow! Wow, and the reaction on that too. So operator now picked up. Xfero finds another frag. Forces are weakened, and Sugar Zero, I guess, trying to make some heroics of his own. It's gonna get taken out. Players left. Still gonna have to try to go for a spike. Yeah, cảm ơn em bún nghe. Will look good for RQ. Yeah, I mean, the post-plant scenario is so rough if you go into B-side, but that's pretty much where you're gonna have to plant the spike, and they will give over the plant itself, it does look like. I mean, you're not full health on Zafiro, you weren't all quite ready for B-side. The turret's cleared though. Nhưng mà anh có cảm giác ấy. Anh có cảm giác như kiểu là nói sao nhỉ? Con race nó cũng không lợi đến thế. Con race nó cũng không lợi đến thế ở map này. Xfero là Tableton đó. Tại vì thấy bảo ấy là Tableton nó là ở Indo ấy, Tableton là tên của một hãng gì ấy. Thế nó phải đổi tên, nó sợ bị bản quyền các thứ. Bắn race thì không có ngắm như kiểu con dẹt ấy, thì nó không cơ động bằng ấy. Cảm giác thế. Anti của race thì khỏe hơn thật, nhưng mà cảm giác như kiểu nó không cơ động bằng ấy. Đó là một sự đánh đổi đấy. That's gonna be maybe an 8-4 or 9-3, and yeah, that could be the curse, but it's gonna be difficult nonetheless. Zeta trying to make use of their current buy. However, EJ giải này bắn cũng tốt này. This time and a double peek as well. You saw the raise and you peek back out. I mean, Zeta. Anti Z mà phi mượt thì khỏe hơn chứ gì. Nếu nghĩ kỹ à? Bạn nghĩ kỹ à? Just to clear this out. However, look at the position from RQ. They're already setting up for the retake. Yeah, but you can tell Zeta, they're rushed, right? They don't wait for the plant to go down for the lockdown, so RQ does get a couple extra seconds, which means, Zeta, you're going to have to regain control of a bit more of the map. I'm not so quite sure about the C-Link push, but Garage should be good enough. Well, if they can hold down these forward positions, it would be good. However, Anti-Z khỏe phết. And the trade from LB 10 still hovering outside of window. He's been discovered. The sudden double tap. And Elmi Moore pushes out of garage. He's trying to kick them down, but Sugar Zero says no. Flips. Anti-Z khỏe phết mà. Try to make use of his flank. However, footsteps have been heard. All it comes down to is the shots now, and aftershock will be spent to flush him out of position. Goes in for the crouch and flips. Thắng rồi. 8-2. Wow. 0.36. I mean, I saw the timer barely start down on the last couple seconds as he stuck the defuse, but man, the battle of the utility at the end as well, right? Nanoswarm versus Aftershock, you're both just trying to buy yourself time and get info, but at the end of the day, Flips gets the kill just in time, and I gotta say, listen, Zeta's actually looking a lot better than they did during the season, right? They're mid-rounding to certain situations, to certain kills or deaths is very snappy and generally in the right direction, or at least in one of the better choices they can make in those scenarios. But if the problem is they're always adapting off of a Đứng lên cái lồn của mấy cái thằng này. They're always having to do this 4v5 or with one of the ults missing or something like that, and it's quite rough. It's very reactive. And that's why I said RQ are in the driver's seat. Rồi, Zeta 5 thằng đều Nhật. The rounds now, you know, we were talking about potential 8-4, 9-3. Zeta is running out of cash. Mà giải này AQ phong độ cao phết. Thằng nào bắn cũng kinh. And if they cannot start winning rounds, this second half will be rough. Yeah, and on that same note that I made just now, okay, the Hunter's Fury being used out just Last hit. even get a kill. I was gonna say kind of clear up both a lobby and window, which would have been amazing information just to start.
but they even get the kill. I love that they use it, right? Because the lockdown was used on the other side right the round before. It's probably not coming online for the remainder of the half. But RQ's 4v5 conversions also have to be pretty good so far here on this Haven. I think they could do it. What the fuck? Tell me more. Just dancing back. Trông kiểu bối rối vãi lồn với anh Zeta. Sparrow peeking out of C-Link. And Depths alone. Sure, he's got a bulldog, but you got 5 targets to hit. Well, boy, do you wish you were Jet now with your Blade Storm. Let me tell you that much. Because if it was, we could say, okay, maybe Depth can make a miracle happen. But it's tough. It's tough as that breach. Not only does he not have blades, he didn't have a single piece of utility for that one. I mean, they've been trying to commit for C-site for a couple rounds now, and it's always with 10 and those paint shells towards back site. With a little bit of... Ôi đừng địt mẹ, đừng để mấy thằng RQ nó đi champion. Nó lại được đà nó địt mẹ mày gáy thêm đấy. Mấy thằng lồn này nó chưa có gì nó đã toxic rồi. Nó đã địt mẹ mày thượng đẳng rồi. Down on your own within the site. It's not going to be that back platform. Now it's going back to 2GE's role to hold that. You still have that nanoswarm to buy time. You still have the turret, watch the garage. And wow, 3 operators, 2 Odins. I'm sorry, Zeta, but I don't think you're entering anywhere on this map. What a way to start day 3 of LCQ. I mean, I'm kind of curious what 2GE's operator looks like, I'll be honest, but I don't think we're gonna find out. We've heard Khó ạ. tales. Cảm giác như kiểu là bọn AQ này nó đang chuẩn bị tốt hơn đấy, mà nó lại còn có phong độ tốt hơn đấy. They found one of the ops, now there's 2 more to find. Okay, from the shadows back to heaven, and surely RQ is aware of this. Now they're going to try to spend a little bit more just to maybe take him out. Paranoia will be sent out early, and with all this space... Không biết nó là shot không? Không biết chịu. Anh Crown mà không biết nó là shot thì chịu. Không ai biết luôn. No, they have to pitch this. They have to pitch this. No! Ôi! Eventually gets it, but Không biết chịu. oh my goodness, you already lose one and the lockdown's pushing them all out. Raids, 10 has to hold. He will be able to get the first. Vẫn thua. The lockdown pushes them away, and without the Thua. positioning, Laz, Thua gì nữa? even with shock dart lineups, Elmimore's just sticking it all the way through. Oh, our RQ ends the first half 10-2 with a couple more kills to boot. Okay, so now that we're at halftime, I just want to calm down and let the viewers know. Here's the thing, is I'm not molding because Zeta's playing terribly, actually, right? Sure. It's just that they put themselves in this agent composition and the players that are playing them where they actually don't have their best options, right? You're not able to use an aggressive operator as a curveball to throw a wild card. Because here's the thing, I actually think a lot of the decisions they made were good. It's simply that RQ was a step ahead. I mean, RQ forced the issue on, hey, don't come A site. Eventually, they went to C, and RQ said, okay, so now we know you're going to come. Khó rồi đấy, Zeta khó rồi đấy. Ịt mẹ Zeta mà map này bị nắc đôi khi map sau thua nhanh luôn đấy chứ. Khó rồi. Cảm giác như kiểu bí rồi. Beta bí rồi. Như mình có nói thì như mình có nói hôm nọ mình bảo ấy, theo quan điểm của mình ấy, cần thay người ấy. Zeta này cũng là một trong những team cần thay mà. Ten thì cũng trận nổi trận xịt, Sugar Zero bắn hay, Last bắn hay, Dep bắn hay, Ten bắn cũng hay, nhưng mà chỉ có điểm yếu của team này là thằng Crown ấy, mình không biết nữa. Nếu mà để đẹp nhất thì team này gọi sao ra? Team này đéo có một ông nào gọi là chuyên bắn mấy con initiator thông tin ấy, đéo có luôn đấy, toàn là Last bắn à. Mà Last bắn mấy con đấy thì không hay lắm, không hay bằng bắn mấy con kiểu Killjoy, Cypher với cả Chamber á.
little bit better, and right now it kind of looks like it's going to be RRQ. Thôi, hết mùa cải tổ cũng được. Gì đâu mà. If I'm Zeta, you almost have to start thinking about the next map right away, right? This wasn't your pick. You have to let it go. But hey, if they win the pistol, anything can happen. Ui, trông nó setup trả đồ cả. Ui. Ui. Hay. Hay. Hay này, chống C hay này. Hay. Ôi ôi. Đây thấy không? Chơi game FPS mà, team là đổi mạng tốt hơn team mới thắng. RQ đổi mạng tốt hơn, RQ đã thắng rồi. Có aftershock. Sao không giết thằng backside trước? Để đặt bom xong thua rồi. Thua rồi. Thay đạn đi bạn ơi, 4 viên bạn ơi. Vãi lộn, có stun, có aftershock, có hết, đéo dùng. Đạn cũng đéo thay. Đúng là mấy ông bắn duelit mà. Biết thằng Killjoy kẹt ở đấy, đúng không? Biết thằng Killjoy kẹt ở đấy thì sao ạ? Aftershock giết nó trước, trong khi thằng kia đặt bom, giết thằng kia xong 1v1. Thằng kia chưa đặt được bom, mà đặt được bom cũng được luôn thì mình biết vị trí. Chưa đặt được bom thì mình có lợi thế về timing, về thời gian. Không. And so we'll have to, I'm almost thinking a little far ahead of myself and thinking forward to the next match, which is their pick on Split. Hopefully we see more of that. But even on Haven, I will say, you want to continue that trend. You don't want to say just because we lost, maybe that doesn't work. No, the direction of your changes were good. You actually just have to gain a bit more confidence and have 1 or 2 extra steps ready to go. That's right. And again, with those fundamental issues as well, right now on the defense, it does feel a little bit better, but with the pistol round lost, although that first round was close, this is not the way you want to start things off. So 10 gone now, and you are only left with Laz to kind of fortify the A side. He's going to hide inside the dark cover, which is nice, but how do you hold off against these rifles coming through? I mean, they gotta close the gap. You're running with Stingers and Spectres. You have to close the gap. You cannot create more distance. I mean, they're falling back. Yeah. Oh, it's just spam through the smoke too, Will. Oh God. RQ now just trying to waterfall in one by one, bit by bit. Depth falls, and then we've got Crow. I mean, this is... Listen, I actually think Crow's aim has gotten a lot better since he's on that Killjoy, a bit more autonomous. He just can set up his utility, doesn't have to worry about lineups, you know, on things like the recon bolts or other agents that he's been playing throughout the season. EJ giải bắn hay mà, EJ giải bắn hay vãi lộn, bắn ngắm dính vãi lộn luôn. Take on A site on Haven with a stinger against 4 people who have rifles. So, this one's probably gone. But, okay, match point comes up. What do you do after that? Let's think ahead. You never want to completely give up. And you have to start to think, we're going to have to forest buy again, right? It's going to be a mixed buy once again. The obvious thing to do would be to try to stack, you know, A site maybe, or maybe just a little bit of B in case there's a curveball. But if I'm RQ, I actually think I risk going to B site a little bit, right? Because you assume they're going to close the gap on another site. You just push through, start... Mình đánh giá Zeta là đội... Mình chọn Zeta là đội được... Mày được đi champion đó. Mà Zeta bắn này làm mình thất vọng quá. Mấy thằng AQ toxic làm anh. Chúc là người Indo kiểu nó cảm giác nó cũng dần dần giống người sinh ấy, cảm giác kiểu nó hơi thượng đẳng. Thì chúng nó thượng đẳng cũng đúng thôi, chúng nó có mẹ mày Forsaken, Myfrick gánh cả nền VALORANT chúng nó mà. Xong rồi thì mẹ chúng nó còn có Team Boom từng được đi champion nữa. Chúng nó thượng đẳng lắm. Which means you gotta fix your... Thôi bắn ở Redcard đồng đội có toxic không thầy? Đồng đội mình thì không toxic cho lắm. Nhưng mà Xquared thì hơi. Anh Cường lại không toxic mấy á, thế bạn lại hơi nhầm rồi bạn ơi. Địt mẹ mày, con người trên livestream và con người ngoài off stream nó khác nhau lắm bạn ơi. Bắn rank mà không stream toxic vãi lồn luôn chứ ở đấy mà không toxic. With this current setup, I'm not so sure, Will.
Yeah, well, yeah, on split they could actually run the chamber, right? They could just have the singular initiator on a Sky or something, and they could make that work. But yeah, so see, RQ, they take the chance. Jing thì hiền, Jing thì thực tế. Jing nó chỉ bị cái là hơi mama boy thôi, chứ còn Jing là một trong những thằng gọi là tử tế á. Aftershock trượt luôn mà. Con mẹ mày lại giống y thằng nép rồi, Aftershock trượt ạ. Blink by himself, he's gonna get picked off. Crow does have a judge, so maybe working together as a team to flood down. Được rồi, 13-2. Get a little bit more space, but look at RQ's positioning. As soon as the spike goes down, they're falling all the way back because they know they have the range, and all they got to do is to spray and pray. Oh. Hello, Jesus! It's gonna be Sugar Zero getting a... We've seen all. GG. Nhỉ, bây giờ mình mới nhớ anh em ạ, mới nhớ ra là hôm nay Hồng Anh không phải là Hồng Anh bay trong tối về đây, mà Hồng Anh tối về Hà Nội. Thế là hôm nay mình ở nhà mình à? Người đàn ông tự do. Thế sao hôm qua bảo bay về với Hồng Anh? Tại vì Hồng Anh quên mất đấy, Hồng Anh về Hà Nội mà. Ta phải vào đây trông hai con báo con này. Một con đen một con trắng. Thế là anh biết và em nhắn rủ anh đi massage, chả hiểu sao. Tôi làm gì giờ nhỉ? Lồn con mẹ ông Huy còn lấy nick anh Vít vào nữa. Em tưởng chị ông anh gửi hai bé. Nhưng mà gửi lâu thì tốn tiền em. 400.000 một ngày cho hai đứa mà. Thì thôi về chậm được. Mỗi đứa chui góc ngủ. Ngủ vãi lồn ngủ. Không quan tâm sự đời gì cả hai cái đứa này. Dậy đê. Ngủ ra tối mày lại thức. Trông ngủ vặn con mẹ mày vẹo cả người. Mèo nhà anh cũng thế mà. Có mấy cái dây mà kiểu nó cứ kiểu lọng thọng ấy. Nó toàn ra nó vồ xong nó gặm mà. Nó còn một con skill nữa là anh cứ mở vali ra ấy là nó nhảy con mẹ vào giữa vali nó nằm luôn. Các quần áo anh của toàn lông chó lông mèo. Tài vãi lồn hai con này. Hình như là thằng Crow kia nó bật Molly, nó vừa bật Molly lên tự đốt nó hay sao á. Kiểu nó cứ ngủ giờ này ấy, xong rồi đêm giờ mình ngủ thì nó thức ấy, xong nó ra nó liếm mặt, xong nó địt mẹ chéo lên mặt, nó nằm, nó phá các kiểu. Trời ơi. Em thích nuôi mèo mà nhà có người dị ứng á. Đến lúc ra ở riêng rồi em.
xong rồi tự dưng nhá, có những cái thời điểm trong ngày nhá, tự dưng con mèo nó kiểu địt mẹ nó ghế lên giường, nhảy từ ghế xuống gầm giường, xong các kiểu mẹ mày nó nhảy, nói chung là nó chạy quanh nhà luôn, xong tự dưng con chó đuổi theo, thế là tự dưng hai nhà có hai con địt mẹ vận động viên luôn. Mic tự nhiên lắc thế á? Chắc là do mạng của mình ấy. Tự dưng lắc à? Chắc là tự dưng do mạng anh em ạ. Những lúc mà chúng nó chạy ấy, cảm giác như mình ngồi mình đéo hiểu chúng nó đang làm gì luôn. Đuổi theo bọn này chắc mệt nghỉ em ạ. Cũng may là nhà anh còn bé ấy, kiểu chúng nó chỉ chạy quanh phòng nữa thôi. Chứ nhảy cái nhà mà to to, chúng nó đuổi nhau rồi thôi. Kêu anh bế hai đứa lên cam xem cái nào. Thôi chúng nó đang ngủ bạn ạ. Cho nó ngủ. Để hiểu đệm có, thảm có, các kiểu có. Đầy đủ chỗ nằm đéo thiếu. Nhưng mà con chó thì thích chạy ra sát cái cửa ra vào cửa nhà ấy để nằm. Con mèo thì thích chui gầm giường nằm. Đéo hiểu. Khó hiểu vãi luôn. Mua cho đệm, mua cho nhà cây, mua cho đủ các thứ nhưng đéo chơi, đéo nằm. Bố mà chui gầm giường, bố mày nằm. Alo, alo, alo. Đỡ hơn không anh em? Phiền lắm, địt mẹ mày. Mẹ động vật lông lá này phiền vãi ồn. Bọn mình gửi chúng nó ấy, bọn mình đi gửi hai đứa này ấy. Bọn mình gửi hai cái đứa này là cái chỗ gọi là kiểu chỗ người ta bán hàng luôn ấy. Chứ là kiểu người ta có cửa hàng, người ta bán đồ chó mèo các thứ luôn á. Xong rồi kiểu thi thoảng nói sao ta? Thi thoảng không phải thi thoảng mà mỗi ngày người ta sẽ kiểu cho ta cửa hàng để chơi cùng luôn ấy, người ta vừa trông vừa bán hàng vừa chơi, người ta vừa trông luôn ấy. Mỗi một lần gửi, mỗi một lần gửi là con chó của mình nó sẽ đi dạo một vòng quanh cửa hàng, kiểu đi dạo vòng quanh, ngửi thử, xong thì mẹ mày nó sẽ tìm đồ chơi mới. Mỗi một lần gửi là thì mẹ mày lại tốn thêm tiền đồ chơi cho nó, cay ớt. Nuôi mấy con báo con này phải để ý thói quen xem bọn nó thích cái gì để thay đổi phòng theo chúng nó, chứ đừng mua đồ riêng cho bọn nó, tốn tiền triệu xong bị vứt xó hết cay vờ lờ. Nói chung là kiểu bọn các bác chỉ toàn mua mấy cái đệm đụng cho chúng nó nằm thôi à.
Cỏ mèo chê bạn ơi, không chơi. Anh có tính triệt sản mèo không á? Có, bọn anh cũng tính là triệt sản mèo. Nhưng con chó này là như mẹ mày như con chó nhà anh của anh là bị cắt bi rồi này. Chưa được nếm nịt mẹ mùi gái đã bị cắt rồi. Con mèo thì chắc là để cho nó đẻ một lần rồi triệt. Trông mặt buồn thiu. Đấy là giấy tactic à? Đâu mà anh? Để mà chưa được nếm mùi gái đã bị cắt rồi. Mình chưa đổi màn à? The fuck? My bad. Nó đẻ nó kêu inh ỏi lên đó anh. Chung là bọn mình cũng đang tính cho nó đẻ một lần, tại vì kiểu bọn mình kiểu muốn tìm một con tay gọi là gì nhỉ? Chân dài tay cụp nữa ấy. Tại vì con mèo bọn mình ấy là chân ngắn rồi, chân ngắn tay dài rồi. Bây giờ bọn mình tìm một đứa chân dài tay cụp nữa là đủ. Sao rồi phối là đẹp. Ừm. Kiểu nhà ấy, có hai con này nó đã là đến kiểu rụng lông ấy. Đến lúc rụng lông ấy, nhà toàn lông ạ. Ít con mẹ mệt vãi luôn. Quần áo mặc trên người lúc đéo nào cũng toàn lông chó lông mèo. Không lông chó thì lông mèo, không lông mèo thì lông chó. Cho anh mưa to vãi luôn. Mẹ mày đi nhà trẻ, hai em này đi nhà trẻ sướng lắm. Đi nhà trẻ đến nơi có đồ chơi, có các kiểu. Xong rồi có người hầu đút cho ăn, các kiểu sướng vãi luôn. Đây, cho anh em xem cái ảnh. Anh em toàn lông mèo ra đường người ta bảo áo họa tiết đẹp thế. Chuyện không của riêng ai luôn em. Đợi tí mình tắt màn đấy thì mình cho mọi người xem. Mình mới tắt màn đấy, không phải là nó bị mất màn đâu. Đây, hai con báo đi nhà trẻ. Trông cày quá. Ngô Công Anh! Mèo nhà em tối 2-3 giờ khuya dậy toàn nhảy loạn xạ lên, có lần nó nhảy mẹ vào dái thốn đờ chịu được. Cảm ơn Phi kênh. Đây, trong chỗ người ta bán đồ này. Chỗ người ta bán đồ thử ấy, nằm mẹ em luôn. Bố mày nằm luôn.
Bố mình nằm luôn. Đây, hai anh em rủ nhau nằm luôn. Ông anh nằm nhà cô em nằm y hệt luôn, đéo khác gì luôn. Thề luôn nhá, nhiều khi mình tưởng mình đang nuôi hai con chó cơ, đéo phải nuôi một con chó một con mèo đâu. Thề luôn nhá, hai con này giống nhau vãi lồn luôn. Đây nhá, con chó nhà mình nó hay có ngủ, nó hay có cái kiểu ngủ nhá. Anh em biết chó ngủ ấy, nó hay kiểu địt mẹ mày duỗi hết tay chân thẳng tắp ra đúng không? Con mèo ngủ y hệt luôn, địt con mẹ mày y xì đúc luôn. Đéo hiểu. Đéo hiểu mình có nuôi nhầm không? Trông bực vãi luôn. Sao rồi nhá, đồ chơi này đúng không? Mỗi lần đi ra đến nơi nhá. Mỗi lần nhá, đi ra cửa hàng mua đồ chơi mới nhá. Về nhà cầm về nhà đéo chơi nữa. Xong lần sau ra cửa hàng lại lấy đồ chơi mới. Mẹ biết là cứ lấy đi ông bà già trả tiền hay sao ấy, cứ địt mẹ lấy đồ chơi mới thôi. Nhưng mà cũng cần biết điều là mỗi lần lấy đúng một đồ thôi, không lấy nhiều. Chơi một đồ thôi, lần sau ra lấy đồ, nhưng mà lần sau thì ra sẽ lấy đồ khác. Cày ấy rồi. Trông nằm đi con mẹ mày. Trông bực quá rồi. Cúc á, Cúc hình như là tầm 6-7 tháng rồi em ạ. Nó chỉ dài người ra thôi mà, nó dài vãi lồn ấy, nó đéo bự, kiểu mặt nó đéo bự hay là người nó đéo bự à, nó cứ địt mẹ mày dài người đấy, trông cay lắm, trông như cái hot dog ấy. Trước bé lắm. Trước bé giờ to đùng à? Không phải to đùng là dài ngoằng à? Chui mẹ đi đâu rồi? Chia xong cái mập địt luôn anh. Phải cho nó đẻ một lần nữa em ạ. Cho nó đừng cho nó nếm trải mùi đời cái đã. Giấu tên 129 đã uy scan 10.000 đồng. Livestream vui vẻ. Cái ăn dấu tên 129 em đó. Này là poodle hay sao ấy? Chui gầm giường hay sao ấy? Cookie! Cookie ơi! Các bạn lại đâu rồi? Các bạn lại ra đây nằm rồi. Như một đống cức ạ. Đi, ra ghế nằm. Đây, bây giờ bế nằm nhá, ghế nằm nhá. Cái chui giúp. Chả mấy khi chịu nằm ngoan như này đâu. Đây, đã bắt đầu ở đây, địt mẹ đã bắt đầu ở đây. Nó chạy đi đấy. Khó bế vậy rồi. Khó mà bế nó được 5 phút. Uống nước đi. Uống nước đi. Đúng rồi mà. Đen vãi rồi, tối đen vãi rồi. Buồn cười ơn Hồng Anh mua quả. Đâu nhỉ? Hồng Anh mua quả đèn địt con mẹ à, mày đèn bay lắc, hài vãi luôn. Để chứ mà kiểu đêm ấy ngủ không bật đèn mà Hồng Anh mua cái đèn bay lắc, mẹ phải đúng nghĩa đèn bay lắc luôn, mờ ảnh mờ ảo vãi luôn. Anh nuôi chó nó có đòi lên giường nằm cùng không ạ? Lúc nào nó cũng nằm cùng mà, một là nó nằm cạnh, hai là nằm dưới chân, nhưng mà đa phần nó thường nằm dưới chân. But we're just gonna calm things down.
Before we start, before the round begins, I do want to say we keep highlighting how well Tên bắn Raze, Dep bắn Z. was 4-0 Xem có làm gì được không against nào. multiple members, 6-0 versus 10. 3-0 versus Step, things like that. So 6-0 versus Sugar Zero, actually. So he was just dominating individual performances against Zeta Division in that first map. I mean, again, that first map was a wash, but now we're onto a new story. It's gonna be split, and we already have our... Không, chó là bình ngoan lắm, nó không đi vệ sinh bậy đâu. Left unchecked, mind you. Dep kind of trying to react, but not in time, and this is the A site completely cracked open. This is RQ just having a read. This is RQ just absolutely having a read. They see the screen, and they say, okay, we're going to take over heaven. If we see no opposition, then we go to screens. If we saw opposition, they would have potentially gone through vents. But they know that if no one's peeking right away in ramps, if no one's on heaven, if no one's watching from the site, you surely have someone on screens on the pistol. View của anh, chưa update em link rồi. Chưa update, chưa update. And Flips is waiting for it. Kind of knows and goes for the first pick. Will be able to take them down. Bangs Crow down to 10 HP as well. Sugar Zero coming out from the other side. Up around screens now, on towards heaven. Ôi, thằng mình kìa. But because of Ôi. oh, he still turns around. He gets a shot anyway. Sugar up from heaven trying to land with the frenzy, but the range is not there. Xphero with the classic takes the pistol. I actually have to believe that Xphero running down that ramp was absolutely intentional. I have to believe that. I think he was. Cái lồn nó lại nằm, nó nhìn vào cái vali của mình rồi, nó sẽ sắp nhảy vào rồi. There's no way he runs and then realizes his mistake or something and doesn't commit. He still gets to swing on the kill. I mean, absolutely incredible. Maybe a little bit of lady luck on his side, but at the end of the day, another multi-kill here for Xphero. Đâu lên Xuân Lộc. Map 2 on split. I mean, I like it. It's like a multiple pronged approach to Map 1 13-2 mà để map 2 comeback lại khó lắm. Làm được nhưng mà nó khó lắm, kiểu tâm lý nó không được. right now trying to force a bit more. Bay luôn à? They checked it. Now they Phải lồn thế nhỉ? did force this round, so they have to make it count. Yeah, exactly. And listen, it's split. So even on defense, okay, the force can have some value. But this should signify to argue that they don't have to rush it. They realize another close angle is held. Ông Last thì rút khẩu classic ra bắn để không lộ là bay, nhưng mà đồng đội thì rút con mẹ Stinger ra bắn luôn. Hay đấy chứ. Which isn't too bad. And if you do go through mid, I mean, you've got the range, you've got a lot of utility still. You have some options. Vali anh em nằm còn mửa. Vali anh bình thường mà, to đến thế đâu. It's almost better for Zeta to not pick this fight right away here. They do get spotted, but yeah, they want to draw them in. They want them to commit to B site. Gì nhở? But then they just peek out of the dark cover anyway, Will. Get hit. Oh, there's The still fuck? a trade angle. Chỗ nó chả cần làm gì luôn á. AQ chả cần làm gì luôn á, Zeta tự đi và chết. Tiny bit of aggression, pull back. Tiny bit of aggression, pull back, and Zeta keep buying in. 3-0. Now two players left and they have no choice No but hope. to go for fights, but argue at this point. Nhưng mà theo một gọi là nhìn theo hướng tích cực thì đội hình của Zeta để bắn tấn công mà không phải để bắn phòng thủ cho lắm, nên là vẫn có khả năng làm được nếu bên bắn bên phòng thủ hay. You mentioned that they're just trying to bait out these fights because here's the thing. Nằm làm gì demo? RQ's biggest mistakes during the season is they kept overheating and can't even find a singular kill in this round. I mean, just trying to find an opening, but it's not meant to be with the sheriff. Tôi cho anh em xem con chó tôi nằm ngủ nhá. Nằm thôi, không phải nằm ngủ. Cho con nằm này. Anh em nhìn thấy không nhỉ? Thế là nằm kiểu gì luôn. Mẹ mày dạng mẹ mày hết. Ra để nằm. Kiểu bố mày đéo còn gì để mất đấy. Còn cái gì nữa đâu. Còn cái gì nữa đâu mà phải sợ, mà phải ngại. Ông bà già cắt mẹ mất rồi còn đâu. Bà già cắt mẹ mất rồi đâu nữa. Nó còn chưa nằm ngửa xong rơi 4 chân lên trần nhà. Có mà, nó nằm đủ thứ. Cái dáng ấy quá là bình thường với Mo luôn.
Rotating back around now. A look at RQ. I mean, just fanning out across all the sites. Coming back into Fortified Garage as well. It's really all about this garage fight. Hello, Zeta Kuma. pick off a kill here. Ngủ mẹ ơi, nằm thế ngủ luôn. They get the right start. Tài vãi lồn. Thế sao ngủ được? Off the paint shells, he pushes further in. The snakebite burns down last. He swings out. Will be able to find a headshot, but gets traded anyway. Good bit of damage from Zeta. And if they can keep this up, maybe even a little bit better. However, Flips is standing between them and the site. Anh ở nhà mình mà không stream thì anh làm gì, anh ngủ. A bit more space. Sugar Zero jumps in. He's got close range weapons. Taps onto the spike and pulls out the firepower. Great bait from Pro Zeta. now coming in, but still with a Phantom. Xpharaoh could just spray. Flips is here to help him out as well. And that's going to be the trades to bring RRQ over the edge. Wow, I like the idea at the end as well. Dùng chu stretch có bị ban không nhỉ anh Công Anh? Mình nghĩ chỉ có dùng hack thì bị ban thôi bạn ạ. We could try to counteract it and trade. I mean, again, when they're down in these not good situations, their decisions are in the right direction, but they keep putting themselves in these non-good situations, right? So it's really about that first step now in each of these rounds, where RQ is always ahead of Zeta. They always have the right read for that first kill. And they know to back off as well. But here's the thing, okay, we got Depp on the operator now. Surely it's going to be a lot better. He spots a shoulder. Trượt à? Bắt đầu bắn thế trượt à? Runs back as well. Yeah, no tag. Presence known though, but look at RRQ, they're just rushing it anyway. Sugar Zero instantly taken off. 4-0. Do they know where Depp is? Okay, he's just gonna back right out. I thought maybe he risks it by trying to bunker down. Oh my god, EJ. And just creating so much chaos in further space as well. The spike now kind of going down, but because it's been dropped and A side is clear. Oh, look at this, Xpharaoh. But this leaves Emin as the plant on the lurk. They're not quite sure if he actually crept out or not. They have no idea. There's 2 lurks on this map right now. And Flips is waiting for this. Finds last. They have no idea about Emin now that they've seen Flips. Surely not. Oh, okay. Good right. job, 10. He checks it, but now you kind of have to save, don't you? No, you have to. You bought the operator. You have to. I mean, it took so long to get here without a round win. I know it sucks. I'm just going to say it. You're on defense, on split. You don't have a win going to round 4, but you have the operator. That's your one sliver of hope. Because even if you did want to go in for that retake, it would take so much. Trông mấy anh Zeta này kiểu không biết phải làm gì ấy. Kiểu đang bị bế tắc ấy. Kiểu không biết là... Kiểu nói như nào nhỉ? Chưa hiểu là lối chơi của RQ là như nào á. Nên là kiểu cứ bị nó lớp, nó giết hoài, xong rồi các thứ. Nói chung là bị cuốn theo lối chơi của RQ rồi. Listen, I know it's my job to try to explain exactly what both teams can do next, but I'm going to say it right now. Like, I don't know what Zeta can do other than start to win some fights here. I mean, they're getting red on the map. They're losing these first duels, and here's the thing. RQ, right? They heard that first shot from the operator, and then they instantly go in with a double duelist because you know Depp's going to have to back out. You know he can't... Mấy cái thằng lồn này bắn chết người ta xong lúc nào phải bắn thêm 1-2 viên vào xác nhá. Tài vãi lồn mà. Always have these backup plans, right? And here's the thing, at the not the very beginning, but the first half of the season of Pacific, RRQ, one of the mistakes they made was they always just relied on LB more like getting kills on the lurk. But now... Khó. And that gives them so many more options to work with. It's actually seemingly having calmed down the entire team of RRQ. And it wasn't just that, too. I mean, the way that Emin and EJ just bombed into the B site. Zeta now trying to work off some of the previous mistakes, fortifying mid, fortifying garage. They're peeking out slowly, trying
to get information. But again, without the guns, it's going to be tough. Depth will be able to find a first shot, and then Tailwind gets expended. Yeah, this is a nice little mini tactic that Zeta prepared, right? They try to bait them out thinking that they went away into deeper into heaven, into stairs. Then Dep's waiting on the off angle. Unfortunately, they can't quite pick up that weapon just yet. But RQ says, we're not even concerned about protecting that weapon. It's in the middle of the map. We already saw at least one extra on the B side. You guys are on an eco. We're going to go A. And look at that dark cover covering off mailroom from Xfero as well. Now making use of Elmimore's utility to sneak into the A site. Sure, it's been made known. And there is the judge, but turns away at the last second. The timing, everything just doesn't Last ơi là last. And off towards elbow, Crow tries to make a play, but he's by himself. Xfero spots him, calls it out to Emin. And all they got to do is to wait for the spike. Zeta needs to make a move, and because of this pressure, mistakes could be made. 10 fires off the showstopper. That's a good start. Depp coming out from heaven as well. Emin still holding the elbow though, and there comes Depp. 2-on-1, 21 HP, jumping up and top above. Zeta, they finally. Nói chung là đội hình của Zeta này nhá. Chứ là đội hình của Zeta là người ta muốn bắn hai duelist để bắn bên phần tấn công cho nó dễ. Bắn nó nhờ map này ấy, nếu mà bắn một smoke ấy, thì không chiếm được map. Bắn Viper là điều phải thường là nên có, tại vì sao? Vì sẽ chiếm được map, dễ chiếm map hơn. Một Viper smoke thì không đủ, thế là phải có thêm con smoke nữa, thế là mất 4 slot rồi. 4 slot nữa mà nãy các bạn hỏi là sao không bắn Cypher cho đỡ áp lực. Bắn Cypher thì bạn phải bỏ bớt Sky đi, bỏ Sky đi thì không có flash, không có chó. Nó không lợi. Nó không phải không lợi nữa mà nó hơi đần. Nên là nếu mà có muốn bắn Cypher ấy, chỉ được bắn một duelist thôi. Nhưng mà cái lối chơi của người ta là người ta muốn hai duelist mà, nên là phải chịu thôi. Then again, RQ has been doing a good job. This time taking it slow again, slow. Chơi một map thi đấu mà không có initiator ấy, nó đần lắm luôn đấy, thề với các bạn luôn, nó đần lắm luôn đấy. Gì phải có initiator. Nói chung là Zeta ấy, Zeta nó đang bị theo kiểu là cuốn theo lối chơi của AQ ấy, kiểu AQ nó đánh nhanh, xong rồi nó bắt đầu nó đi bò lớt các thứ ấy. Cái lối chơi của AQ nó đang làm là như thế, nhưng mà Zeta lại bị cuốn theo ấy. Với cả nếu mà Zeta muốn counter ấy thì những cái người mà kiểu kê lớt ấy thì phải giết được người. Như phát vừa rồi ấy, các bạn nhìn thấy Ten giết được thằng Lovimore đúng không? Thì cảm giác game nó dễ hơn hẳn đúng không? Cái vấn đề nó nữa là tại vì kiểu cái việc aim ấy, AQ đang làm tốt hơn là Zeta. Nên là cảm giác nhiều game của AQ dễ lắm. AQ cứ bò lên pick 1, xong rồi lùi lại, chỗ khác bò lên giết một tiếp, hết game. Nó cứ như vậy à. Hello TA. Công Anh vào Sài Gòn phát, Sài Gòn đón vào một cơn mưa luôn, mưa to vãi lồn luôn. Không smoke, không initiator, cái nào quan trọng trong rank hơn anh? The fuck. Bạn cứ tưởng tượng bạn chơi không smoke xem, bạn đi vào bạn phải kê bao nhiêu hướng. Vãi lồn luôn đấy, khó luôn đấy. Zeta's coming online, and if you're a fan of Zeta, you need this momentum to continue. They have some good ults ready to go. Yeah, let's see who can even out the score, right? We're starting things off with paint shells down ramps. RQ still trying to go fast. Đúng là lý thuyết là cả hai đều đần. Ôi, cả hai đều đần. Nhưng mà nếu mà bảo không smoke thì là, nếu mà chơi mà không smoke thì là đần nhất luôn. And now they have the sight. Yeah, but now they know the spike is here in A. Yeah, not quite planted. Ai không? Bây giờ các bạn nhìn nha, bắt đầu Zeta bắt đầu kiểu nắm bắt được lối chơi này, bắt đầu êm dính hơn rồi này thì nó đỡ hơn. Thứ nhất là nó đỡ hơn, thứ hai là kiểu cần phải có một vài round ấy, tại vì đội hình hai duelist lúc nào cũng là gì, đội hình bên tấn công mà, lúc nào cũng thế, hai duelist tấn công khỏe lắm. Đã là duelist thì chỉ dành cho bên công thôi. Khi mà bắn bên phòng thủ ấy, thường là bên phòng thủ người ta sẽ ưu tiên những con nào mà kiểu có thể tự chống sai được, như kiểu là Smoke này, Sentinel này, những con mà có thể chống sai, chống rớt được ấy. Nhưng mà duelist thì không chống rớt được. Vừa đi thử bắn súng hơi xong ra mưa to VL. Lâu lắm rồi mình không đi, lần cuối cùng mình đi chơi súng sơn là năm mình đi học cấp 3. Đi chơi bạn cấp 3 vui phết. Anh ơi, cái nét của Ray chống rớt được mà anh. Nói chung là đúng,
Cái net của Raze là một trong những cái chống rớt rất là khỏe. Nhưng bạn phải tưởng tượng ấy, cái việc chống rớt đấy nó chỉ là chống tạm thời. Nó có kiểu chống rớt tạm thời và chống rớt gọi là cách thoải mái. Bây giờ ví dụ nhá, cho mình chỉ hỏi bạn thôi. Ví dụ bạn muốn chống rớt bằng một cái net của con Raze, hay là bạn muốn chống rớt bằng hai quả molly của Killjoy, một cái trụ súng của Killjoy, hoặc là hai cái trap của Cypher, một cái camera của Cypher, hay là một cái tường của Viper và hai cái độc của Viper. Bạn chọn đi, tự bạn sẽ biết, là tự bạn sẽ hiểu được là bạn chống rớt bằng cái gì mà. Quả net đấy 3 giây, net bùm bùm hết, địch chạy vào xong. Now, if you had a read on Zeta's tendency, Zeta's been waiting for these retakes. So curious to see what RQ can do to use that against them, right? If they are constantly hanging back, is it maybe time to go back to the Elmi Morlurk who's trying to get kills more so than buying space? Oh no. Still, I like that off the timeout they're going slow again. Elmi Moore kind of ramps, but Dep again. Đấy, bắt đầu kiểu first pick được người này, bắt đầu kiểu giết được người này là dễ, game là dễ này. Đến bây giờ đến lúc giai đoạn nếu mà AQ thua round này nhá, AQ mà thua round này là AQ bắt đầu bí. Là bắt đầu lì bí luôn. Để xem ai thắng round này. And now, I mean, sure, you could argue 10's maybe in a little danger. We have seen this happen before, which is why Crow comes back. The backup is called, so they have the crossfire over on Vents as well. Bắn hai duelist khó lắm. Bắn hai duelist thì phải gì? Thì bạn phải tự tin. Bạn phải tự tin, bạn first pick các thứ thì mới bắn được hai duelist. Còn không thì khó bắn lắm. Đây, thành bại tại crowd rồi, bại mẹ rồi. Xong rồi đấy. Mình nghĩ là 3 năm rồi đấy. À thôi, never mind. Đôi khi là 3 năm thật. Đôi khi là 3 năm thật. Không, nó cứ bò ấy bà. Nó chả làm gì cả, nó chỉ bò thôi. Nó không làm gì nhiều đâu, chỉ bò thôi. Nó chỉ bò đi pick người, nó kiểu bắt timing các thứ thế thôi. Đấy, Sugar Zero chết này, đấy, xong. Hết. 3 năm. 3 năm rồi. Leaves Dep alone. Spike plant should go through, which means that Dep has to find these tools right now. Flips clears out the side of defenders. Nào anh em thấy cái trích đu dây nhanh nhiều lúc nó lợi lắm. 3 năm rồi. And with this wraparound, if he can find Flips first without exposing himself, he'll make this doable. Spots the head. With this, you have to know he's around the corner. Tailwind props. Oh, but LB Moore! Wow! Just a little shimmy and he hits that. Nhưng mà anh em thấy đúng không? Thành bại tại crowd mà. Thành bại tại crowd. Trong một giây thằng Last sống ở B. Trong một giây địt mẹ thằng Last sống ở B, mình đã nghĩ là có khi nào Zeta làm được không, nhưng mà hơi đen. Cái team này ấy, thằng mà kiểu là ổn định nhất là thằng Last ấy. Last với cả Dep. Hai thằng ổn định nhất. Dep cũng không ổn định lắm, nhưng mà so với mấy thằng còn lại thì vẫn là ổn định hơn. Mấy tình huống đấy là mấy tình huống của Phantom ấy. Mấy tình huống đấy ấy, là tình huống của Phantom ấy. Ai có Phantom là tỷ lệ thắng cao hơn một tí ấy. Zeta has found a little bit more rounds now, and RQ trying to slow things down. They've been so tricky with their approaches. The multiple lurks, the multiple rotations. Now they're just holding. Yeah, I mean, very far push out, and especially with your Sky as well, so you don't have any more info. However, you did buy up another operators, right? And this has been the idea, take control of... Anh em nhìn thấy không? Anh em nhìn cái đội hình của AQ lúc nào cũng là địt mẹ mày lấp đi mau đi lớp. Nếu mà nhá, nếu mà bây giờ đấy mà đang là, nếu mà bây giờ nhá, mình chỉ ví dụ thôi. Nếu mà như bây giờ mà là Blitz bắn ấy, thì bọn mình sẽ kệ con mẹ cái B và mid, bọn mình sẽ đi đẩy giết thằng Viper này. Anh em hiểu ấy, khi mà anh em đi lurk ấy, cái gì cách phòng thủ tốt nhất là gì? Là tấn công đúng không? Khi mà anh em đi lurk đúng không? Anh em mà bị bắt tầm 1-2 lần anh em sẽ sợ đúng không? Anh em sẽ chùn đi mà mẹ, chỉ cần giết thằng lớp Imo này tầm 1 lần, 2 lần thì tuyệt vời luôn, giết tầm 1 lần thôi nhá. Là bắt đầu nó sợ, nó đéo dám đi lurk nhanh nữa đâu mà. Anh em nhìn này, nó lurk nhanh nữa rồi, tầm 1 phút đã nó bò con mẹ lên Heaven rồi. Nên là thành ra nó hơi khó cho AQ. Hay. But then the showstopper connects.
Now space so well created. Xpharaoh, can he make it happen? Ooh! 180 flick! And then Sugar Zero descends from the top of... Bò là đúng mà, tại vì sao? Tại vì nha, anh em tưởng tượng ấy, cái lối chơi ấy, nó khi mà bắn đến bắn giải rồi nhá, bắn đến bắn giải này, mình chỉ ví dụ thôi nhá, bắn giải nhá, không có cái chuyện mà anh em kiểu gọi là phi hay là rớt vào một side liên tục được đâu. Nó sẽ là gì? Mình chỉ ví dụ một round thôi nhá, ví dụ nhá, Omen sẽ KB, Viper KA, Viper nó chỉ kiểu là một con Sentinel ấy, KA đẩy, Omen KB như một con Sentinel thứ hai, KB đẩy, ba thằng còn lại sẽ chiếm mid xong đúng không? Địch sẽ phải kéo lùi về mid. Ví dụ như các bạn biết là ví dụ các bạn nhìn thấy đồng đội hô mid đông thì sao? Một thằng A sẽ phải đi về mid, nhìn thằng Viper không? Nhìn thằng Viper trên bản đồ à? Đấy, bỏ A đi về mid phụ. Lúc đấy thì là gì? Lúc đấy thì Viper sẽ bắt đầu bỏ A đi lên chiếm A 1v1 với cái thằng canh vãi lồn đắt lỗi ạ. Để hết ra cho mình nói cho. Ồ, hay à. Hay. Đấy, chiếm mid xong, thằng A sẽ đi về mid. Xong cái lúc đấy thì Viper đi lurk ở A sẽ là đi lên bắn nhau với thằng KA còn lại là thằng Ten trong tình huống vừa rồi, 1v1. Giết được thằng Ten thì sao? Thì là lợi thế, có được cả cái xe A luôn. Địch sẽ mất hoàn toàn quyền kiểm soát, bên phòng thủ sẽ mất hoàn toàn quyền kiểm soát ở A đúng không? Viper giết được A xong, Viper lùi lại thì sao? Đến lúc ấy gì? Mid tiến hoặc là B tiến lên. Nó như kiểu là anh em như kiểu lịch mà anh em tưởng tượng là như kiểu chơi cờ ấy, phải đi trước đối thủ một bước á. Team nào đi được trước thì team ấy thắng. RQ still very aware of Depth Operator, so they're paying it a lot more respect this round. Now, things like these, right? Taking out that Trailblazer immediately with the Vandal, it starts to make you think, is that where the operator is? Are they trying to hide the operator? So now you start inching into B, but this is where Depp is, and he still has things like the Blade Storm. Even if he gets pushed, he has backup as well in the form of Sugar Zero. It wasn't even really a jump peek either. EJ, however, continues to push the pressure, and he will be able to find trades. RQ continuing to push off of that one pick now. They will be able to find more. Zeta trying to defend, trying to hold back, but Lips has been great. Could tap the fake, though. He knows it's not sinking it, though. He's so patient. Wrapping around Pillar, buying a little bit of Last. time. Địt mà vẫn là last. Lồn này khôn ác luôn. To take down Xpharaoh. And this is the last Sập á. so many fans wanted to see. Just ice cold focus to the very end. Not Ủa? getting... Sao mình vẫn xem nãy giờ mà đâu có sập đâu nhỉ? Ủa? Clearing corners one by one, but making sure he's always... Chắc là tại vì cái máy này nó không chịu tải livestream anh em. Máy này chắc là máy bị vấn đề ấy. Mình đang hỏi để up máy mà. Nhưng mà trông giá nó cũng hơi đau đầu một tí. Để đi chơi về xem còn dư giả như nào thì up vậy. Good reactions coming through. Laz getting that shot onto flips and just methodical. Công Anh livestream ít nói nhỉ. Mình có bao giờ nói nhiều đâu bạn. Mình người đàn ông thầm lặng mà. Lên 7 là AQ hơi mệt luôn đấy. Nếu mà Zeta lên 7 là AQ mệt luôn đấy. Ram của anh á, ram của anh là 16 GB sao ấy. And he gets them all down. Xpharaoh, the last one left alive. Can you pull off the heroics? Gets the first shot, but then... Nhật Bản này mình thích. Nhật Bản này nhá, mình đánh giá là thằng Last là thằng toàn diện nhất, bắn hay, khôn, tư duy khôn nữa. Thằng Last là một trong những thằng nó như kiểu là đi mẹ Marco của Hàn Quốc ấy. Hàn Quốc có Marco, Nhật Bản có Last. Thằng Last này cũng lâu đời lắm rồi đấy. Chơi FPS cũng lâu đời rồi đấy. Bitrate của stream á, bitrate anh đang để 7.000. Up to a slow start.
Hello Zaret. Zeta 21 AAQ. Tiếp hiểu cổ vũ Zeta hay là cổ vũ Last nữa. Bay tới Sài Gòn có dính mưa không Công Anh? Lúc đến là mưa vừa tạnh xong, lúc anh vừa đến là mưa vừa tạnh xong. Mình muốn xem chuyển nhượng. Mình muốn xem sau Champion chuyển nhượng các thứ như nào. Các team có nhiều việc phải làm lắm. Nhiều việc lắm. Như bọn Global Esports ấy, nhiều việc vãi luôn. SK Rossi bị chửi vãi luôn, hôm qua bắn ngắm trượt hết luôn mà. And they do that right away in the pistol with the one way over in B garage. Yeah, and that just blocks things off. I am inclined. Em mới dầm mưa từ trường về nhà. Anh mà ở Sài Gòn lúc nào anh phải thủ áo mưa trong xe. Although the first half was close, they came back so well, closing out the map 13-10. So there is still a chance for the RQ fans out there, and these guys are just playing it like they did on Haven. Map presence, map control, blocking things off. Now calling because of the stars. Rotations onto the A site. 10 rushes in, however, and flips. Hi. Caught out with utility in hand. Good trade. Assistant comes out from the top of Good Heaven, trade. but still pushing on through from ramps. Crow gets the trades. Now Laza from behind. Bắt đầu mệt cho AQ rồi. Đợi một tí mình lấy sạc cho iPad cái, iPad hết pin rồi anh em ạ. Ngủ kiểu gì đấy con. Nằm này cũng nằm được à? Vẹo mẹ hết người. Yeah, and boy, were they desperate for it, even though they were in the lead, because I know Achilles talked about it on the desk as well. You need a pistol start to really get the momentum going. I mean, no matter how many times repeated every single pro match, the pistol rounds have so much impact in what kind of initiative you take, especially on the attacking side. And just a great start here, right? They see the Trailblazer come out, so they send their own. They push back, and they actually hear the reload coming in. So you see 10 going all the way to make sure to try to secure that kill. A great pistol from Zeta. Yeah, right. Although it's a different map, some of the ideas are still the same with how they defend things. Now it's going to be that stack up on the A side. So B's completely open. It's going to be tough. Yeah, you know, we're just going to call it out because we did see the paint shows were a little sus going on from 10, but it did not matter. The site was empty. No damage done to your teammates either. But LB, what's going to share it? Nah. All right. Nah, just drop it. Teammate could pick it up though. Flips now has it. Still gonna be cautious now coming in from Zeta, but they managed to hold it down. Look at the positioning. Pillars, backside, garage. It's gonna be tough for Xpharaoh again, and he's the last one left alive. Yeah, and let's just note how that post plant was played, right? They were making sure they were watching alley from two angles. They were making sure someone was watching. Địt làm Zaret thuộc tất cả tên mấy mấy cái tên quen đấy sao ấy. Cảm ơn quân với 10k qua MoMo nghe. Cứ ngày nào cũng mưa, mưa em không kịp khô ấy, luôn ấy. Áo mưa khô nhanh mà nhỉ? Anh cứ đi mưa về xong anh treo một tí là nó khô mà. Sài Gòn mà không có áo mưa thì hơi suy. Anh được dạy là như vậy. Zeta having a couple of rifles as well, they stand a chance at actually converting this bonus win. Thấy bảo là Ten Z cũng sắp nghỉ hay sao ấy, Ten Z về chăm sóc vợ hay sao ấy, chả biết nữa. Chung mà kỳ chuyển nhượng các thứ nó cũng hơi thú vị. Ten Z giờ stream một buổi stream cũng phải kiếm tiền chục nghìn mất. Ướt trình luôn. Em thấy không? Địt mà bên trụ bên công nó bắn vãi lồn luôn. He stays alive with the Sakura Vandal, still being so sneaky with it. Backs up all the way. Emin goes in to check, and he just gets faced.
down to the last one. Anh cũng mỗi buổi stream anh kiếm chục nghìn mà, nhưng mà anh là chục nghìn đồng, còn nó là chục nghìn đô, nó cũng hơi khác có tí à, khác có mỗi chữ N và chữ G à, cái gì đâu mà. Chung vào như Ten Z bây giờ thì mình nghĩ là nên nghỉ cũng hợp lý, tại vì sao? Bệnh, nói chung là chấn thương, xong rồi kiểu vợ bị bệnh như thế thì mình nghĩ là nghỉ cũng là được, nên dành thời gian với nhau nhiều hơn. Cảm ơn Quân với 10k con Momo nghe. Sài Gòn ẩm ấy anh, tối đi về Sài Gòn, tối đi về sáng không kịp khô đâu anh à. Ấy ồn à, thì em chưa nhìn Hà Nội rồi, Hà Nội mới là ẩm. Ten Z kiếm nhiều lắm bạn, Ten Z cả TARIC ấy, nó kiếm nhiều lắm. Vãi lồn ạ. Đệt mày nhiều tiền như chúng nó mà bảo trai hát bây giờ mới là khó này. Bây giờ bảo anh em một tháng, bây giờ bảo anh em trai hát mỗi tháng được trả tầm mỗi tháng như Ten Z bây giờ mình nghĩ là trai hát mỗi tháng trả được tầm 40-50 nghìn. Mẹ mà trong khi bạn về xong rồi nhưng mà phải try hard, phải bootcamp, phải mày tập trung các thứ, phong độ. Sau rồi một tháng livestream các bạn địt mà em tính theo tiền một tháng chắc phải tiền 100.000 mất. Thời gian thoải mái, không bị áp lực bởi cái gì hết thì mình nghĩ là cũng khó để mà chọn cái việc try hard đấy, khó đấy. Anh đánh giá Ten Z nó vẫn cố gắng mà, nó vẫn try hard, nó vẫn cố gắng hết mình mà, nhưng mà chẳng qua lực bất tòng tâm ấy, có những lúc mà anh em cũng phải trải qua cảm giác rồi mà muốn làm nhưng đéo làm được ấy, đấy là chuyện bình thường mà. Nhiều ông cứ anti ở vô duyên vô cớ ấy chứ Ten Z nó đâu có làm gì đâu, các ông tự phong nó lên làm thần làm thánh xong rồi tự anti nó, tự ghét nó mà. Các ông cứ tạo ra một người gì mà sống trong trí tưởng tượng của các ông ấy chứ, sao các ông tự anti ấy chứ, có ai làm gì đâu. Try to stick with it. And they want mid control, but they're smoked off. All this Astro utility pushes them completely away. Oh, EJ though kinda gets blinded. Wow, let me more. Too much. On the other hand, Elmi Moore will just hold down the mid side, triple kill for days, and because the spike has been secured, Viper's Pit will be deployed. Oh my god. All right, we're safe. We're safe. Yeah, I was so scared there because he was like thinking about dropping right on the spike, and that's exactly what Zeta predicted. Listen, RQ's stacking in the pit because they really don't want to give away the spike, and I feel like this is dangerous. Yeah. Oh my god. Now firing back through because the tracer bullets were seen. He drops it, wants to go. Woo! Ice! And takes it back against last. You thought you were better? Wow. I mean, what a round from Elmimore, because sure, after the pit, yeah, you knew that he was going to be able to try to lock down the round, but the first 3 kills, he doesn't miss a beat, because they see all the Astro utility, they hear the double blast back, they know it's a fast commitment, so he goes from kill to kill to kill, he doesn't reload, he's always looking for the next one, the next angle, and then after that, it's following the tracers and just this mind game of dropping the pit, quick flick, and oh, he pops off, you rarely see the sky pop off. Yeah, in interviews he's so, you know, AQ lật kèo được. Nếu mà AQ bây giờ lên 8 là lật được kèo. Nếu mà thắng round này, thắng lên 8 là Zeta Eco là lên 9 được. Vẫn làm được. Vì trên lý thuyết nó vẫn là map. Vẫn là map phòng thủ mà. Fish out, maybe a push out for that old door. Maybe go for that early kill. He hears a Trailblazer on the minimap, so he's going to back out. He doesn't want to let them know that he's got the operator. Để mà biết một player nó có try hard và nó có quyết tâm không ấy, các bạn chỉ cần nhìn bắn rank là biết mà. Số lượng bắn rank nhiều, bắn đúng con nó cần bắn là các bạn tự hiểu là nó là người try hard hay không mà. Mình nói thật với các bạn luôn nhá, khi mà các bạn đã kiếm được nhiều tiền nhá, như kiểu mấy cái thằng pro player kiểu ở NA các thứ ấy, mà kiếm được nhiều tiền ấy, mà mày bảo là bắn rank không stream á, khó lắm. Lúc nào nó trả stream. But now, look at RQ. They actually start to focus more on the A site, right? They're backing off and saying, okay, everyone just make sure you nhìn TZ bắn này, bắn cây vô, bắn các kiểu là biết là nó vẫn muốn thắng mà. Nhưng mà team game 5 người mà, đâu phải game người đâu. RQ is somewhat aware of this, but they're still holding the angle over by Garage. They're making sure they're aware of any mid to B pinch as well.
Hiding up on top of this elevated position as well. Using the flash Tự to try to mù. escape, but Zeta forcing the numbers through with this. They only have 10 seconds left. May mà bắn kịp. 10 blows himself up. But everyone's here. Can they get the plant? They have to stick No, it I don't right think now. they can. Emin continues to push through. EJ here to deny it as well, and he hears the footsteps. Crow gets off of it, and RRQ takes. Bắt đầu lại cân bằng ở này. Kiếm như Công Anh vẫn còn stream kiếm mà. Đúng rồi, mẹ mỗi buổi stream kiếm hẳn được mẹ mày mấy chục nghìn cho đến mấy trăm nghìn đồng. But that said, it was a play that, although safe, although a lot of presence on both sides of the map, took up quite a bit of time on this attack. Vãi lồn, các ông lại bảo tôi xạo. Ít mẹ mày, để tôi public cho các ông luôn. Một tháng tôi stream YouTube này cho các ông nhá. Tiền hội viên tôi được là 5 triệu. 5 triệu, dao động từ 5 triệu đến 6 triệu. Nói thế luôn cho nó vuông. Không, các ông lại tưởng tôi kiếm nhiều lắm. 6 cái stream gần nhất tôi bật cho các ông nhá. Stream nào cũng bị bản quyền luôn. Based off timing going bad, they're rotating back to defend the A site. Now Zeta cuts noise and hides inside of Mail. Watching the angles. Oh, RQ gets curious. Flips, the flash has been dodged. Double kill comes. Không, 5 triệu đấy là 5 triệu sau 30% rồi đấy. Tiền membership các bạn donate cho mình mỗi tháng ấy. Các bạn đăng ký membership cho mình mỗi tháng ấy là mình được từ 5 triệu đến 6 triệu tùy mỗi tháng. Có một cái tháng nhiều nhất nhá, có một cái tháng nhiều nhất luôn ấy là cái tháng mà mình vô địch là cái tháng mình vô địch split 1. Lúc đấy mình vẫn bật cái super chat ấy, là tháng đấy mình được 12 triệu hết. Instead, and Crow gets the headshot. Wow. Listen, Zeta, they turn around that eco. They give the operator, they say, on an eco, what can we do? Rely on the blade service, they plant him. Ủa, nay không có logo live. Ha, quên mẹ mất. Try to save it for these potential retakes or just to buy time when the slow execute eventually happens. So they try to dry peek this cutting audio, and Depp is just ready. He then dodges the pop flash. And RQ, you now have to find a new answer to how. Còn tiền qua MoMo nữa thầy. Mình đang nói tiền hội viên thôi mà. Còn đâu mình thì lúc nào mình cũng nói với mọi người mà, tiền stream này mình có được nhiều hay không là từ mọi người donate mà, chứ mình có nói gì đâu. Chết. Năm sau Jing đi nghĩa vụ quân sự thì nghỉ thi đấu luôn ạ. Đúng rồi bạn, anh nghĩ là thì nghỉ. This could be an opening. Okay, so they changed it up by putting the smoke, far further out into A main. That way, Xfero can still hold that sightline on his own, give the heals over to EJ. However, it does look like he's down to a shorty. Used all his blades up in the sky. That means he's going to have to play tight corners instead. Xfero, though, still watching down A-ramp like a hawk. I don't know if it's going to be enough, though. At the very least, this is just information, but then you're going to have to play retakes afterwards. Oh my god, no. 10. The mind games from 10. This is the Zeta you want to see. The aggression, taking the initiative. Just the confidence on this guy. Although RRQ and Elmimore are in position now on top of Heaven, somewhere outside of screens, they can't really close in the distance. EJ tries to hop over. 1 tỷ một tháng. 1 tỷ một tháng thì các bạn sẽ không bao thấy mình on stream luôn. Mình chỉ nói thế thôi. Oh! Getting the spray! Elmimore trades and then last comes up. And still, Sugar Zero, like you mentioned, here's Elmimore. Địt mà 1 tỷ một tháng thì các bạn nghe bài chơi như tụi Mỹ của anh Bâu chưa? Địt mẹ mày tay chỉ có mẹ mày cà tia các thứ thôi. Tay mình thì chẳng có cái lồn gì cả, như các bạn đang thấy, chả có cái đéo gì cả. Zeta is about to go to map point. They're so close to taking us to a third map of Ascent, which they've always enjoyed playing. And of course, faring a lot better. Now we're gonna think about how that plays out. 12-7, and RRQ have yet to come back. Only 2 rounds won in this second half.
Có cái cổ tay bị chấn thương chưa chữa, đúng đúng cái đấy thì đúng. Bulldogs, right? It's still all half armors. That's what they've had to stick to just to muster enough credits each round to do something. The operator back on depth. You've got the showstopper as well. So RQ, it's not like they can just force the issue, because you do that, you're gonna hear that showstopper pop. You're gonna have a rocket launcher staring at you in the face. Nhưng mà trông mấy cái đồ Cartier đẹp mà, trông thì mày đẹp cho đến khi nhìn cái rẻ nhất là 10.000. Thấy tự dưng thấy nó cũng bình thường à, cháu gì đẹp lắm, thấy nó cũng bình thường à. But with RQ playing a little bit further back, denying that Trailblazer as well, Seekers being sent out, they're trying to push Zeta back. And they're successful in doing so to a certain amount. But here's the thing, the most important thing is Zeta didn't use the showstopper to counter this, right? They're afraid that maybe RQ's trying to bait this out. They want to use this as an insurance plan to break into sight because you have that operator over on depth. Now rotating Emin over onto A. Alright, they're going back towards B. Zeta taking their time with this one, trying to fish out information from RQ. I mean, at this point, it's a matter of attrition, right? Anh thi đấu chuyên nghiệp được 3 năm nữa không? Cái này thì mình không biết được bạn ạ, nhưng mình muốn thi đấu được lâu dài nhất có thể. Thằng này nó vừa anti lúc nãy mà. Đúng anh em, nó vừa anti cái rao ở lúc nãy mà ta. First line of defense outside of France. He takes down Flips. Sugar Zero still all the way inside of sewer. Here comes Emin, and you also have Elmi Moore around ramp, but the shots aren't Bắn tầm good. khỏe không? Bắn tầm khỏe vãi lồn. Ô. Ô. Defense down though. Oh my God, EJ all the way onto site. He's trying to delay as long as possible. He popped it so late. It's gonna be X-Pharaoh, watches the angle, simple headshot to end off the round, 12-8 RRQ. They're fighting back. They surely are. And this is how intense it is in the studio, by the way. I don't know if you guys could catch that through the microphones, but the audience was so scared when Tem jumped up to heaven because they thought the jet was gonna die, except it was death. Like that's how freaked out we all are in this studio. It's just everything's on a knife's edge. But a great retake this time from RQ. And while Emin didn't get a kill, I think the fast speed into elbow to ensure that there is information that they're. Thầy bỏ làm tuyển thủ thì thầy đi làm caster à thầy? Mình đã biết đó bạn ạ. Không biết được nữa. Ví dụ đến lúc đấy mà nghỉ game mà đến lúc mà có offer làm coach ngon thì làm coach. Còn lúc đấy mà game ở Việt Nam mà phát triển, làm phân tích viên thì cho mẹ ví dụ như kiểu là VALORANT Việt Nam phát triển chẳng hạn, gọi là mẹ phát triển hơn, lượng người xem nhiều hơn, làm analyst cho VALORANT Việt Nam cũng được nè, thiếu gì cái, nghĩ dần thôi, mở quán bún chả đúng, bán bún chả part time. Thiếu gì đúng không? Nó còn tùy thuộc vào lúc đấy game gủng nó phát triển đến mức nào ấy chứ. Không, ý mình là làm anh em biết kiểu sau mỗi map đấu ấy thì sẽ có những người ngồi phân tích thế này nọ ấy, analyst thầy của có kênh nhận ấy. coaching VLA không thầy? Cảm ơn Jerry nghe. Coaching VALORANT không á? Trước mình có nhận á, nhưng mà giờ mình không biết mình nhận lúc nào được luôn á. Kiểu thời gian nó cũng gọi là nó không cố định ấy. Không, mình không làm caster. Các bạn biết là sau kiểu mấy cái sự kiện này ấy, sau mỗi map đấu ấy thì người ta sẽ có những cái người ngồi phân tích lại em, kiểu là có những round nào thế này thế nọ các thứ ấy, analyst ấy. Thì làm đấy vui hơn chứ. Làm caster chán bỏ mẹ được, làm caster cứ ngồi gào cả trận ạ. Đéo vui. Làm caster thì cần gọi là giọng hay, nói năng lưu loát nhiều hơn là kiến thức. Không vui. So then he chooses to rotate. They hear the utility now coming into B. And then you also have X-Pharaoh waiting to receive this on the other side.
corner, not checked. And that's going to be the first pick for RQ. Depp dropping into hell now. The rest of the team slowly making their way out of the garage, but Flips has been waiting in this one spot, getting taken out. Ui. Glaz and Depp, they work it through. Wow. Sugar Zero. Đổi mạng đẹp vãi lồn mà. Fuck, Fuck man. man. Vãi lồn, Viper Pit này thì thôi. Viper Pit này thì thôi. Thôi. Chroma blows himself up instead. Shorty is going to be the Elmi more now pushing outside, but Sugar Zero on the other side welcomes him to his death. Viper Pit đấy thôi, nhìn cái Viper Pit đấy mình thấy thôi bỏ đi. Tân Nguyễn không có kiến thức thì cast con cặc gì, không có kiến thức thì cast con mẹ mày ấy Tân. Mệt lồn. Cút đi. Nãy giờ comment chửi bố mày đã bỏ qua rồi. Cút. Đâu, nó chửi anh từ nãy đến giờ rồi mà. Thế anh đéo thèm nói gì ấy chứ. Đéo thèm nói gì cứ tưởng được đà, tưởng bố mày không nhìn thấy. Ray Forcy á? Ray Forcy là content creator cho RQ đang thi đấu cho team Dominators cái lồn gì của Indonesia. Cảm ơn Hoàng nghe. Ngô Công Anh 2, 1 cho Zeta thầy ha, dạo này nghèo cô DNT thường xuyên chỉ biết ủng hộ một like, V. Cảm ơn Nghĩa nghe. Chính xác luôn. Zeta thắng mà, anh bảo Zeta thắng mà. Còn donate thì tấm lòng rồi anh em. Ngày xưa thì mình bảo rồi, ngày xưa mình không có lương ấy, hay là cái thời mày lương SDG ấy thì ấy, chứ còn bây giờ mình có lương nó cũng đủ sống rồi á. Chứ mà mọi người dư giả, mọi người ủng hộ thì hãng ấy, còn không thì mọi người like là mình vui rồi. Mọi người chỉ cần mỗi khi mình post cái gì lên mình livestream thì mọi người ấn like giúp mình này, mình post cái gì lên fanpage thì mọi người like cộng tương tác giúp mình, thế là mình vui lắm rồi, mình chả đòi hỏi gì cả. Đây mình đủ sống rồi. Cảm ơn Bùi Văn Tân với 10k qua MoMo nghe. Ủa không phải em nhà đang nghe thấy nhắc tên giật cả mình. Không phải em ơi. Điên à, giàu gì? Mày giàu tình cảm à. Cuộc sống mà anh em, mình đủ sống là mình cảm thấy hạnh phúc rồi. Đủ sống và được làm điều mình thích là cảm thấy hạnh phúc rồi. Mình đâu có xài đồ hiệu sao hoa hay là cuộc sống mẹ mày ăn một bữa mấy triệu mấy chục triệu như Đàm Linh, hút bóng tiền trăm triệu như Đàm Linh đâu mà. Nên là mình chỉ cần đủ ăn đủ sống, được chơi điện tử là mình thấy vui rồi các bạn ạ. Cuộc sống mình nó thì đơn giản vậy thôi. Gucci đấy là gì? Bây giờ tôi bảo anh em này, khi mà anh em làm gì nhá, khi mà anh em đi thi đấu nhá, anh em phải tiêu tiền trước thì anh em mới có động lực để gỡ lại, anh em hiểu không? Nó phải như thế. Nó gì? Đấy là động lực để cho tôi try hard. Anh em không hiểu gì cả. Bây giờ chơi game lúc đầu trong đầu nghĩ mẹ phải gỡ 18 triệu, phải gỡ 18 triệu, tự dưng bắn lại hay, thề luôn. Ai kiến tạo hay có chạy. Tôi cũng tiêu tiền vào một x bet
Tôi có động lực mà nó lạ làm ông. Tiêu cái đấy thì cút. Tiêu vào mấy cái một x bẹp với cả thì mẹ mày vui 88 thì cút. Năm tám cứ em cộng cái gì à? 58 tên cộng số cái gì à? 58 cộng số tài khoản à? Nhưng mà đi con mẹ mày, nhưng mà mình nói thật đấy chứ. Mẹ mày người làm mấy cái đấy đéo sợ nhở? Mẹ mày cảm giác nơm nớp trong lúc đéo cũng có khả năng đi tù ấy, sợ vãi lồn à. Sợ rồi. Mình không dám dính dáng đến mấy cái cờ bạc. Email của mình ấy mình nhận suốt ngày mà. Chào bạn, mình tôi là cái gì à? Tôi là mẹ mày cái gì à? Manager cho một x bet khu vực châu Á. Tôi muốn ngỏ lời hợp tác với bạn. Ôi, ôi. Ngô Công Anh. E thấy bên Thái có TSG Primi bắn hay DyAC thấy bắn cho team nào mà giờ ca bắn nữa PKA. Cảm ơn Duy Anh nghe. Thằng ấy nó hơi ma giáo em ạ. Giờ nó toàn bắn rank. Mình sợ lắm. Nói chung là mấy cái phạm pháp mình sợ lắm. Không dám dây dưa vào. Cho mỗi người mỗi quan điểm thôi, nhưng mình thì mình không dây dưa mấy cái đấy. Tại vì mình cũng là thi đấu ấy, nên mình không nên dây dưa mấy cái đấy luôn. Đúng rồi. Kể cả là có hay không ấy, động chạm vào mấy cái đấy phiền lắm. Nó ra nhiều vấn đề rắc rối lắm. Nên là mình không muốn dây dưa vào. Xem Mimosa vui mà. Xem Senna ngày xưa mới vui. Xem Senna ngày xưa ấy mới vui. Xem giáo chủ cũng vui. Senna bây giờ thì mất chất rồi. Chán lắm. Senna phêm to mà. Senna phêm to ấy lồn à. Đấy là minh chứng cho anh em ấy. Chứ nhưng mà ấy, như kiểu mấy cái streamer mà nổi nổi ấy mà không kiểu không không phá, mấy người kiểu giàu giàu ấy mà nổi nổi ấy mà không cờ bạc không phá phách thì mình nói thật luôn, đi mèo cuộc sống vương giả vãi lồn luôn. Rồi cảm giác bây giờ mà tự dưng mình livestream 10.000 một lần nào mà livestream cũng 10.000 view ấy, nó là một cái gì đấy khác vãi lồn luôn á. Thề luôn, tiền đấy là tiền địt mẹ, là tiền là biển luôn đấy. Book nhận quảng cáo, nhận job quảng cáo thì thôi luôn, tiền đó là địt mẹ mày là si luôn. Giống anh á hả, vãi lồn là mình mới có số, mình ở đây mình thiếu mất số không hay sao bạn?
Mẹ mày thề luôn làm stream mà tầm review cứ ổn định 5.000 10.000 này thì ui, nó giống như kiểu Twitch các bạn. Đi mà mày Twitch, stream Twitch mà kiểu tầm cứ 1.000 2.000 người xem ở nước ngoài ấy. Thôi, vãi lồn tiền là si. Anh nhiều tiền quá rồi, cần gì 10.000 view hả anh? Đấy là em nghĩ đi thôi, chứ anh thì cần em ạ. Anh cần lắm. Không nhà, không cửa, không xe, em bảo anh giàu, anh cũng đéo hiểu anh giàu ở đâu luôn. Anh đéo hiểu. Nhà thì đi thuê, xe thì đéo có. Ngô Công Anh. Đéo hiểu. Vô địch chục cái giải nữa là tiền vô ngay anh ơi mặt cười. Cảm ơn Phong Lê nghe. Đó rồi, tao phải lên franchise là phải try hard hơn nữa. Đéo hiểu, cứ bảo mình giàu à, đéo hiểu giàu ở đâu luôn. Địt mẹ mày, tao mà giàu ra đường tao đi ô tô, mẹ mày nắng không tới mặt, mẹ mày mưa không ướt người. Tao đi xe máy làm gì? Xe máy còn phải đi xe máy của Hồng Anh. Đéo hiểu. 3 lô đất nhưng mà tao lại đi thuê nhà, thế là thế lồn nào Đàm Linh. Chủ tịch giả nghèo nhưng đéo có cái kết, đúng không? Giờ có offer sang EU hay NA bắn thì có đi không anh? Nói lộn ạ, bây giờ mà có offer đi NA hay EU thì why not? Bây giờ kể cả có offer ở C mà lương mẹ mày nó khác bọt như kiểu gấp đôi gấp ba thì chả đi vội. Phải ổn ạ. Đam mê thì đam mê chứ. Cơ mà khao tiền đầu tiên chứ. Lớn rồi, đâu có phải là tuổi 18, 19, 20 đâu mà nói về đam mê mãi được. Tối định làm tí mẹ mày Hà Tân Huyền để em Huy nhỉ? Người đàn ông tự do. LCQ so boring to watch. Why? It's fun. Đèn.
Về đây ăn gì này à? Về đây ăn bún đậu rồi, ăn bún chả rồi này, bún bò chưa ạ? Bún bò ăn rồi này. Còn sủi cảo chưa ăn, mì sủi cảo chưa ăn. Cơm tấm chưa ăn. Công Anh không phải đeo cái ở cổ tay nữa à Công Anh? Nói chung là Công Anh không đeo nữa ấy. Tại vì nói sao nhỉ? Cảm giác như kiểu nó cứ vướng vướng ấy. Công Anh giờ toàn đợt trước có bôi thuốc với các thứ rồi. Sirius là thằng quản lý cũ đúng rồi, manager cũ. Ăn cơm buổi tối nó hơi béo em Hoàng ạ. Dạo này anh không ăn cơm buổi tối. Bún riêu mình không thích lắm. Hay tối đi ăn nem nướng nhở? Nem nướng, bún bò để trưa mai ăn. Bún cá mình không thích. Xiên bẩn mình cũng không thích luôn. Phở mình cũng không thích luôn. Bánh tráng mình cũng không thích luôn. Tôm hùm thì mình không có tiền. Bún đậu thì bún đậu mình ăn ở Hà Nội mà mình không ăn ở Sài Gòn. Mình không thích ăn bún đậu ở Sài Gòn. Mấy cái món như kiểu bún đậu, bún chả thì mình sẽ ăn ở Hà Nội, và Sài Gòn thì mình sẽ thiên về ăn mấy cái món như kiểu mì tàu này, mì sủi cảo này, các thứ, nem nướng này, bún bò. Cua hoàng đế, tôm hùm Alaska. Không có tiền em Linh ơi. Bún thịt nướng cũng cũng là một sự lựa chọn hay. Anh ở quận mấy á? Anh ở Phú Nhuận. Giờ thì mẹ mày tối đi ăn xong rồi ra 30 sai gội đầu massage mặt thì binh luôn đấy nhở. Vậy đi mẹ em cuộc sống của vua luôn đấy nhở. Phá lấu không, mình ghét phá lấu vãi lều. Trông sợ ấy. Bột chiên là món tủ em ơi. Ba lần hội free à? Bánh bột lọc thì mình hay ăn cái nem nướng cô điệp á, thì ở đấy có một bánh bột lọc, bánh tôm, bánh các thứ luôn á, hay ăn ở đấy luôn. Hai đi lao đi thầy thôi, xin người đi con mẹ mày, 4 ngày vừa rồi ăn 2 bữa hai đi lao ạ. Ngấy vãi lồn rồi. Flashing chỉ là vô tình, trời ơi. As well, he's played 74 matches. Thôi, xem đã anh em ơi, tính sau. Tí tính sau. So you gotta put some faith on it. Yes, I could see that for Laz. But again, this thing about depth, I mean, come on. Like, looking at the past statistics, he's picked Sova. I know he's done it before 8 times. It's not that good. It's not that amazing. Đừng ăn fast food nha anh.
Để dành sang Mỹ ăn à? Not showing the highlight that Pinkerton was talking about, but well, I guess we'll have to see what happens. Are Gì ấy? you now starting off? Cây dao à? Can the Cypher or the rest of them shut down EJ? Yeah, just to put things into perspective before we enter the site, which it looks like we might as they're cutting noise and getting ready for this execute, so I'll hold my thought. Oh, Recon does go out, and EJ prepped up on top of Generator, tries to find something. Unfortunately, Recon was instantly shot out, and Sugar Zero is just waiting. Wow. Death comes in with Wow. the Recon, and there it is. 10 Tên bắn kinh ấy. shots out from heaven. Triple kill, gets shut down. Sugar Zero still hiding under. He tracks them Rồi down. xong. What a good prep from... Zeta thích bắn race lắm em. Map nào nó cũng sập bắn race à? I mean, we don't have EJ who can clear the site. He has to hide to wait for his teammates to come in. They can't come in. Blitz năm sau top 4 được không nhỉ? The back of Seer, Chả biết nữa bạn ạ. Cố rồi thôi. Cố thôi. Kết quả tới đâu thì tới. Sao mà bọn mình đoán trước được? Có thể thua bất kỳ ai, cũng có thể thắng bất kỳ ai mà. Thế nó mới là thi đấu. Fish in a barrel right there. But let me just talk about the perspective here of both halves. For me, the first half is the question is on RQ. Do you eventually figure out the cipher setups? But then on the second half, Đặt mục tiêu nào á? Rõ ràng đặt mục tiêu để thắng rồi bạn. Chứ chẳng ai đặt mục tiêu thua thì nghe nó kỳ quá. That's the thing. I mean, it starts off with this round as he picks up the Phantom. Ui, cái lồn nữa. Well, hey, it might not be breach, but he can still shoot through the wall, which is just about the same thing. That one doesn't go through. But he connects the shot anyway, thanks to Laz's assistance. So much intel, and it's a big wall for RQ to break through. They can't do it. Yeah, it's just a quick, like, Laz is online, my friends. The Laz we were all cheering for worldwide. Almost connected. Yeah, the Laz that was just yelling the nices at the top of his lungs. He seems to be... Vãi lồn à. Đi mày nhạc lên rồi đấy. Mấy anh Nhật Bản này bắt đầu nhạc lên rồi đấy. Trying to find whatever you can get, but it's going to be the shots from behind that do the trick. Well, actually, the one from the front, Laz. 2-0, great, flawless start. Yeah, and flawless, but with a Ares, which can still do somewhat of the same job that the Odin wants to do over by B, or maybe potentially in mid. Usually because of the range in mid, it's much better suited for B. And then you've got a Bulldog and a Phantom. So, quite frankly, a very, very sturdy bonus round here coming up for Zeta Division. I mean, if you're RQ, and you know that this Ares is being brought over to the next round, it's more than likely going to be positioned on the B site. How are you gonna play around this? I mean, I really think you first need to fish for some information in mid, right? They're first waiting for... Mong Blitz vô địch năm sau á. Bọn mình đặt mục tiêu là được đi Master trước đó bạn ạ. Vô địch tính sau. Flash drive combo that pushes all the way into B lobby. Once you clear out these potential traps, which they're not quite finding it because they're not set up here in this round, very intentionally from Laz, then I think you start to fish into wherever you think the Cypher is going to start setting up, so you can gain that information as you try to continue to snowball off of the pie. That's also part of the reason why Laz is repositioning around the map as well, but Cypher Cam was up around Pizza. However, that was shot down as well. So now a little bit of mid-presence being made known from both sides, and Crow's just waiting for the perfect opportunity. He does go in for the flash. Yeah, so Zeta, what they want to do is they want to force RQ to go to where the Cypher is on A site. Once they see the Cypher's relocated, most likely that forces RQ to go to the B the next couple rounds again, where the Cypher will most likely return to mid and B. So Zeta's playing this mind game so well at a macro level. Still, it comes down to whether or not they can first secure this one. And with RQ's rifles, they're trying to put wow. to it. Sugar Sao ra? Coming up from the window. Ông Crow này báo ấy lồn báo. Finds a couple of his own. Laz now hiding in the cyber cages. The trips are good. And the bounce back in and out of his own cyber cage. Looking for the generator. The shot down. Last player left alive. Here comes Step with the Ares. Shuts down RQ. Such a good round from Zeta. The Ares is just constantly spamming at a steady pace to make sure they cannot come through B main without taking damage. And then once you see them trying to clear the traps, which you did not put in mid, the cam gets cleared. You push them out with the boom button to 0 point. You're trying to tell them, go A, please. They run into a bunch of... Lumimore chữa. Lumimore bắn last chữa này. Lumimore bắn trước mà nhưng mà chữa. Bắn trượt. God, the Cypher is now on A. Now RQ's like, well, was that just the bonus round? Is he back on B? We don't know. Anh Vít tổ xích, anh Vít. For information once again on our basically last buy before, they go back to an eco. They're forcing that half armor buy once again.
which is definitely a bit of a risk. Yeah, it's back on mid and B, right? They want RQ to constantly bounce back and forth. Well, it is a different trip this time, though, which gets shot down and opens up market. EJ waiting for a secondary peek, but nobody's there. The rest of them now just using the owl drone to fish out information on the B side. The trip was not seen. Exactly. So that drone was trying to just get rid of the trip as well, trying to just go under. And should have spotted it somewhat, with the sound, so they will find it, they'll get rid of it. But they will have to invest another piece of utility. Well, with EJ still around market, though, he manages to create a little bit of chaos from this one spot. The rest of them trying to go through the Fender spawn now. Crow manages to slip in to assist Dep. Tag 2. They're all still, though, on the other side of lane. Crow steps up, finds one headshot. The rest of them trying to go for the big rotation through to A. Elmimore still on the side, takes down one, and then gets traded by Dep. I mean, overall, RQ, the insurance plan of EJ in mid was so good for the long run, but they already lost 2 members, which they couldn't afford to do in this round. Now, surely, Dep, you try something here. You go for it. I mean, you already won the bonus. You're Tên của thằng ở Talon là Cruise mà. Tên nó là Cruise hay sao ấy? Maybe go for like 1 kill. I think he's deciding he's so far out. He doesn't want to get caught up by the lurk. He wants to get at least 1 kill. So he's taking this very slow and steady. Even if, I don't know. Even if he does. HyperX Master vừa rồi là đúng phong độ chưa anh á? Thôi. Mình giờ không dám bàn luận nhiều đâu. Lại mấy something con chửi mình ấy, phải lắm. Chung là mình thì thường mình không đánh giá mấy cái đấy nhiều á. Nhưng mà nói chung là để mà nói chắc chắn thì Master sẽ là sức mạnh đầy đủ sức mạnh hơn của HyperX mà, tại vì đội hình nó full, nó không có dự bị, nó không có này nọ, đúng không? Để mà nói một cách công tâm thì HyperX mùa champion này nó mới là đầy đủ sức mạnh mà, để xem sao. Còn mà để nói về một cách công tâm thì rõ ràng something lớn hơn Cigarette rồi, đấy là điều hiển nhiên rồi, đúng không? Rõ ràng luôn. Đợi champion quên. They drop some weapons, flips, eventually dropping his rifle as well. So once again, they pretty much all have to buy up the half armor. Mình ngại mấy cái việc đánh giá hay là nhận xét về người này, team nọ. Toàn xong rồi toàn có người vào chửi mình thôi mày đó. It's not looking very bright for the rest of the first half. At least not for now. Giải vừa rồi Jing bắn kinh vãi luôn. Jing cái Forsaken. However, they're also kind of Jing còn chơi đốt 5 thì mẹ cống hiến vãi luôn, bắn vãi luôn kinh. Có mấy trận cuối ấy, về sau ấy bắn mấy con set sủng các thứ à. Thì không được hay lắm nhưng mà bắn kinh vãi luôn. Although EJ sometimes gets the opening frag, it's not quite enough to actually push all the way through, especially now that you got 3 players stacked up on B. Well, and look at this. You have to use the drone so early. You have to use everything so early just to clear out the site for utility. And now Davai giải bắn hay mà. Davai từ cái giải Pacific bắn đã hay rồi. The Odin's here. This is probably not the site you want to go to, and look at Laz's reposition. Có mấy suất đi Master á? Em nghĩ là tầm 3 anh Đà Hạ. Năm sau cả Trung Quốc nữa thì sẽ là có mấy khu vực nhỉ? 4 khu vực. Năm sau mỗi khu vực 4 team là đẹp, đúng không? Master mỗi khu vực 4 team là đẹp. Yeah, I mean they're ready for it. They wait for the Odin to come along as well. The lockdown timing's very good from RRQ. It should buy maximum time. I don't know. Zeta almost makes it look like it might have been. They've got some lineups. They broke down the lockdown. Now they're pushing all the way in. Look at this coordinated retake. Even shooting through the dark cover. 2GE almost. GM JJKK mấy điểm trên 10 à? Thằng đấy mà bắn ngắm thì phải là mẹ 11 trên 10. Không phải đâu, không ai bảo là bạn không được ngồi sấy hay gì cả, mà bạn không nên lạm dụng ngồi sấy. Đấy là cái mà mọi người thường nói. Nói chính xác thì là như thế. Mình hay nói thì là như thế. Còn bạn đừng nghe mấy cái clip trên mạng là chơi game này bạn tháo mẹ nút unbuy, nút ship unbuy, nút ngồi các kiểu đi cái thứ. Đừng nghe mấy cái đấy. Toàn mấy thằng rank địt mẹ mày chưa bao giờ thấy tên trên bảng xếp hạng hướng dẫn thôi bạn. Đa phần pro người ta toàn ngồi sấy mà.
Nhưng mà khi mà người ta cần kiểu top ấy thì người ta không ngồi thế thôi. Well, it couldn't have been just Step because he only used one shock dart. Sure. So it had to have been a combination of the fragment and then maybe the paint shells as well. But although it's not the depth that we wanted on the Jet, on the duelist role, it's actually finding a bit of value. Well, hold your horses. We're only in the first half, all right, Quack? Look at that Odin, come on! Okay, listen, I'm not saying that... Phải, sấy ấy. Khi bạn sấy là bạn bắt, khi mà bạn sấy là bạn xác định là bạn sẽ mình sẽ gọi là sấy để giết 2 giết 3. Còn như kiểu các bạn êm 1v1 ấy thì các bạn không nên ngồi sấy. Nó chỉ đơn giản như vậy thôi. Các bạn cứ tưởng tượng đơn giản như thế là được. Hồi đền đấy. Ồ. Going for the right click. Sugar Zero with the front of the shadows just in the nick of time. He's on the site, he's playing around Boathouse, but he gets flashed. Whoa! So much utility, still gets a shot on X Pharaoh. Back to a 2-on-2. Crow is on the scene, just right around the corner. Pops a flash. Ông mày êm trông vãi lồn thế. Crow's at bay. This scarecrow on the site. Showstopper is available as well. Absolutely, you just use it for time, make sure they can't push out. And now you gotta think twice if you want to stick the spike plant or not. Gosun on the other side, but 2GE on the edge of the dark cover, still alive. Oh! But Crow! Oh my god! Both of the doubles, right? 2v2. Just knowing exactly what the mission is on both sides, baiting out the Showstopper so good, trying to peek off of it as the rocket goes out, so good. However, you still just had the Guardian, you didn't have a time to try to pick up the weapon because you didn't know if they would push through. And then Crow swinging for the trade against Flipstrider. Just absolutely excellent. I gotta say, this round, both teams played it so well, you know, reacting to each other's choices and decisions. But at the end of the day, it was Zeta who took the first right step, which is what we talked about on Haven. Definitely, and again, Thở đều cho anh đi. Anh vẫn dùng counter shape đúng không ạ? Đúng rồi bạn. Thằng Crown này kém nhỉ? Không phải, Crown nó không kém, nhưng mà so với cả mặt bằng chung của team Zeta thì nó đang đuối hơn đấy, chứ nó không kém. Ở trong franchise thì bảo kém thì nghe nó hơi sai. Chẳng qua là mặt bằng chung với cả trong cái team Zeta thì Crown đang bị đuối, đang bị chậm nhịp lại ấy. Không bắt được nhịp so với đồng đội ấy. G is able to continue that spirit. it's a good ult in the hands of good players, and Sugar Zero definitely proved that in the last round. But again, talking about EJ, it's a lot of what ifs for RRQ, so as many rounds are needed for this first half, trying to bait out information and utility on the A site. They're just making their presence known. I don't think they quite suspect 10 is here. Now Sao lại sấy? Lộ mẹ vị trí rồi. Another person probably at a different angle. But I think this is also Zeta just trying to say, let's just make sure they don't try to jump through the smoke instantly, working off of that utility. And for RQ, I mean, that's why the spike isn't quite committed to the A side, I think. They still hear that cipher from Laz around B, but Death with his Odin is something that they are very much aware of. So potentially back towards mid, Will. Yeah, I mean, they always need to clear this potential trapwire in mid, which is why Cypher is such a menace. Because if you do not clear that, it is so safe, especially once the Odin is online on B site. So you have to clear this, make sure that some forces have to watch mid, and that you create a crossfire going into the site. The question is Laz going to peek out? He's got his Cypher cages ready. Oh, he's sneak around. Vãi lồn, lẩn vào nhanh vãi lồn. Holding stairs, they pop flash. Wow. Elmimore gets the heads up duel. The reaction comes through. Although Depth fires out the Hunter's Fury, it's not good enough. Phải lát mất tập trung hay sao ấy? Chắc là đang call gì đấy, mất tập trung. One from main, one from spawn. And look at the positioning from RQ as well. Everyone hunkered down
Flips Oh, he's on the ledge. Oh, Flips. Trying to wallbang him. I think Flips thinks he wasn't seen. He's just trying to live, and 10 thinks Oh he my would have dropped. God. Oh. Well, he's got the blast pack, so he managed to get out for just a second. Everyone from RRQ 4 is bao wide kẹp cho open backside luôn. except for EJ. Bắt súng đẹp luôn. Ra ngoài đéo cần thắng, ra ngoài Zeta giết hết là đẹp. Chuẩn luôn. Exit frags. Yeah, the thing is Zeta knows they're trapped in the site, so they just want to try to, force them to all Ném sát trồ, ném sát trồ, ném sát trồ. drop their weapons as well. And if 10 can get the first two, it should be good. Ôi! They will get out alive. Doesn't quite connect with the tracking aim. So although if that play worked out, it would have been great for. But that said, still, with the mid push coming through, a good win for RRQ. Yeah, and Đây nó định spam cái góc ở xa em ạ. Nó spam thùng gỗ về góc ở xa em ạ. Nó không định spam thằng đấy. Bắn toàn chân luôn, địt mẹ. Phái toàn chân. Điêu nhở. Bắn như thế mà không trúng thằng EJ phát nào. Game này cảm giác như kiểu hitbox nó bị làm sao ấy. for Sheriffs here for Zeta Division, you do have the null command ready from Crow, but everyone's bunched up in mid. They want to make sure that they can trade because you know that RQ keeps trying to clear the trap in mid. Hence the stack, but with Sheriffs, accuracy has to be Ôi, quả nết kìa, quả nết trên đầu của Xfero luôn. with the pink shells as well, and then the peak comes out. Ôi, A couple more. đẹp vãi lồn mà. Zero finds one too. The spike's down, by the way. They know this. They know that RQ has to Oh. push on him as well. Oh, but here Oh. comes EJ. Ủa đẹp, Getting a couple more vãi lồn shots đẹp. and tailwinds. He's still alive. Ồ, Unfortunately, đẹp, chiếm mid đẹp, cái gì gọi là nhỉ? Retake mid đẹp vãi lồn mà, nết bốt điện, flash mid, ném nết bốt điện, xong chạy qua bắn nhau, wow, đẹp vãi lồn. Can just make sure everyone else is a scout, and then he just has. Chơi game Aram 5v5 mid. When he realizes where the remaining members are, cleans house, and then you know EJ stuck. Sugar Zero gets to jump on him from above. Bây giờ mình mới trận ra anh em ạ. 5:30 rồi, chưa xong trận 1. Xem trận 2 xong chắc phải đến 10 giờ. Vandal left over, right? It's been hidden that entire duel. A great setup. And you know what the best part is? They didn't even put down the one trap wire that they bought. They knew that RQ was going to come mid. They were ready for the fight. and it's not even just necessarily that Sova utility. It's just depths, mechanics, and yeah, the thing with the trapwire too. So Zeta having such great reads on Ascent right now, changing up the positioning back towards the A site. The tripwires around this spot with Sugar Zero hiding around tree. He lets them through. Nanoswarm will burn, and RQ has the site. Yeah, but no command is Oh, there- available for Crow. Whoa, yeah. Listen, we praised him before for the 5v5 retake. Let's not get ahead of ourselves just yet. I mean, I think he was trying to play off that cyber cage, thinking that he might have been hiding inside of it. But instead, the shots weren't that sharp, so we're going with speed instead. 10 now, blast packing offside of heaven. Managed to get one along with the rest of the team. RRQ just kind of getting blocked off by this null command from Crow. They have no choice but to stay tucked inside of some corners, and EJ, unfortunately pulling out the knives at the last second, only able to get one. Và máy này chơi game cũng khó cơ. Ô kìa, spam trượt hết cơ. Through, but Tên một máu mà spam trượt hết kìa. Ui. it's just a little bit better. Yeah, I mean, there was so much distance as well, so the spray really hard to try to pinpoint where that diffuser is going to be. And the no command, it takes away the blades for the longest time. EJ's only able to get it back at the end. But right Vậy lâu là mình mà được xem của B nhá, mình mà được xem tất cả khu vực nhá. Mẹ mày xem hết Pacific xong, đi tắm xong rồi ra bật EMEA xem tiếp. EMEA xem tiếp xong rồi đi mẹ mày ra đánh cờ đến 6 giờ sáng xem NA tiếp luôn. Binh luôn đấy nhở? Địt mẹ binh luôn đấy. Một ngày làm việc 24 tiếng. otherwise, just let it cycle through, right? It comes back so quickly Địt anyway. mẹ mày. Use proactive, so you use it where you can get the advantage. But although, I mean, despite that, use it where you can. Zeta are doing so well with so many of these counter plans right now. They're doing this Làm quả sub baton à? Ở Twitch ngày hay gọi là gì? Ui, sub baton. last, holding down lane. Hay sub baton cái thon cái lồn gì? Stairs, reading them like a book. Mà có những thằng mà nó stream mấy ngày liền, mình kiểu chắc chết con mẹ mất. This is RRQ, clearly not Công Anh chơi having cờ nữa, mình có chơi mà. experience recently with the raises on Ascent, right? You oftentimes expect the Blaze Storm through the window, but not quite the showstopper Ác quỷ. coming out of B main right above you. You know, from the heavens, it rains down.
and you're already starting on a loss, and this is so good from Zeta. Again, you're so far ahead. Map 1 bắn nó, map 3 nó trả lại luôn mà. Have to continue the lead, because if you can get to 9-3 guaranteed, if not more. Mà Dương stream một lần 8 tiếng là thấy quỷ rồi. Thế bạn chưa nhìn mình mẹ livestream mười mấy tiếng à? Just use your ultimates, and they're doing such a great job. And it's not just the ultimates as well. I mean, so much of it is this compounding presence being sent through because of initially, yes, the tripwires, Laz coming in with that counter. You have the open that now you are so afraid of. Cả khoa văn nghe. Then the showstopper coming out of nowhere. Yes, really, really good rotation. Cái lộn ạ. Không phải đâu, nhưng mà kiểu ví dụ như mà stream mà ra tiền ấy thì why not? Cái lộn ạ. Stream thêm 1-2 tiếng mà mỗi tiếng thêm được em tiền triệu thì why not? 10k 5 phút thì chắc là Công Anh chết con mẹ luôn mất cùng ạ. Thật luôn đấy, chết luôn đấy. Có một ông vui vẻ vào và có một ông cứ vui vẻ vào thả 5 đô thôi là đi mẹ 1 tiếng rồi, là đi luôn đấy. Done it yet. This is something I believe we saw RQ do yesterday as well, and we'll just have to see if it ever gets caught. The delayed rotation coming out of 2GE and flips though. Well, so Zeta also expecting this lockdown, right? So they just say, no, let it happen. If they eventually try to break the potential trapwire mid, we have this lurk set up. But otherwise, như là 5 phút 10k sao mà Storm bạn? 5 phút 10k 1 tiếng là được 120. Là chết đấy. Là chết đấy. It's going to be one explosive retake. Starting things off with the recon from Deb 2G. Though what are you up to? Will it be enough? I don't know. Ui. But it starts with Tên bắn vãi lồn mà, nết tiếp chết luôn. Xphero chết luôn. Now this is a site quite clearly open, but okay, Xphero just takes himself to the corner. 2GE now coming out from behind. Sugar Zero and the rest of Crow, they're quite aware of this, but trying to stick the defuse through. It's down to a 1-on-2. He manages to get a half, but as soon as he gets off of it, flips, jumps down, up on top of him, get Goomba stomped. Wow, I mean, Zafiro not dying to that paint shell was so crucial, right? Because 10 throws it, and he's like, surely he's dead. So he just tries to swing just in case, you know, that he's trying to walk out of the paint shells. Doesn't quite expect that he's all the way in the back. Doesn't quite catch him right as the paint shells go off. And Zafiro lives for just a bit longer, buys a bit more time, equalizes. Let's go! And then by then, 2GE had come for backup as well, got a couple extra kills. And they do stop the bleeding for now, but can they make it a 4-8 half? Because even a 9-3... Nết thế mà không chết ạ, 9 máu không chết. Cay thật. Ouch. And just maybe those paint shells weren't enough to clear out Xphero. So it's really smart from RQ, but still back to another hold from Zeta. And this time the trips are so far back on the site. The rest of them pushing on 8. Giải nào bạn cũng được dùng idea của bạn mà, nếu bạn có, bạn được dùng mà. Có ai cấm đâu. They think that if we make noise a bit, they will push out. Okay, they will. But now just pop into flash and then falling back. I'm comfortable with this. Yeah, Zeta says, whoa, we just saw them kind of prepare. Có bao giờ anh con team bảo ra bài thắng chắc rồi xong thua không anh? Không em. Thắng là thắng mà. Mà đi bạn kể cả biết thua thì vẫn phải bảo là thắng rồi, yên tâm. Chứ bảo thua thì chết. Đang bắn mà bảo ra bài thua rồi thì chết. Nobody's there, so they should be able to confirm that the site hit is about to hit on A. Nowhere to run. Uầy, Sugar Zero né dẻo chưa? So while RRQ can make it in, Sugar Zero as the gate guarding hell. Can he stay alive to 8-4 rồi. Pro got his, but RQ are trying to tag him down. He's been dinked.
Depp up from the top of heaven, Nanostorm cleared out, but then the shot comes through. Depp trying to flick on a dime, not quite able to connect the shot. It is all up to Laz now. But with this man, you cannot count him out. We've seen him do wonders for Zeta Division when they needed it most. He's got that Sacro Vandal back once again. He doesn't have util. He's getting caught out by the recon. So it all comes down to headshots coming out of heaven. Goes for the jump on Generator. And it's going to be the shot from hell that takes him in the back. I mean, listen, it was whatever you did, it had to be heroic. And quite frankly, they were just too well prepared for that. So RRQ, a heavy investment, both timeouts used. However, they accomplished the mission they want, which is stop the bleeding, get to defense, get that off online for EJ as soon as possible. That's only for the first half. Was that timeout enough to carry them on through all the way to the end of this second half? We're in day 3 of L. RRQ. Game 2 thì Ten chơi, game 3 thì Depp chơi. Đỡ. Gì vậy? Gì? Ngủ chán xong rồi ra cào à? Đéo hiểu. Con này. Cần gì? Ngủ chán chê xong rồi ra cào đòi trèo lên ạ. Suốt ngày. 5 tuổi đến nơi rồi. Feeling something breathing down your neck. I mean, even on pistol, right? He's got that camera to check into mid, and then they're able to pinch. And that's why they're sending so many players down A short just to check. EJ getting the first pick up. Look at this double kill. Được đấy chứ. Goes away, he finds 2 heads. Depp trying to answer back from top of mid. The spike has been dropped. And although Sugar Zero has pushed so far in with those footsteps, they now know where he is. Trying to hop away, trying to stay alive. He's been spotted by the recon. Classic is just not good enough. 5 players on the other side, all of them spamming at him, Will. I do want to say, RRQ, you guys can really just like calm this down. It's a 5v1. I don't know, maybe at some point Sugar Zero's name turned into Scary and Cùng để check Garden bạn ạ. the fact that he could clutch a 1v5, but well, yeah, okay, there we go. There we go. Let's calm things down if you're RRQ. But Zeta had a neat idea, right? You check mid with the camera from B lobby, then you come out from top mid, and then they had a recon bolt ready to go into tree. However, RRQ, they just read right through it. They see we're taking mid control, we're pushing out, and then we're pinching out of A. They were ready to pinch out of A main. Kìa bắn toàn mặt luôn mà. Thường Ascent bây giờ người ta hay đánh từ short vào nhiều hơn nữa. Người ta không đánh thẳng từ A main mấy nữa. Xu hướng beta bây giờ người ta đánh Garden, đánh từ short và Garden lên Heaven xong chạy vào side A. Thường người ta đánh bây giờ là như thế. And they should have heard the drop as well. Uh-oh, 2GE takes way too much damage. He's going to have to back out. Still good crouch. Shrouded steps into hell. Flips is here. Pick up the pieces. I mean, Zeta now has to consider, okay, if we're hearing backup fire right away, do we consider rotating? I mean, sure, it's just the eco, but oh my god. Vãi lộn. Sugar Zero is on one in the second half.
just somehow able to track that down through the tracer. Now a bit of an extension with a dark cover, trying to You rotate force now. RQ to think that they might be pushing through, but yeah, rotating through, cutting noise. Because here's the thing, is that RQ Alienware AW2521HF. Mấy con đấy mình chưa dùng bạn ạ, nên mình không biết nữa. Chưa dùng nên không dám tư vấn. Depp and Laz on the lurk. Is Depp going to try to sell a further fake, and then Laz just try to catch them off a rotation? Well, this, yeah, exactly what you're mentioning, right? Depp is selling the fake. Sóc Đạt chết con mẹ với 2G thì binh. Well, and gets a yes. Ôi cái lồn mà. That's it. Elmimore is still alive on the B side. He's got so much utility all over the place. He has to anchor this down for RRQ. He's got the Bulldog. They're jumping all over the place, and they managed to storm it down. Rồi may nhá, may là vẫn thành 2v2. Next Pharaoh as well outside of B main. So back to a 2 on 2. Yeah, but a Bulldog in the hands of Sugar Zero. Very winnable for Zeta. He's watching some of these angles. Shoots out the Ôi. pinged. Oh, the wallbang is good. Crow, he's only got a classic. Vẫn And thua. surely they try to flush him out of position with that recon. X-Pharaoh gets the shot, and RRQ securing another win. Well, Zafiro saw the stat line in halftime. Khó. Pha đấy cũng không có cách nào khác rồi, khó rồi. Dù gì lợi thế vẫn nghiêng về AQ mà, tại vì người ta có súng mà. Not going to look great. Here's to see what the adaptation is there on their default. And man, Sugar Zero. I mean, he even got that one extra kill in the pistol as well, but just an excellent kill. And then Depp, again, I love the idea. Get information. We know there's more people here. Laz can go through market, and then he knows they knew that 2G was tagged, so they even send in the shock dart to just do some damage, maybe catch them on the rotate even, and actually leads into a kill. Xuống đi Mộ. And because of that, economy on RRQ's side, Will, has been affected. They've got some sheriffs, some frenzies, but surely this is Zeta's round. Not unless RQ does something different. They're trying to hold Đi out tìm em chơi với em đi. the round tree. Deep smoke to block off A main. And Zeta are playing it safe. Yeah, so EJ just choosing to take out that drone instead of getting pinged by it in the last second. And they're going to start pushing out. The flash is good as well. He, despite being blinded, blast packs into a wall, he still managed to land a shot on the EJ. Well, I mean, that rifle will get picked up by Elmimore. So RRQ, they still have whatever firepower they Mình đang started uống with Phúc here Long this bạn ơi. round. But they started out in a 2-1-2 default, right? And they just said, okay, the rifles, you know, take those long angles, just see what we can get. Let's just get whatever kills we can, and then group up once we get first contact. They are doing exactly that. Elmimore, he has utility on B site. He's got the rifle in mid, so let's stack A, try to see what damage we can do here in the bonus. This is a good play from RRQ with how defensive they're being on this. The thing about Zeta is they've got the firepower. Can they fish out enough information to go for a good hit? Nết lỗi ạ, fuck. With the numbers now, pink shells kind of knocking off the boxes, so it's not going to connect. And Laz as the lurker gets eliminated by Elmimore. 20 seconds left. 2GE. Thắng rồi. 87 này. Despite not quite having the firepower, they bought 87 này. enough time. And there's so much pressure on Crow's shoulders, he doesn't hear him on top of generator. What a good bonus. Here's the thing. I was about to say as they were going in, it all comes down to those paint shells. Because if you don't do that, the counter recon dart was ready from Zafiro. Your entry was going to get spotted and they could spam you through smokes. But alas, the paint shells don't make it over the double boxes. It actually just does not do anything to 2GE. He can still hold true. The counter recon is good. And the initial kills come out, even from flips, right off of the smoke. And then RRQ buys all the time. Elmimore, of course, caught the lurk as well. It's exactly what RRQ wanted to imagine happened there in that tough bonus round for them. And isn't it always because of these things, the tiny little details? Because 2GE was able to stay alive, hiding around that dark cover with his classic, still able to find that impact. Now Zeta are the ones on an eco, and they're trying to play it safe, trying to find picks. I mean, yeah, an attack with this composition, not much else you can do. I don't, mind the Bucky for a surprise kill. I mean, you are raised, so eventually if you're double blast packing in, you can still potentially find value. It's not the end of the world. Không trễ em ơi, còn trận nữa mà, chưa trễ. Ui, line up nết. Some other angles as well.
Get a bit of presence around tree, perhaps. There's the Bucky. It goes all the way on the site. But RRQ so aware that they might go for Retake à? Có gì để retake nhỉ? Chả có cái đéo gì để retake, có súng. À, ra ngoài căng thẳng đấy. Ra ngoài thua được đấy. Comes down to the position that 10 is holding, and he's just kind of hopping up and down underneath. Ra ngoài trông AQ thua được đấy. They're all set up. RQ's frantically trying to clear this through the smokes, but they can't find it. Oh, EJ. Rồi, bắt đầu rồi. Rồi, địt mẹ mày. Ôi, mày nhá. Coming into trade. Crow trying to land his, coming out from outside of hell, and Laz is still alive. But the spike has gotten halved, and he needs Oh! takes down Elmimore, but 2GE up close and personal gives him a loving hug. But this, listen, if you're RQ, you need to remember this round so carefully, because you give up the site and suddenly Cypher finds so much value. You can set up these cyber cages, you can set up these trap wires, you even set up the camera. That's how he gets that pre-fire right as he goes around the corner to catch Elmimore on that defuse. He gets the ping. You have to remember, even though you won this round, it was an eco coming out from Zeta Division. If they had rifles, you probably lost. They always have to be so... Phải 2G bắn hay ấy. Phải đấy mà last lag được vào là thua đấy. Look out for the RQ starting to find that bit of a lead now. 4 rounds won in a row. And it looked like they were potentially going to push out of A. EG was trying to get real up close and potential flash drive out, but then the pings come out to back off. And what a good call it was, because Zeta was ready for the counter push. The late paranoia. God, and he's doing it on his own. He Ôi. must get the shots. The support coming out from 2GE. The pinch down onto Zeta. They weren't expecting it. An absolute read from RRQ, because listen, they tried this, and it didn't work out yesterday. They kind of failed, they kind of bumbled the timing. And this time they say Zeta's probably expecting it. Let's wait for the counter timing. You get the double kill. And now no smokes on the side of Zeta Division. Sugar Zero down, the Omen gone. The only thing you have to work with is the 2 cyber cages. You don't have a jet. I mean, even the Raze is gone anyway, but sure, you don't have the extra cloudburst or anything like that. Xong làm đéo phá được cái gì luôn. Đéo phá cái gì luôn. Hỏng rồi anh em ơi. Yeah, right. 2 players, 2 individual squads. One from mid, one outside A short. Mất smoke, mất duelit rồi. Giờ đánh kiểu gì đây? Đéo biết luôn. If it's that like tiny bit of movement, they can just find one pick and then back off. That could be good for Zeta. Then again though, it's just a big push in through market. Cybercage's trying to block it off. Last able to trade, but still aware of Elmimore's position. Tries to hop through. He crosses. He clears. Wants to get the spike down. Depp is right around the off-angle corner just to assist. Running out of time though, and RRQ can just hold out and wait. And now Depp tries to push. Last God, not quite able to pull out the win. Man, there was a world where that actually turned into one of the crazier clutches where Depp just swings out and gets 2 headshots. I was getting real scared as soon as he saw the spike drop. Obviously, they didn't want to turn their back, which is why they stuck to the fight. They eventually win it. But the way this game is going, we can never count it out. But this late timing on the paranoia and then the high flash drive, very, very good from RQ. A nice little twist on that set play, and then holding those close angle trades, right? They don't want to give away long range 1v1s. A really good adjustment in that mid round as well. The question goes back to Zeta, but unfortunately for them, they're working on an eco. It's an eco without blades. Meanwhile, that one crunch play earns EJ his.
Chết luôn Dulit. Now being sent out just to check, and it still catches on 10. Now it's going to be 2GE trying to provide cover for Elmi more, hiding around the site. Although he is pinged, still very much alive. Assistance has arrived on time. Now coming up from top of heaven, but look at this sheriff shot. Depp and Laz getting về, chiến được B rồi, về rồi. Coming out from defender spawn now, the neural theft gets some positioning awareness. And RRQ. Ôi. Yeah, that's why they challenge it, right? Because no matter whether you go B or A eventually, you know the Cypher is alone, so you take that fight while you have the timing. And now, still though, Depp picks up a stinger, which at this range, not the end of the world. It's a similar setup to what we saw in just the previous round, right? Yes. RQ, they find that numbers lead and they instantly go into some of these positions, forcing their opponents to trade. Oh, this match. I mean, it's not even an elimination match. Nên phát đấy last hết lồng rồi. Hoặc là phát đấy đép anti để cứu last cũng được, cũng không phải là một sự lựa chọn tệ. Nhưng mà nói cho mà round đầu nó cũng nhanh ấy, không thể nào mình ngồi ngoài mình có thể bình luận được. 8-4, 8-10 luôn mà. Just wanting to devour one another, but that said, this is now 6 rounds won in a row for RRQ. They're getting proactive with some of these plays. That one push coming up from EJ and 2G onto A main stopped everything. Zeta now scratching their heads. They still have one timeout left though. They do, but of course there's always that question, right? Do we use it just to try to stop their momentum, or is that going to give them an advantage to also reset? Now, something we noticed at the beginning of this round that RQ's been doing a couple of these rounds is they send both of their KO and Silver utility in mid. Make sure that Cypher is not setting anything up in mid so that they don't give away that lurk for sure. Now you have that safe utility set up from the Killjoy. You have all these ultimates for the retake. You also know Zeta has ultimates, so they purposely back out. They stack A site. And now they're going to say trade ult for ult. RQ has the lead. Right? Why not go for some of these trades? They still can secure a cái chap này khó chịu luôn, cái chap này phá khó vãi lồn luôn ấy. Zeta does decide to go for some of these trades. 10 though, being so close, has an option in with the showstopper. But then Flips just shuts down, coming through with a flank. This secondary squad from RRQ is going to be a thorn in the sides for Zeta. Leading off with the Aldro now. So much relies on 10. Just crouch down. They now have to worry about that angle. Shot. Recon getting further information now. Max Pharaoh. 10 fires off the showstopper, but it doesn't connect. And EJ has gotten into position. Crow trying to position and pivot off. He can't quite make it happen with low HP. Zero just goes in for the spray though. Một viên. Double, and he holds it down, just trying to buy more time. Swaps over the classic, but thua rồi. Zeta thắng rồi. No time, he's done it. Wow. Zero buys enough time with the extra classic right click. Even gets an extra kill to the spike for his troubles. Cypher ở yên một chỗ đi, cứ pick xong chết cháy á. Cypher nó phải thế ạ đâu. Cypher lúc ấy chung là nó là những con đi lurk mà mình đã nói với các bạn rồi, những con đi lurk đấy nó là những con mà sẽ bắn nhau 1-1. Thắng thì có lợi mà thua thì phải chịu thôi. Tại vì đấy là nhiệm vụ của Sentinel mà. Với cả là phát đấy nó phải check thông tin chứ. Check thông tin xem có bóc hay không chứ. Nó làm đâu có sai đâu à. Tham ao, hết tiền rồi phải tham ao. Câu chuyện sẽ là ngược lại nếu như mà last giết người đúng không? Nhưng mà nó là như thế mà, những tình huống 1v1 đi lurk hiệu quả hay không nó còn tùy thuộc vào bạn có giết được người hay không nữa mà. Lúc nào sẽ thế. And at the same time, RRQ, they have been pushing out bit by bit, trying to go for some
Creative plays. Now we've got the Odin on Xpharaoh. But see, they're now setting up for mid, so I like this change. I like this change even though the utility wasn't exactly the same. That said, Depp still holding on to his recon. They're trying to set up for a bit of a B split. Comes down to the hole from RRQ. Xpharaoh with the Odin trying to reposition. Lockdown now placed from Elmimore. And he's just trying to send signals to Zeta. Go away. The thing is it doesn't push them entirely out, right? They had to place it so passively, and Flips can't peek in mid either. Ủa tí chết. It's just a reset. Good little recon Cái chiêu ơi. from Xpharaoh, though. Áp lực là ở mày AQ mà, đéo phải áp lực ở Zeta. Cái chiêu ơi, hết smoke thì bố mày vào. Zeta are just Chính xác rồi. surrounding this area. Zafiro can't spam anymore. He has to make sure he doesn't reload right at the worst timing. They Rồi xong. sure that they're still waiting there. Yeah, they're actually Địt just mẹ cửa này trông hơi tù cho AQ này. wait until that last second. Êm game. Giờ xem team nào êm tốt hơn này. Con as well. RQ's prepared for this. There it is. They shoot it down. So no pings whatsoever. Zeta clears that it's not safe enough for us to hit this site. There are only 2 on the other, so we're gonna rotate instead. But look at RQ's adjustment. They say Time! I mean, sure, if they should have just enough time, I would think. But RQ says, well, let's leave it up to time. If not, we go for a 5v5 retake, Oh, right? We just God. all back out and make sure that we can be the one that swarms the site again. They don't even actually respond because they know that has to be someone waiting for that rotate. Yeah, and that's Ôi ôi, Sugar Zero. At long range. Oh god, Depp now with the bulldog. So Ui. here's those footsteps and he tries to Big take kill. one. Goes in for yet another, but Elmimore wallbangs him instead. Now it's gonna be 10 hiding around tree. Still no. somewhat unchecked, but here comes Xpharaoh. Oh, he fires it off. Wow. Oh, what a flick! What is this brain transfer? 2 down, and now Phải lột thua, sao thua ta? And 10, I mean, the blast back was so good too, but it was just too many members. Phải lột là thua. Với ông Zeta này chôn We thật. could say things like, well, maybe he should have popped out earlier, but no, he couldn't have, because he was getting spammed. He knew they were still watching that angle. He had to wait until the last second to catch them off guard, try to lower the numbers, but alas, by that point, he was the only one left alive. But props Ui, are thế thua đúng rồi, thế thua đúng rồi. lockdown and then constantly checking with the Omen ult to make sure they're still there. Thế thua đúng rồi. Put the pressure so Zeta rotates, and then already the members on A have rotated out into tree and main, where Zeta can't set up for the post plant. What a good adjustment. and they are now inching further to match point. Zeta's economy not looking great. I mean, just so patient with that one play. Can Zeta find that one thrifty win to pull them back from the brink? Xpharaoh got his sights trained down. Anyone peeking out of stairs, anyone peeking out of lane. He's got his teammates there to cover. Có rồi. as well. They're starting Cúc rồi. to fire down now. The RPM going over the edge. And Zeta still managing to close in the distance. Now picking Vứt súng up thằng Đép kìa, thằng Đép phun máu kìa. 10 tosses the Odin over because he's low HP. Trông vẫn cút lắm. Rồi cút luôn. Trying to retake with the rifles. They've got the Trông cút lắm. paranoia and it pushes Zeta back for a second. Depp trying to reposition. He's pulling out the recon, trying to give it a little bit more space. Sugar's here playing off of it, and the tiny bit of movement finds it, turns it into a one-on-one. Flips is just dancing around this, and Depp is watching the spike. Turns back around though. Tracking aim is good. It cuts Flip in half. An amazing thrifty. And all because they waited. They didn't actually go for the two-pronged attack into sight, right? They didn't send 10 in through the stairs at the same time. They wait to make sure, is there only one or two in Boathouse? Once they check, it forces Zafiro to have to focus on Ali. And then 10 says, I'm going to close the gap with the Stinger, because at that point, the RPM's just about the same for both guns. And 10's able to take down the Odin. It gives them something to hold Boathouse as a fortress. And while Flips tries for the run-and gun, Depp says, I'm not zoomed in. It's close range anyway. Just gonna drag my screen. And all of that was in Này mày cứ sau khi mình nói ra thì nó có vài cái sự thay đổi bất ngờ ấy bạn. Kiểu có những tình huống bất ngờ diễn ra ấy. back up. One round away from evening. Thằng đao này là AQ hết tiền này. Thằng đao này là Zeta lên 12. It's what worked. And here's the thing, at this AQ thằng đao này thì 13 luôn. getting close to Kỳ rào. It is a fight of focus. It is a fight of endurance.
endurance. Now EJ heard that trap wire. He's not going to get rid of it because he wants to wait to see. Kỳ nào. Rely on it to push even. Zeta thua đi á. Nếu mà dựa theo những phân tích của anh đang suy nghĩ bây giờ thì tình huống nó đang có lợi cho AQ. AQ đang hold được cả B, hold được cả A, hold được cả short. Chỉ mất mỗi cái mid rồi. Tình huống đang có lợi cho AQ nhưng mà để xem sao. LB more backs out because they've committed to A. RQ's movement is actually very accurate, but so is Zeta's. They're really working off of each other in terms of utility used. It's also a lot of microaggression because now they're trying to peek outside of tree 10, wanting to push this in as well, but you got to be so careful. The rest of it, he's just buying the distraction, buying the positioning while the spike gets delivered. Về A đi chứ. Về A chứ. And they're rotating now. Thôi về B rồi. Về B trông giống là AQ thắng rồi. Xong. GG. It's a timing. Oh my god, Crow is trying to push into this. Hold on. Bình tĩnh Managed này. Rồi xong. Arrive on site. Sugar Zero now coming out from B main, something that they maybe didn't quite expect. So he finds one for his troubles. Ôi tên kìa. Trông tên kìa. And EJ trying to stay alive around the button. The rest of them trying to push further in, but so many positions to clear. Ui, last. Turns around. Runs and guns it while he made to shut them down. I was really just focusing on will 10 get there in time, but he didn't need to. It was Laz and Sugar Zero. Xfero chữa. Phải ổn né đạn. Rồi xong. Half buy đến từ vị trí của AQ. Focus, because here's the thing, both teams were absolutely zoned in on that round. The way they moved around the... Rồi. Ồ má, phần đi về B mà nhìn cái đội hình của AQ nó rotate nhanh như thế mà vẫn đéo kịp ạ. Just a couple rounds ago, and then 10 closed in the distance. Gave depth at Odin. Không được em hiểu, mình phải dựa theo tình huống chứ mình không thể nào mà cứ nói bừa bãi thế được. Bỏ A. Bỏ A. Một lần bỏ A chưa chừa lại bỏ A tiếp à? Rồi xong. Tạm biệt tạm biệt AQ. Yeah, they're not able to clear it, and RQ knows what ultimates are available on that other side. They heard the orb. They're very afraid of this potential showstopper. And Zeta, they clear it with as much other utility so they can save and he gets the kill! A stray shot catches on the Flips' helm! Okay. The rest of them going in for trades outside of heaven. And Tree. But what Zeta are not committing. Yeah, now here's what Zeta doesn't quite know is what the remaining weaponry looks like. Elmimore will be able to pick up that Bulldog again. Okay, so a rifle recovered. 2G's timing. He saw the foot. Oh. And 2G says, I'm not committing. If you're there, then most likely you're covering you. Địt con mẹ mà trông đôi khi là Zeta cút này. Địt con mẹ tự dưng bây giờ bí không? Trông giống Zeta cút vãi lồn luôn, đéo hiểu vì sao. 1, 2. Rồi 2v1. May cái đời chúng mày. Địt mẹ mày. Tự dưng quyết định đánh chậm mà tí thì cút. And I like it from both sides, quite frankly. Depp uses it because at the very least they need information on where they're hiding for sure. They need to push them out so they can't use their run and gun weaponry. Zafiro would just Crown giết mạng này là đẹp. Mạng round sau Crown có anti. Trốn đi Crown để đồng đội còn bắn được. Vãi lồn ạ. Ông Crown này cục vãi lồn ạ. Đứng sang phải một tí nữa thôi. Đứng sang phải một tí nữa để cho thằng địch nó phải dạt rộng ra. Đồng đội còn bắn được. Vãi lồn, đừng nơi nó bắn chết con mẹ mày luôn, đồng đội này đéo đổi kịp. Ten anti, last anti, Crown anti. Bên kia có mỗi lớp Mimo anti. Rồi hơi mệt đấy. You have three, or you have the showstopper and then the no command to break in. You still have things like the from the shadows and then the neural theft for insurance. Everything is there. Meanwhile, RQ, yes, you have the rifles, but you really just have the lockdown to work. And Elmimore needs to stay alive for that one. That one lockdown is RQ's ticket. Vãi lồn đánh nhanh luôn mà. Phá hết đồ luôn. Phá đéo còn cái gì luôn. This positioning is a bit risky. Just around inside this dark cover. Now he sneaks into stairs. 10 pulls out the showstopper. But he spins too much. Elmimore catches his head instead. Pop flash coming out from Crow. And
going in to clear out the site. Lockdown, although deployed. Oh. It's gonna be Safaro on top of DyAC. Oh. Finds a couple more headshots. EJ coming in. Sugar Zero quite able to bring Zeta over. Vãi lộn ông Ray. Vãi lộn ông Ray gì? Quay cái lồn thì thế nhỏ. quay trông cay vãi lộn. Thua về ra ngoài trông cút vãi lộn. 12-14. 14 dành cho RRQ. Không, nó có bị Sova giết đâu. Nó bị thằng Killjoy giết mà. Nó bị thằng Killjoy giết mà. Nó quay ấy. I mean, this. Mic lag à? Chịu bạn ạ. Mình đã biết anh đã biết phải làm gì. Có anti của KO thì không vào. Không vào gì cả. Để hết anti của KO rồi thì bắt đầu vào. Là thứ nhất. Thứ hai là vào xong anti lại đi lẻ từng người một. Chết. Chết trong chả đuổi mạng được. Thành thua. Mình đang ở Sài Gòn. That's been doing good for them, but curious to see if maybe that's part of the mental stack they add here in overtime, but of course on the attacking side first. It's going to be the typical just quick battle here for a main control to start, but I can't imagine RQ is going to run right into the site. Okay, thankfully not a big clash either, but getting closer to that null command though, something that they're looking to prioritize if things get dicey. Surely, you're at 2 points away from flip. But at the same time, this is Zeta now aware of the RQ's presence around A main. And here's the thing, they don't không check cái trap rồi. They shot out the camera. Okay, không check cái trap rồi. They didn't fly the drone low, but now you're like, okay, well, now we gotta start shocking. Mày thế. So Zeta just trying to watch down this one spot too. 10 and Laz up on top of heaven. Paint shells are gone as well. You have to give it the site if you're Zeta. You have to wait for the retake. And that's them backing off now. Crow positioned around tree, but forced to reposition. Elmi Moore is just so good around that one spot. Here comes EJ, white swing into Laz. And the door's been shut. And they waited to plant the spike just in case, so they had more members to fight. RRQ knew that the fast retake might happen. Các lần ai giải thích cho tôi thằng Ten nó vừa làm gì không vậy? Up to death, and he's trying to go full turn mode. Safaro needs to hide. Spins around, but the hop up onto the top of heaven window. Wow. I mean, just listen, as soon as they see the cam, they try to clear for the trap wires. The fact that they got that initial trap wire was so important. Đâu? Cái shock đạt phá vỡ, cái shock đạt của Sova của thằng Esfero phá vỡ. Wow. Ten. Wow. Chơi kiểu gì vậy? Không mà lại thua còn đánh dưới. Phải bạn không cùng sửa nhé. Bao giờ mình bắn á? Năm sau bạn ơi.
Just going to play for this potential battle, and the EJ op off. comes out like we talked about. He's peeking out mid. He's looking for them around tiles. Thua rồi. 14-13 cho RDQ. Top mid as well. Xong rồi. Where are you going with this? my Xong rồi, God. xong rồi, xong rồi. Team is helping him so much, and he catches onto Tensei. Xong rồi. Mất đủ lead xong rồi. Elmimore needs to stick around, but Laz, he's stuck now. Oh God, this is so oppressing for Zeta. Oh, and they all get out. Wow, Elmimore, the GG. hero bodyguard here to keep that operator alive. And again, EJ doesn't commit to the operator in the second half, and he buys it with no armor here in overtime. And it pays off because Zeta did not expect it. Vãi lô là phát đấy mà gặp coach Kiwi chắc là có ăn cắt 5, 6, 7, 8, 9, 10 rồi. Didn't see it at all in the second half. Yeah. First 30 seconds gone, and Zeta are kind of at a loss, trying to explore mid, trying to get further information, but off of that one pick, RRQ, look at how much discipline they have. Well, you're talking about focus. This is sheer commitment, sheer will. I mean, because the Raze is dead. There's no speed on the side of Zeta at this point. You don't have anything else to really work off of. And if you come B, that turret and the nanoswarms are going to spend so much time so that Zafiro can start to... 20 seconds. And so now Zafiro... 20 giây, chưa vào sai nữa. Thua rồi. Oh God. Rotations are perfect. Elmimore's just anchoring down the site like nobody's business too. It's the same thing that we see before. 15 seconds left. Sugar Zero trying to push in through, and they might be able to get the spike down. Let him cook. But the retake protocols are in place. RRQ just waiting for the green lights. Shorty outside of stairs. Sugar Zero is trying to sao vậy? down. Depp using the position that Sao vậy? Pro managing to find one. I mean, even before that, this was advantageous for Zeta Division, but now it's looking even better. And RQ's just setting it up, but there it is. The first shot fired off. Coming out the lane now. That's blocked. You're trying to go through. EJ, you're too low. And it's just down to this position. Sugar hops up. 20 giây, team địch còn Killjoy full đồ trong side B. Boom! Chết. 5v4. Ủa? Buys enough time for Zafiro to come in through the smoke, and the round ends off of time. And just because he could not win that duel, it all falls. 4v4. Trong khi rõ ràng full đồ, còn Sova đứng gần, đang hầu cung check các kiểu, còn cả Molly các thứ luôn. Ra pick chết. Sáu giờ 5 rồi, chưa xong trận 1. Thế này chắc sẽ đến 10 giờ. Mình đang xài webcam gì á? Cái Razer gì ấy. Mình đã biết đó, cái này mình scam ở bên Blitz. Đeo có thể đeo cái tên bạn ạ. Mình thấy có cái webcam để trên bàn thì mình cứ cầm đi thôi. Zeta Division. We have no ops, of course, on the attacking side of RQ either. RQ looking at a similar default setup as that previous overtime. No, they're actually going to fight for mid control this time, so still a bit of a switch up. Again, it's that mental test. The last time that these two teams faced off during the regular season of Pacific, it was Zeta who took it over 2-1. They didn't go into overtime. Cái webcam của mình ấy, cái webcam của mình ở Blitz ấy, không phải của mình mà là của Blitz, nhưng mà là dành cho mình ấy, thì nó là cổng Type C á, không phải cổng USB á. Cái máy của Hồng Anh không có cổng đấy, hay không dùng được. Mình lấy mẹ cái khác về. Biết rồi, lộ này, AQ lộ này. 4v3 bằng một cách nào đấy Zeta sẽ thua ra này cho mà xem, anh em tin tôi. 4v5 thì thắng, nhưng mà 4v3 này thì thua. Tin tôi, bằng một cách nào đấy. 1. Thằng này nó móc hết. Thấy không? Fero nó móc hết.
from a main. Ted's still waiting for it, but it's Going a through timing now, Xpharaoh! Oh, the spray transfer is good! Elmimore coming out from hell! Tôi nói gì ạ? Knocks off the win from Zeta. Saphira with the patience until the duel starts happening in the site. He doesn't. Tôi bảo mà, bằng một cách nào đấy thì chúng nó sẽ thua được round này mà. Out from these guys. They had Không hiểu. down. They had everything. And the op again. Oh Because god. surely you don't expect it to happen again when they lost that round in overtime. One more time. Here we go again. Checking out top mid. But They were this waiting time for it. Pick lỗi rồi. Pha này EJ pick lỗi rồi. EJ pick lỗi khỉu tay rồi. Golf, the rest. Khi bạn cầm ngắm bạn phải wide swing luôn. Khi cầm ngắm bạn phải giặt luôn đấy, chứ bạn đéo được pick kiểu đấy lộ tay phát chết luôn. Comes through. Oh, Flash to seek out. And this allows Saphira to go back to mid because otherwise Đợi tí mình check kịch bản mất. stack 3 and 1 and just hope that the turret does enough. Hình như kịch bản là 14-14 hay sao anh em ạ? Clears out to make sure Laz isn't already in mid. So they know that Zeta's still just waiting around for more information, which honestly in RQ's position as a 4v5, they're welcome to hear. Nếu mà kịch bản mà bên Riot gửi cho mình thì trận này 14-14. just trying to defend again once more. Wine taken by Flips, which allows them to really focus on Tree. Chuji is looking to get one kill to try to equalize before he gets out. Rồi xong. 5 vs 1 ở B. 5 vs 1, chúng mày mà thua. Chúng mày mà thua thì thôi. 5 vs 1. Chỉ nói thế thôi, 5 vs 1. Do you have what it takes? Oh no. They know exactly where he is. Trying to hop around, but the paint shell is going to be tough. Laz clears out the flank too. Here comes Pro. Here comes Den. Thấy không, tôi bảo mà. 15 seconds. They should be able to get the spike down. Went through though, flips from market. But the door's closed. Gucci. Thấy chưa? Bảo rồi mà, tôi cầm kịch bản trong tay mà. Thấy chưa? Bây giờ tỷ số này, bây giờ tỷ số là để check phát. Tỷ số bây giờ là 16-14 cho Zeta. Kịch bản tôi cầm mà. Yên tâm. This best of 3 started, it's about to be one of the most epic matches we're about to have in Pacific because they're pushing each other absolutely to their limits. And what more could you ask for when it's the last chance to prove Tin chuẩn nhá, tin chuẩn nhá. To champions. It's time to show us everything you've got. And they're doing it right now. Crow with that little crouch move just to take down EJ. And we're back to an RRQ attack. Lộ rồi. Fake lộ là fake TP rồi. Ôi, đội bạn đổi đẩy. AQ đẩy nhanh tiến độ rồi. Bắt đầu chiếm mid nhanh các thứ rồi. Didn't spot out EJ though. So now maybe thinking that market might be Fake shot đánh B. Drone being used to clear out short. This drone's trying to bait them into mid, right? Because he already took market. Vãi lô là last ở trong side một mình ạ. Thôi cút rồi. Cút rồi. And Zepp has an Odin which they might not be aware of. If he gets the right timing on this, if he gets the information, the sprays could be good. But here comes EJ, tailwind prop. He comes in to save his team for a second. Fragment takes out EJ though, and then the glass. Look at how slippery he's being with this. Hiding on the other side. Lát vãi lồn. Gets the first one, trying to track it across, but Elmimore takes him instead. Sugar Zero comes in for the trade for 2GE. Takes him down from the stairs. Vãi lồn ten à? Ten à? There's so much time to work with. He swaps over the shorty. Because he guesses it. Ducky He is just guesses playing the it box. safe. Oh, he's coming back. He saw the Nó nhìn thấy rồi, ten ơi! Play it safe. He needs to go for the spike plant. 10 is trying to be patient about this. knows where it Shroud is. a step. Okay, Oh. that should confirm everything he needs to know. Boombot goes through, and all you need is one headshot. One to give your team the win on defense. 2GE trying to play safe too. Not wanting to pull out utility. 10 slowly inches up back. Tries to find the end. Ôi trời ơi! Địt mẹ mày! Đời bố mày chưa gặp một thằng nào nhảy xuống ở chỗ đấy đâu Ten ạ. Chưa! Ta chưa gặp một thằng nào nhảy xuống ở chỗ ấy đâu. Ôi vãi luôn ạ.
đéo nhảy xuống ở sát tường nhưng mà lại nhảy xuống ở chỗ xa để cho địch bắn chết. Ôi trời ơi. Once again, starting with that win on the attacking side. Now both of them, they've been winning their attacking sides in overtime. Well, this has been the pattern, but this time around, it's EJ without an off. He's just peeking with the Vandal, along with some flash for sure, but doesn't quite find too much. Yeah, but the immediate utility trade in mid as Ngô well. Công Anh. Both of them. DCMTINZ mà Z nằm ngang. Cảm ơn Nghĩa anh em. Mày ten set này hơi Shopee vậy em ơi. This time, Zafiro is one step ahead. He is way pushed out. Oh my god. Xong rồi, GG rồi. Check him. Mày GG rồi. Just hiding it from Gelato, but Sugar Zero kind of had an idea. Maybe he saw his Ui, barrel. I mean, Sugar Zero bắn 28 mạng, quên mất. And that's the first step. One opening pick. And then they pump on the brakes again. 1 minute left on the timer. I mean, time is absolutely in favor of Zeta because without the Sova for RRQ, they have to choose either a stack or. Rồi xong đội bạn stack B. Neither one feels good, so eventually they have to commit to that Elmi more singular hold on A site again. They're banking on B because that's where Zeta's been. 30 giây à? And they would be right. Flips though on the market. He's still alive, still kind of presence known. 2GE now. Tên, đợi đồng đội, địt mẹ mày đứt. Rồi. Personal this time. 10 takes the pick. 2v4. But the showstopper comes Oh. online. Cái round trước mày chỉ cần giết một thôi tên ạ là thắng mẹ mày rồi. Giờ mày giết 3 để làm cái lồn gì? Four enemies and a rocket launcher. Yeah, it's just for time. He just uses it for time. Just don't come into the site. You're not winning, and we're going another round. Help me more. The world against him. He still tries. Has to go for it anyway. Down from stairs, slowly clears all the angles. Ui, Sugar Zero bắn vãi luôn. That brings Zeta to another OT play. Oh, it's been a while since I've run out of time. EJ 28 mạng, Sugar Zero 29 mạng, Dep 28 mạng. What a map of ascent this is. No, I guess he didn't see. I guess he just assumed. The fact that he assumes that, the fact that these players are so focused. Chơi game. We're going into the 31st round on map 3 of a best of 3 in LCQ Pacific is downright impressive. It's like you talked about, Will. This is that true test. Tình hình là 6:30 rồi nhá, hai thằng Zeta với RQ nhá. 6:30 rồi đấy. Nói thế thôi đấy. Back to that same side, Zeta trying to switch up their positions. Laz back towards mid. This is a good switch up. This is not a default that they've commonly done. They did plant Laz once in the second half, and he was not discovered by RRQ. Saving one. Let him cook. Camera outside of B main. They're trying to fake it. Lùi. Because if after the drone they rotated to A, they would have to waste time. Sóc đạt trượt. Traps that aren't on A site. Cái lồn. They're still gonna try to clear it though. All right, that does. Thế mà cũng phá được chắp ạ. Oh, and it's the fragment that kills Dep. Yeah, probably just a shot through as well to really secure it. Cái lồn nào nhỉ? But the camera not shown just yet. They're saving it for the retake. Oh, but it's been spotted now. 16-15 cho RQ rồi. Khó mà cứu ra vậy lắm. Thằng Xfero nó đi móc rồi kìa. Khó. Zeta just has no choice but to push up front. They need to clear out Boathouse first. But look at this hold from Elmimore. Double kill first, and then EJ to clean things off. Another OT starting off with an RQ attacking win. The fact that they're still trying new strategies, new post plans, new retakes on the 31st, 32nd round. I mean, not just the IGLs, but the entire team, all 5 players on both sides, really focused. I mean, sure, not all of them are the ones getting on the frags, a lot of them, in fact. But so impressive, Sugar Zero already on that 30 bomb, EJ one away as well. I mean, chắc được rồi. Làm gì ở trên đời này có ai cứu OT được mãi đúng không? Làm gì có ai? GG rồi. They're changing things up this time. It's Elmimore with his utility on the A site, Will. And they've emptied it. Before, he was anchoring the site, just trying to hold. But this time, they're saying, let's hold on to tree. They must have
a new retake Được rồi. or just one that they haven't 20 cái gì giờ này. Switching things up, and then this dark cover, it buys up so much time. There was a drone from Zeta just to kind of buy presence around mid too. But look at how our Khá là chắc chắn. Tỷ số là 17-15. I believe that nanoswarm was taken out by the shock dart across the map from depth, so that forces them to have to smoke off A or mid into tree. Okay. So it comes down to this A main push then. You smoke off the door, you smoke off the off angle, but then EJ arrives outside of heaven. They try to clear it 0 points. It was a blind shot from Elmimore that takes them down. Now the spike has been dropped. They pick it up, they go back in, plant the spike, but they've lost one teammate. One set of utility. Paranoia is still available for 2G as well. 10. He's going in. What? Oh, with the Phantom Sprays, but it doesn't quite connect. Elmimore now has the advantage. This could be our RQ's round, Will. And they're going in for it. Every player up on top of heaven looking to waterfall down, but that! Oh, it's a double spray! 2G answers back with a shot of his own. Sugar's here now inside of hell, trying to fire it up, but the shorty does the trick. We're back to a one-on-one. And Laz, on the other side, goes for a jump peek, but it's the dark cover that blocks it out! 2G tries to stick, but a stray shot catches him in the face! I cannot blame 2G. You didn't get tagged first. You knew he jump peeked for the smoke. I cannot blame him. But what a devastating way to have to go another set of overtime. And Laz just patiently doesn't spray. He just says, I just need the headshot. I just need one bullet to land on the target. And he is successful. Round 33. Bây giờ mà AQ thua ra ngoài là thua luôn đấy nhở. 3 lần dẫn rồi, cầm vàng mà mẹ mà để vàng rơi 3 lần rồi. 3 lần dẫn rồi. Thôi. EJ still flicks on the dime though, and then Elmimore coming in with that support from Tiles. Now in towards mid, Exprero leapfrog. Cứu round sau nhạt vãi lồn mà, cứu một round đấu căng thẳng vãi lồn, xong thua round đấu nhạt vãi lồn, thua con mẹ bây giờ nhanh. Dẹp con mẹ bây giờ nhanh, thua round đấu sàm lồn vãi lồn nữa. Without a choice, it's gonna be RRQ. We're talking about the battle of focus. Anh Lát ơi, anh đứng dưới cả thằng Crown rồi. Uầy, thằng Crown là 26 assist kìa. Sugar Zero 23 assist. Quá tam ba bận, lần này đến lần thứ 4 rồi. Just prepare on both sides of the map. He's going to help push out and then maybe go back to mid. But is that far? Well, not right now, but once he goes, once he goes to market. Okay. Flips is gonna beat Flips. What? Flashing on his own. Ủa? Nó mù mà? Phim này đó? Ủa? They had the paranoia as well, and he still couldn't get the kill. 2G thankfully stabilizing for RQ's sake. And then it's that dark cover instantly to block them off. He needs to get out of sight. Refusing to back down. They want to go in for this. Ai muốn thắng xin nhường cho thắng, ai muốn hơn xin cứ việc hơn. Bị phải đúng nghĩa luôn đấy. Into wine now. Laz pushing into tree. 2G needs to wait. He needs to just wait because once he shot that drone from heaven, it pretty much signifies, unless it's some crazy trap play, that it's empty. And of course the trap wires are broken now, so Zeta very well aware of this potential flank. Sau lưng kìa. Oh, they're trying to block off heaven, but they gotta be aware of tree. 2GE, now they're coming through. EJ prepping up the tailwind. They want to go in fast, and Zeta might not be prepared. Sugar Zero on the side of Generator, Death inside of Hell. They hear those steps. They hear those teleports, trying to go in for the go. but it's not good enough. Go! They might be the ones to bring it over the edge, unless Death can do something about it. Fortis, Fortuna, Archivat. Fortune favors the Bulls. Triple kill now outside of Death, and the quad. Another overtime. Death after Laz. I mean, this is the Zeta story. Let's
Ôi vãi lồn. Ôi vãi lồn. Ôi vãi lồn. How in the world does RQ all fall to the hands of Depp? Oh my god. The child of God. And with his hand, he waves his Hai team này là kiểu ấy, ôi mày thắng đi, ôi ông thắng đi, ôi ông thắng đi, ôi tôi nhường ông thắng đấy. Đi con mày đéo hiểu chơi game kiểu gì. Đùa. first team, I believe, that takes it on the defense. Yeah. I mean, it's clearly the defense that's really been shaken up here in the overtime. And a lot of it is because even if you have the numbers lead, the retakes, you start to rush. We're not seeing the clean peaks when it's the retakes. You see it when it's on the attacking side, but something about that timer beeping down, starting to get to him. And it, of course it does. You're now going into round 35. The longest yet. Such an unbelievable test. And the players are living up to it. Every single one of them so hungry to punch their ticket. Hai team này cười vãi lồn mà. Pop flash up in the top of the air, and it's EJ looking for this A execute up on top of generator. He takes down Sugar Zero, kicks him into the Thế mấy thằng Zeta lại bắn cỡ bắn thủ vãi cả lồn, buồn cười ý thề. Mấy thằng này chơi bắn bên thủ vãi cả lồn. not even needed. The rest of RQ just Đi cún mẹ mày đùa bắn thủ vãi cả lồn. going their way. Again, though, as impressive as Laz and Depp's clutches were. Nhá, bây giờ nhá, tôi bảo anh em nhá. Bây giờ nhá, thề luôn nhá, AQ nó thua thủ ấy là vì sao? Nào là Sugar Zero làm 2, làm 3, nào là Depp làm 4, nào là các kiểu Ten làm 3 đúng không? Nhưng mà mấy cái thằng Zeta này ấy, nó như kiểu là đi con mẹ mày, buồn cười vãi rồi, đéo hiểu. Nãy giờ ấy, AQ nó cứ đi mẹ đóng mid với cả đóng A main ấy, không chiếm A main đi, cứ cho nó cái A main miễn phí ấy. Chẳng phải đéo làm được cái gì cả. Và bắt đầu bò nha, thua rồi. Trong cái kiểu bò nha, bắt đầu thua rồi. Bảo mà, trong cái kiểu bò đã bắt đầu thua rồi. Xong bây giờ hai thằng kia vào B chết này, nhìn này, vào B chết này. Adambot nổ phát là thằng Xfero giết này. Đấy, bắt đầu là thằng Xfero giết này. Đéo bao ngờ thằng Xfero đâu mà. So fast. And Elmimore's always been alone on the site. Laz. He's trying to sneak through, but Xfero is still there. Laz here's the hops. He should be. Gets the shot. But do they know? Here comes Xfero. Oh, spotted by Sugar Zero. Cái lồn gì thế nhở? Bọn này chơi timing kiểu quỷ à? Đi con mày chơi game kiểu quỷ con mẹ mày rồi ấy. Cái lồng vừa hết thì có quả smoke tới, hay quả smoke che thằng Xfero, thế là lát chạy vào được. Ôi chơi game kiểu quỷ con mẹ rồi. Out of nowhere. And then Sugar Zero on the flank this time, just like Zafiro always has done. A tiny trip too. And now just waiting for it. Sudden peeks out. Depp gets the trip. Flash. Crow. Now you've got to do it. Flash. Available at his belt. And he tosses it out. Vãi cả lồn, bố xin các con. Bố xin các con. Các con chơi game địt mẹ mày ma giáo vãi lồn. Chưa có một thằng nào thắng được round thủ bên từ OT đến giờ. Mấy round rồi? 12, 6, 12 round rồi, chưa một bên nào thủ được ạ. Cái lồn gì vậy? 12 round rồi, chưa một thằng nào thủ được một round. Bố xin các con. Sugar Zero. And it just seems as much as Lady Luck was absolutely and Destiny itself was against Zeta Division on Haven. Right now, the entire universe trying to will Zeta Division and Japan into the upper finals of LCQ Pacific. Give them your energy. Đúng rồi, bắn như này, đi con mẹ mày tin bạn cứ đánh mid và đánh A, cứ đánh canh B làm cái đồ bùi gì. But can they do it on the defense though?
Ngô Công Anh. Odin ra thủ mới nổi, thầy xét. Mày khó thật đấy. Cảm ơn Nghĩa anh em. Tại vì Odin không lợi lắm, tại vì sao? Tại vì chúng nó đánh A và đánh mid nhiều em, nó đánh B đâu. Bây giờ đánh B này. Tôi ngửi thấy mùi Zeta thắng ra vậy. Ôi tôi xong rồi. Tôi ngửi mùi chiến thắng của Zeta. Ngô Công Anh. Nhà hẹn 7 giờ đi ăn giờ còn chưa xong để đi tắm nữa đĩ mẹ. Những game này phải xem em Huy ạ. Đây rồi. Vâng, và chúng ta đã có người chiến thắng. Bây giờ chúng nó làm bây giờ chúng nó làm 12 round thủ nữa là đẹp, 12 round công rồi thì bây giờ chúng nó làm 12 round thủ nữa là đẹp. Xong rồi đến tầm 8 giờ chúng mình xem trận 2 là đẹp. Closest either team has been to the upper finals. Trial and error, just enough randomization, and the shock darts can't quite clear out the trips from Laz. Ui, line up kìa. At the same time, positioning, how they played it on defense. Now it comes down to this round. Can Zeta không có giới hạn OT bạn ơi. Làm gì có game nào giới hạn OT đâu. You've got the nanoswarms up on B now. You've got Zafiro in here to aid you. Flipstrider has to find a good timing. He has to try to go for these pop flashes, and Zeta does not want that. They're trying to push him. Lùi lại, đúng rồi. Địt mẹ mấy thằng Zeta này tỉnh táo rồi. Chơi game thế này mới là chơi game này. Đúng rồi, chơi game không phải như này mới là chơi game. Đừng để game chơi. Mình có hẳn 1 phút cơ, thong thả đi. That's the thing, you're spending so much time for this. Mất não á, này là có não à, này là chính xác vãi lộn luôn. Bạn nhìn thấy một đống smoke đấy không? Đi qua là đi qua mới là mất não ấy. Nếu mà nó mà đi qua lúc đấy đúng nghĩa là chơi kiểu chơi cho nhanh ấy. Đấy. Đi mà bây giờ B bách về. B bách về, 4 thằng kia giết 2 thằng kia xong luôn. Nhìn nè. Rồi, giao backside, biết 2 thằng backside luôn. And it just comes down to this boathouse position. They're dancing back and forth for it. They know they're up on lane, waiting for them to drop. 15 seconds left. How do you plant the spike? Def trying to get the sprays, but Crow going too deep. They're killed. RRQ extends this overtime. Biết nhưng vẫn chết. Địt con mẹ mày. Biết 2 thằng backside nhưng mà ông Ten vẫn chạy vào nhìn bên trái. Thau. Địt mẹ mày, quét 2 backside rồi nhưng mà Ten vẫn chạy vào nhìn bên trái. Thao. Thua thôi. Tí đâu, thua thôi. Lát làm quả đẹp lắm rồi, nhưng mà lát lùi về thì đẹp hơn. Mình nghĩ pha đấy lát nó lùi về thì đẹp hơn là nó chạy vào. À, đóng cửa. Dù gì giết 1 đây là đủ để bết rồi đấy, chạy về lấy lợi thế 5-4 đẹp hơn. Unbelievable performance. So much depth from both teams. All of these players, again, so hungry. And now we're switching things up once more. Laz with different trips. Look at that one on top of Generator on the A site. Oh, that's a good one. But EJ's not going through A main, sir. Yeah, that could actually just sit there the whole round. Rồi, pha này. Ôi, chắp kìa. Chắp lỏ. He activates them, tries to slip back around. Ôi xong rồi. Zeta cút rồi. Zeta cút rồi. Khó quá. Đặt chắp khó quá. Chắp để bắt cái thằng dash vào nhưng mà nó lại đi từ shot vào. Thế mới đen. Thua rồi. 21-19 là một tỷ số rất đẹp. Mình nghĩ thế. 21-19. Ten còn nết nhỉ, ném nết A main à? Không ném nết shot à?
Ủa? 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 Là như nào? 3-4, đội bạn đặt bom thắng. Ủa? 5-4 thì thua. Á lộn nào? Ủa? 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 Vãi lộn đã thua, nó thắng theo kiểu mà team bạn đéo có cửa để làm gì luôn á. 3-4 thành 3-0. Ủa? Không có cả smoke luôn cơ, đéo cần smoke luôn. Retake đéo cần smoke luôn. To the next round again though. And once more, Elmore, although anchoring the B site, Là sao ta? utility Mình vẫn chưa giải thích được. all switched up. They want to try to prioritize. Bọn này là farm mạng hay sao ấy, nó bảo là đi bảo anh em cùng, anh em mình đồng lòng bắt tay này, phá kỷ lục top frag. For B, they will know as soon as RQ makes their move out of A. If RQ makes it Oh, out they of A. even check wine. So they say, okay, well, if no one's working off of all this utility, are you guys just playing far back out? What's going on here? RRQ is hiding a lot of information. Or are you even on the site? I mean, they might be sure, yeah. encouraged to go in for a cheeky little peek outside of A main, and that could be painful. 2G's just jump spotting for this. Mồm mày, bắn phát mồm mày. Đấy biết ngay mà. Chết luôn, nết, chết. Bên trái rồi. Sóc đạn đâu? Sóc đạn đâu? Cái góc đấy là góc refine mà, góc đấy góc bạn mày ai nhảy check mà nên dễ bị vào mồm lắm. Tưởng là an toàn nhưng lại đéo an toàn. Cái góc đấy nó thế mà. Hay, phá chạm không phá được, nó bật rồi. Oh no, the 0 point. Oh, Elmi Moore. 15 seconds. Flips can't provide support. The fragment. Spike's gotta go Thắng rồi. through. Flips just outside the edge of the dark cover, finds a shot anyway. Rùa chưa? Will go down, however. And now Sugar's here trying to watch for the angle. The trip goes through. Last finds the shot. And Dep's pulling out utility, trying to fend them off, trying to catch a wall bang, but EJ tries to go for the crouch spray instead. Trades come through, and we're back to a 2-on-2. But health so low on RQ. Đéo còn nết, đéo còn gì cả. But they need the shots anyway. Zeta are just hunkering down in Boathouse. Come to me. But 2G is creeping One more shot, and he gets the first. Dep last. GG, địt mẹ, tự tin GG luôn, tự tin bảo GG luôn. Địt mẹ mày. Again and Dep, the child of God. Đi con mẹ mày 6:35 ạ. Ôi giời ơi, thế này thì bao giờ chúng nó bắn trận 2 đây? Ơ kìa, mời anh Indo đứng dậy đi. Hú nữa đi. Đứng dậy đi. Đi con mạnh nhằm ngồi lâu mỏi chân, đứng đi. Một đội là Nhật Bản, một đội là Indo bạn ạ. Không, vẫn còn nhánh dưới anh em ạ, vẫn còn nhánh dưới. Vẫn còn nhánh dưới. Đã luôn ạ, cái bọn RQ ấy nó chỉ có tự trách mình thôi. 6 cái match point đúng không? 6 cái match point mà không làm gì được thì không dứt điểm được thì trách ai bây giờ? Trách mình thôi. 6 cái match point, đéo phải là 1 2 3 4 mà nó là 5 và 6 luôn. Không dứt điểm được thì chả có trách ai cả, chỉ có trách mình thôi. Cảm ơn Vũ Nguyễn Thái Tuấn với 10k qua MoMo nghe. Coi có một trận mà mệt luôn anh ạ. Anh còn một trận nữa thì coi các em ạ. Vãi cả lồn ạ. Cảm ơn hai thằng đã giúp tôi thì có một ngày ý nghĩa. Iyo. Cả ngày chỉ có đi mày gọi đồ ăn, ngồi ăn, xem giải và ngồi ăn. Tìm con mèo phát. Cookie. Con mèo đâu nhỉ?
Ủa, gầm giường đéo có. Ủa, ủa gì vậy? Ơ, đâu rồi? Em đâu ở mô? Đâu rồi? À cái địt con mẹ. Nó cái địt cái con mẹ mày, bố mày gọi như thế là mày trốn ở đây. Nó trốn nó nhìn mình luôn mà. Làm gì ở đây? Ui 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 ui. Mẹ mà nó trốn dưới cái rèm cửa xong nó nằm nó nhìn mình ạ. Cay thật. Ở dưới này nào này. Vãi lồn nó đen vãi lồn luôn đi. Nó đen xì luôn ý. Hello Hòa. Game này thì mình nghĩ là secret ăn. Con mèo á, con mèo tên là Cookie. Nhiều con chó đang nằm không? Nhìn nó nằm kìa. Đéo hiểu chân có cái gì ngon, thích liếm vãi hồn. Lúc đéo nó cũng liếm bàn chân. Đéo hiểu. Đói à? Đói à? Đéo tin được. Nhà có hai đứa, kỳ quặc vãi hồn. Thôi, chơi với em đi. Hai đứa ra đuổi nhau đi. Chơi này này. Đơ rồi, hai đứa nhà mình đơ vãi lộn luôn. Con chó nhà em thích liếm mặt con mèo anh ạ. Mà mày con chó nhà mình nhá, mà nhìn thấy con mèo nhá là nó chạy xa. Ăn gì buổi tối bây giờ nhỉ? Hồng Anh bảo là ăn món gì cho chúng nó ăn cùng luôn.
Hồng em ạ. Bún đậu trong này ăn hồng ngoan. Cả ngày chỉ có ngồi xem giải và lướt Shopee Food. Tài thật chứ. Anh ở Sài Gòn đấy mày. Nước mắm kẹo là nước mắm gì em? Hủ tiếu sa tế à? Anh kéo thử xem có gì không. Kiểu kéo đi kéo lại cũng chẳng có gì mới ấy. Vậy hả? Kiểu nó sệt sệt đấy hả? Trời ơi! Mô ơi! Đi ra đây! Chân đây! Chân kia nữa! Đi vào đi! Ăn cơm buổi tối béo lắm! Đang tìm xem có gì mới mới ăn không. Bánh đúc. Bánh đúc. Toàn bánh đúc ạ. The fuck. Gà rán á. Mình không thích ăn đồ ăn nhanh. Bánh mì trước mình hay ăn cái bánh mì gì? Bánh mì cái bánh mì thịt thịt viên đấy, thịt viên xong rồi có sốt như kiểu sốt teriyaki ấy, ngon vãi luôn. Mà quên mẹ tên rồi, không biết là cái gì. À không, nhưng mà tránh ăn cơm vẫn đỡ hơn đúng không? Nói chung là mấy món nước ấy thì ra ngoài ăn ngon hơn, như kiểu bánh mấy cái kiểu bánh canh này các thứ ấy ra ngoài ăn ngon hơn, kể cả bún bò ấy mình cũng thích ra ngoài ăn hơn. Chứ mà về nhà thường hay gọi mấy món đồ khô ấy, kiểu đồ khô này, trong kiểu bánh mì cái thứ ấy. Anh Công Anh có biết đá bóng không? Cũng biết biết. Trời ơi.
Bánh mì thịt bò nướng. Chồng cuốn hút đấy. Bánh mì thịt bò nướng Bảo Bảo Nguyễn Thượng Hiền. 5,7 km. Oh my god. Mẹ mày ăn bánh mì thịt nướng cũng kêu là vua. Mẹ mày biết bánh mì thịt nướng này bao tiền không? 25.000. Vua. Vua nào ăn đi. Mẹ mày ăn bữa tối 25.000 nhở? Hả? Vua nào vậy? Ồ mà. Vua nào ấy chứ? Đi con mẹ mày. Đùa. Bánh mì. Bánh mì 25.000 tiền ship 34.000. Chán vãi lồn. Ôi ôi. Dí buổi gọi nữa đi mẹ. Hủ tiếu. T không dung 123 đã uy scan 10.000 đồng. Anh ca ở đâu SGA? Cảm ơn tờ room 123 nghìn. Chung à? Chung 123 nghìn. Mình ở Phú Nhuận bạn ạ. Không được bạn ạ. Không mua mấy cái bánh mì có sốt đấy cho chó mèo ăn được. Chúng nó đi ỉa ấy. Các anh ở Phú Nhuận mà ra đấy. Xuống dưới nhà mà ăn anh. Xung quanh dưới nhà mình không có gì cả bạn ạ. Thế mới khổ. Với cả mình mà đi thì ai ngồi đây Watchparty giờ. Đúng rồi, chó mèo không nên ăn. Kiểu chó mèo mà ăn đồ ăn có gia vị nhiều ấy là nó bị đau bụng á, không nên. Chúng nó mà đau bụng thì mệt là mệt ai ạ? Là mệt mình á. Bọn công anh mới chuyển cách đây tầm 3 tháng rồi mới ra đấy. Bọn kia có biết nói không? Cho nó watch đi anh. Đợi tí anh hỏi nó có biết nói không nhá. Sao lại ngồi dưới chân tao này? Ây à, mày cắn ai đây hả Cookie? Cắn đóng chân đi. Em làm ngay chỗ Đào Duy Từ đấy anh. Anh chịu. Em Hoàng ạ. Anh có biết đường đâu. Hạt phải trộn thêm thịt cơ. Chó mèo nhà anh thế mà. Ăn hạt không không ăn đâu. Vãi lộn, ăn hạt không chê. Đéo ăn.
Bánh mì thịt bò nướng hay là mì tươi khô Nam Vang rồi anh em? Mì là gì anh em? Mì nó có thể là mì tươi mà nó có thể là bánh mì mà. Mì tươi ok, thôi ăn mì vậy anh em phốt mì nhiều quá. Mì tươi khô Nam Vang đặc biệt. Chả biết có những cái gì bên trong. Nhà có nước lọc không nhỉ? Bắt đầu cứ nghe thấy đồ ăn là em Momo ra ngừng mặt lên ngó. Thôi, uống nước lọc thôi, tại vì nãy vừa uống Phúc Long rồi. Một ngày không nên uống 2 cốc nước ngọt bạn ạ. Quá đủ rồi. Vãi lộn ạ. Chị nhà thuê phòng hay cần anh? Đây bọn anh thuê là một gọi là kiểu như là một cái căn studio ấy, kiểu vậy. Uầy, vãi lộn ạ, bọn mình đang thử ngồi search cái chỗ mà spa mình với cả Hồng Anh hay đi để kiểu massage ấy. Thế thấy người ta đóng cửa luôn rồi. Đóng mẹ cửa luôn rồi. Sau rồi kéo xuống dưới thấy group cộng đồng massage tại nhà. Massage tại nhà xong để ảnh bìa là đi mạnh nhà mày. Quái vật ba đầu à? Hạ ảo thật đấy chứ. Hay đấy chứ. Ôi trời ơi. Ảo thật đấy chứ. Mẹ mày hẳn 315.000 thành viên luôn mà. Đỡ. Đâu nhỉ? Cái đèn Hồng Anh đấy đâu nhỉ? Để cho anh em xem này. Hồng Anh mua cái đèn này anh em ạ. Đợi tí. Ngô Công Anh. Em cần cái địa chỉ. Cả assassin game. Trông khác luôn chơi đồ. Còn địt và đổi cả màu luôn. Ảo vãi luôn. Đấy luôn là anh em biết cái đèn này nhá. Cái đèn này ấy, nó còn có cả tiếng nước chảy, tiếng kiểu mấy cái tiếng nước các thứ để chill ấy, buồn cười vãi luôn. Cười vãi luôn. Trời trèo lên người làm gì hả mô? Lên giường nằm ý. Tao chơi với em ý. Quên.
Chỉnh lại cam phát. Hồng Anh có nhiều món đồ kỳ lạ lắm anh em ạ. Kiểu không có gì làm anh ngồi lướt Shopee hay có mấy cái ý tưởng thú vị lắm. Chết mẹ rồi, giờ chỉnh cam sao ta? Fuck man. Ôi sao cảm giác cam nó lệch ấy nhỉ? Ý dồi. Còn nhảy theo nhạc được không thì các bạn phải mua về các bạn xem rồi, chứ mình thì không rõ. Thế ông anh mua... Thế như Hồng Anh mua là 200-300 hay sao ấy? Chả nhớ nữa. Đi cảnh hãi luôn. Hả? Em mới vô giải này bắn trang gì á anh? Hả? Sao lại giải bắn trang gì là sao? Mình chưa hiểu lắm. À, bắn tranh gì hả? Tranh vé đi Champion bạn ạ. Tranh vé vớt đi Champion. Bọn là Indo lúc nào cũng sấy xác hả bạn? Lúc nào cũng sấy luôn. Đang tìm mua một cái nhà, kìa đang tìm mua một cái lều cho Cúc nó chơi. Nhưng mà sợ mua cái lều này xong về anh mô tranh mẹ mất chỗ nằm thì binh. Mua nhà để ở ạ. Ngô Công Anh. Cảm ơn em Milo nghe. Ovaltine chứ. Không bạn ơi, Tokyo là master. Đấy là bài học là nghe gì mình phải nghe cả câu đấy em Hoàng. Anh đang dạy các em là nghe cái gì phải nghe hết câu ấy. Có lịch trình bao giờ đi Hội An chưa em Milo? Xin đừng chơi game nữa, hãy nghĩ cho cuộc sống của bạn. Quan điểm.
Cảm ơn Duy Nghen. Master với Champion đều là S-tier, nhưng cái nào danh giá hơn em á? Kiểu Master nó như kiểu Master nó như kiểu MSI nó như kiểu là gì nhỉ? MSI ở LOL ấy anh. Còn Champion nó như kiểu là thế giới ấy, cúp thế giới ấy. Kiểu vậy ấy. Hoặc có thể nói đơn giản như kiểu là Master là minor ở CSGO, còn Champion là major ở CSGO, kiểu vậy anh. Thầy vẽ hộ em Phương ạ. Em Phương là tích cực nhất để Zeta vào được Champion được không thầy? Lúc đầu anh dự đoán là Zeta vào Champion mà. Anh đánh giá cái này cao nhất là Zeta xong rồi đến Secret mà. Em vẫn đợi anh xem xong trận 2 đi ăn Hà Tung Quyền đâu. Đi vậy à, mày chắc 11 giờ anh em ra đường nhá. Trong trận này có vẻ là địt mẹ mày 3 map. Xong lúc nào anh em đi lúc đấy cũng được. Làm gì đâu, ở nhà rảnh không à? Đồ ăn tới. Đồ ăn cái anh em ơi.
Dưới đường vẫn mưa, kỳ thật. Giờ mới vẫn chào sân à? Lâu thế. Mồ ơi. That we do have. Vẫn mưa em ạ. Không hiểu. Là mưa nhỏ hơn rồi. Ăn uống với hai con này áp lực vãi cả lồn mà. Từ chính ra cho người ta ngồi thì người ta mới cho ăn được. Má ơi, luôn với chúng mày luôn đấy. Địt con mẹ mày. Có một cái bát, mình lấy một cái bát ra đây mình để cho chúng ăn. Hai đứa cùng tranh. Mà mấy con em chưa kịp ăn thì ông anh quét con mẹ phát xong luôn. Đi con mà hai con này. Địt mà phận làm em khổ thế đấy. Always a little bit of jitters coming through. Nào, tránh nhá. Đi hết ạ. Mày đi hết ạ. At last chance qualifier. Genji, yes, they were a little bit Đứa obvious rồi in hai the con này. snap, but they still had that resilience to really carry them over to a win. So, I mean, have you fixed your mistakes? Do you still have that resilience, that persistence carried on today? Yeah, and if my eyes are going to be on Jeremy, I mean, he looked a lot more relaxed on that player entrance than he really ever has during the regular season. So see if he's really gelled a bit more, able to find his groove right off the bat, because some matches he would pop off, but others he would really struggle to find that confidence
to win some of those duels, to take some of those duels. Especially as that duelist, right? But at the same time, I mean, like the desk highlighted, you still have those IGLs, TS and Jesse Vashin. They are looking a little bit better. Now Meteor just dashing into the B site, but talking about that confidence, Jeremy finds that first frag. Yeah, such a good timing on that peak. They know that he passed the alarm bot. They realize no one else is coming in because the alarm bot is still alive. And then now the quick rotate from Team Secret as well. They're reading this perfectly. Shock darts and flashpoints just to keep Gen G at bay, but now they're going in for those frags. NB not quite landing the shots, but Jeremy does instead. With the ghost, he finds the triple. Dubstep coming up from behind now. 1-0 cho Team Secret. Down the spike plant. It's not going to be for long before Team Secret rushes in. Well, he does eliminate that first point of entry, and that's going to be C-Link, but now where does he go? Do you back up? You still have the recon bolt, but you need to defend the spike, so trying to go back for the angle, Dubstep puts that shot through his head. Yeah, so what TS does there, I mean, quite frankly, the best choice you could have made, right, to make sure it forces a 1v1 angle. If someone tries to stick the defuse, you're able to swing out, and he was looking for the 1v1s, but alas, he doesn't get the headshot right away onto Dubstep. Dubstep will do so in return. And Team Secret, but again, a good setup on B, and it's funny, we mentioned it right away, and Jeremy says, well, guess what, I came prepared, I'm ready to fight, I'm ready to take duels, I'm ready to take kills, and he starts with the top of the scoreboard in round 1. I guess that's the thing about Team Secret, right? Like Achilleos mentioned, this is a team that loves to work off of preparation, and now they've had 2 months to prepare. They didn't really switch up their roster anyway, you know, it's the same agents, same players, but that's the thing. I mean, maybe they're just comfortable on this and they fixed some mistakes. Now, a bit of a set play, paint shells outside of Garage. Yeah, a lot of damage done onto King, and for them to do something like that on the second round after they won, again shows the confidence that they're not committing to it. They just want to chip them to make sure Gen G cannot gain more information about the default setup so that Gen G can play the macro mind games. I love the semi-aggression coming out from Team Secret. And they're just tampering with it too, right? I mean, they're not blindly going too far in, throwing paint shells a little bit, holding down C-Long, and then pumping the brakes. Gen G are the ones who needs to find some of these duels, and of course, we know Meteor has the Marshall, but with these Bulldogs and some of these Spectres, Team Secret looks darn good. Yeah, and then the A setup as well. You have the Killjoy Dubstep waiting with the turret above his head, behind him on the boxes. All of these setups are so good, but all of them are so different than usual. And even then, they keep pushing out, forcing the issue to Gen G so that Gen G cannot get a better grasp of what the setup is. He's like, okay, well, there's the turret. Surely he's meant to peek off of that somewhere, but now they pinch. Look at that. I mean, as soon as he takes down the turret, everyone starts inching out from whichever position they were at, C as well as B. Now closing in the distance, it's an easy burst to finish off the round. And let's remember, again, on ecos, you know, or those half-buys, these are rounds where you want to continue to gain information, get some ult orbs, things like that. Gen G literally got nothing. All they got was, oh yeah, they have a raise, they can like paint shell out of Garage. Great. Like, that's cool. And then I guess sometimes they'll put up that turret, but they don't know. They never figured out where Dubstep was hiding off of that turret. Things like that. It's something that they have to start to try to figure out again in the next coming rounds, which means more time bought for Team Secret. Not the first time stuff like this has happened, although they did have a couple more thrifty wins from yesterday in that match against Talon. It's not something that Gen G is exactly known for, but they do have their rifles purchased up for this round. And I do like the weight from Sylvan on top of the box, right? Oftentimes on the bonus, especially on a map like Haven, the defense is going to want to push out from one side, try to gain control so they can narrow their options. But this time, the early drone from Gen G as well to counteract, to make sure that Team Secret cannot swarm a lobby. So Gen G trying to return the same favor of saying, all right, Secret, you're not going to gain better control. You're not going to gain more information. We're going to wait until we're ready for our execute. But the thing is it's not like Gen G's got that much information on Team Secret either. Yeah, that's why they're being so slow and careful about this. My eyes are trained on Jeremy as well as Envy because these are the guys with that utility. These are the guys with that pivoting position, especially on the B site. Now it's going to be the fault line sent out. Nobody quite yet spotted, but it does signal to King that there is a player here that I want to pick out. Yeah, and then of course that fault line signifies that the breach is somewhere nearby to help with that setup. So that means there's an extra member on B. They know they should have an absolute numbers advantage on A. Now the entry is going to be safe. The real question is can Borkum and maybe potentially Envy find the timing on Anh có sắp đặt đầu vãi liều mà. Well, he does send one shock dart and it kind of burns Got Dead down to 50 HP, but that's about it.
Now it's a 3-on-5 retake. King's so ready for this as well. Exactly. Just watching the angles. Oh! Zesivara thì 33 tuổi hay sao ấy, già vãi lồn. Take a step back because they have such a heavy numbers advantage. But now a rifle picked up for Borkum. Secret could do damage here. Whoa! Aftershock clears out Hell too, but still the rifles as they peek out. TS saves the round for Genji. But 3 rifles dropped, no armor saved on the side of Genji. For Team Secret, honestly, considering that they lost the first members, they didn't get, the stacking game correct on the defensive side, it's not a bad bonus round at all. Well, yeah, economy is still the name of the game, and it works out well for Team Secret in this one, especially with Borkum finding that frag towards the back. Gives them a little bit more space. And that's the thing about Genji, again, needing to be a little bit cleaner with how they play out some of these rounds. But you take what you can get. Yeah, I mean, again, we often talk about it with the half armors, you can still buy right back up, but that means this is, kind of the edge of that half right now. If you don't win this one, of course, your economy goes right into shambles. Ooh. But now positioned upside C. Borkum hears the footsteps and tries to block them off with a dark cover. Oh, the way this is set up, though, it's so so shallow. obvious. It's so obviously predicted. Oh, but he gets a first headshot anyway. Meteor down to 5 HP too, and he gets another! Showstopper coming out from Jeremy, just maybe by a bit more space, doesn't quite connect, but still, they know that these guys are all trapped inside C-Long. You just need to connect the shots. Unfortunately, they don't, so Genji gets to rotate back, but Dubstep, so cognizant of this, actually rotates towards this position where all he needs to do is to spray and pray. Gets a quick double and then Envy to clean up. And now an absolute economic advantage for Team Secret. But here's the thing, because of the way the smoke was placed, they expect Borkum to be in the corner. 3-1 rồi. But he twists it once more, especially after he gets paranoid and says, well, I'm just going to spray and pray in the smoke, close range, get at least 1 kill. He gets 2 for that gambit, and it absolutely pays off. Can't believe that actually worked out, but that's the thing about the paranoia, right? It's not a full blind, it's the near sight, so within close enough distance, he actually has the sense to go in for that headshot, especially with the right crosshair placement. And Team Secret, with the way that they're controlling the map right now, this is a good lead. Now another deep smoke from Borkum. Phải lộn lại giống trận Zeta, map 1, Haven, Team Secret pick. The recon bolt fired off on the default as well, and wow! Nhìn thấy rồi, Maybe a second. They should have seen him. They know Envy's there as well. They should know. They want to trade, Oh. and there is Envy. Getting the double. Sao kích lại không thấy à? Nhiều nhỉ? Continuing to push up A. Takes down the spike carrier, so now this is a big win for Team Secret, despite a good start from Genji. Yeah, I thought they maybe saw Envy Cái there, but maybe not. AMA à? Anh không biết nữa, anh để 2. Anh không biết nó khác gì nhau đâu em ạ. Anh thấy pha đấy là Kinh nó nhìn thấy cái cẳng tay rồi mà nhỉ? Kỳ ta. Maybe Genji was going to be able to do something off of that initial first kill, but it's a timeout. I mean, Ui, bắn quả kinh vãi lồn vậy. Đúng là tầm này rồi chơi game toàn quỷ. Toàn quỷ. Lại xem thì chả dễ à? Đúng rồi bạn, xem chả dễ. Quỷ đầu đàn crazyguy. Thiếu em, crazyguy 1. Đâu đây Thái Dương. The go-to default. And then you had Borkum going for a tricky play into his own smoke. So the question has to be, I gotta imagine if you're calling a timeout here, not only are you trying to get them to regroup, but you have these ultimates, go for a team play. Don't go for these defaults that are just waiting for picks. Yes, if you win, that's great, but you actually just have to power through, because otherwise Team Secret constantly pushing out after. Khổ. Cứ phải chứng minh là mình đần làm gì hả? Hả bạn Run? Khổ lắm. Good on set plays at times, especially when they're coordinated, but sometimes they take so much time to actually set that up. You can just say it like Going it a is. little bit faster. They're just damn slow. All right. Great way to summarize they're what I a just true said. Korean slash. Đúng rồi, năm sau vẫn bắn ở Seoul. Okay. Well, that speeds things up. We got an opening pick. Oh. And then Jesse Bass with that shot. Oh my God! He swings out of it. He gets the triple.
from Meteor just to stabilize, but that is such a big win for Team Secret. Now BenQ tries to get a little bit curious, but Meteor answers right back. Rolling Thunder online, though. It is a 2v2, but maybe you use Oh! it. Oh, no. Well, you definitely don't use it now. What? Oh, God, Meteor. It is Meteor after all, and this is a guy that has slammed down onto his opponents before. Ôi giời. But unfortunately, running out of blades, now 6 HP, tailwinding into that paint shells. Jeremy knows where he's A doing little it as bit well. painful, Whoa, but no Jeremy! way! He crouched down, and Meteor finds the shot to his head. I'm... that's not the ending I expected after the start to that round, because it looked like judgment was rained down, and Gen G had no return from it, but That's... Meteor, and these are always- the types of clips Yes. we're used to seeing from him, like last year. And I like it because he was a little bit shaky on Pro yesterday. Điều vãi lồn ạ, bắn như thế mà cũng chết. Bắn thằng Sova ấy, xa vãi lồn, 2 phát chết luôn. Bắn thằng Bridge chỉ 1 phát. Điều vãi lồn. Đéo tin được. Yeah, I mean, even Khẩu after súng you heard mạnh his vãi lều. into He the doesn't paint care shells. though. He doesn't. Uầy! It's a set play along with a recon from Jesse. Ơ, gì vậy? Allows him to pick up one early pick. Now in towards garage, dubstep. Oh, Ok. being What a swing. cloud bursted. Yeah, I mean, what a swing. Just catching that first kill as well, but then having the awareness to instantly swing back because you caught vision of the other member. And again, this is how, let's remember, this is how Team Secret took down DRX. Ông Goddead này hôm qua bắn cũng chán này. Goddead với cả Sylvan à. Hôm qua bắn hơi chán. Take over both on defense and attack, and then pressure you into this pigeonhole. Yes, sir. Along with some shotguns and classic right clicks as well. This time, Nhưng mà thằng Goddead là bị làm sao mà suốt ngày nó đeo nó gọi gì nhỉ? Để giấy ở mũi nhỉ? Quên mẹ mất rồi. Team Secret are doing that to a T. So Team Secret, they go for that recon bolt out, outside of A lobby, set up for that kill for Jeremy. Now what does that mean? So Gen G, Chảy they máu want cam to à? fight for A lobby control. They have to use all of their utility, Khổ vãi ơn. utility, to take control of it again, to push back Jeremy, maybe even the early. Mình có biết đâu. Mình đang hỏi mọi người mà. Mọi người hỏi ngược lại mình để chết. Mình đang không biết vì sao mà nó suốt ngày nó phải ấy thế. Hình như mình nhớ một lần là có người trả lời rồi nhưng mà không nhớ là vì sao. That buddy system that they've got going on, BenQ actually assisted dubstep with that paranoia. So Gen G has got to be a little bit more careful. Yes, the set plays are good, but you need to set yourself up for that. I mean, you can't just expect yourself to walk in the positions and expect them to be safe. So Gen G, they were ready for the fault line out into A main to try to fight back for control if they heard noise. But Sylvan shadow steps forward, hears nothing as we see this duel going on. And then they save the fault line. So if they continue that default into future rounds as well, this is a good response. And then the question gets thrown back to Team Secret about what will you do about A lobby? Well, Wow. all they have to do is to just Wow. swing out apparently. Dubstep bắn kinh á. Dubstep, hearing some footsteps outside of short, goes in for it, now sets up the nanoswarm. Teammates are here to help out as well. So despite Gen G trying to get a little bit of space, despite, previous sharpshooting, it's not going to happen again. Yeah, I should have mentioned, of course, it is an eco this round, so this one probably won't come to fruition. But Dubstep bắn 12 chết 4 rồi. Kinh vãi lồn vậy. listen, you're far behind, so it's gonna feel like you have to keep throwing gamble after gamble to catch back. Trôn gì? Secret đã bắn hợp lý vãi lồn. It's not like Team Secret has a Trông good mấy thằng read on Secret bắn vãi exactly lều what luôn mà. the setup was in A main. And that's why it's a little bit odd from Gen G. After winning some thrifties, like for example in round 6 with Meteor in the clutch, it starts to taper off, and that should not happen. Now they're sitting on 4 ultimates. Where's that set play? But Team Secret knows that this is what Gen G does, right? I mean, you just wait, go for the set play. Look at Dubstep's position. He is ready to exit that site if they get contact early. Now that they don't, I mean, they see a little bit of a response from that recon bolt, but they know the fault line was used early, so they're thinking that Gen G's going to have to wait until that cooldown. Yes, the Rolling Thunder's there, but relying on just that would be a little risky. Jesse Bash sent in an early recon as well, and so this A presence from Gen G should be confirmed by Team Secret. I think that's why they're playing so far back. Yeah, I mean, they're just waiting for the ultimates to come out.
And then they have their own to respond with as well. The Rolling Thunder prepared to be used on B as well if that becomes the eventual choice, which based on time, I think Envy's starting to get a feeling. I mean, they're using the drone on mid as well. They're like, okay, well, if you're not going B or C because of that smoke, surely you're going to have to poke at B. As long as Team Secret is patient enough with some of this, they're holding on to bits of utility still, you know, in the back pocket, it's enough to fend off Gen G. Envy is so patient on this. Surely you use the Rolling Thunder. Surely you don't just try to hold Come on. There it is. Now he's looking for them. Paranoia They're as all well. tagged up. Meteor will be able to get one, though, but that is just one. From the shadows towards the back, however, it has been denied, and here comes Jesse Vash, just swinging around, swinging, and then Envy to come in. Sylvan is trying his darndest to go for some trades, but he doesn't have enough time. Maybe he could have stuck it, but then you would be susceptible with the shot. So it's going to be the shot that comes through, but still the round for Team Secret. Yeah, dubstep, I mean, it was too late to run away, so he just sticks close to the wall right on God that level 9 rồi. I might as well try to do some damage whatever I can since we're stuck in this 1v1. Jesse Vash công nhận bắn hay vãi lìn, nhưng mà vào rank toxic làm anh. Thì cái đấy thì ai xem stream anh mấy lần cũng hiểu rồi mà. Jesse Vash to tell them, don't come here. Like we have things prepped. Don't come here. I'm gonna chip damage you. I'm gonna spot you. And so eventually they say, okay, well, down to 30 seconds. Guess we're going B where Envy is already prepared. I guess we just do it. Now it's going to be a similar play coming out from Team Secret, especially on towards A, but trận này nó cũng gọi là 19-1-10 đấy, nhưng mà nãy giờ Secret nó tận dụng lợi thế tốt hơn. Now they go in deep. Not expecting Meteor to be outside of A link, and that's going to be Borkham dead. I like that Meteor pulls back, right? You know that more are coming. You have the numbers advantage. You can reset. Ooh, a nice late lockdown coming out from King. The slight overlap might actually catch some players from Team Secret, and that's why they're kind of falling back for a second. But using the timing, Jesse Vash will actually find the first opening kill. Now, retake, not so bad. They might be able to push in a little bit deeper, but with those ultimates that we were talking about, Gen G now gets the time to delay. Meteor holding it for it. It's going to be King coming out, swinging out, God dead. Chạy thôi. Chạy thôi, mất súng ra. One round win. And a bit of that rushed lockdown coming out from Dubstep, right? Because they had to give up the entire site and Link, he had to use it from way back near spawn just to clear out the back side of B, just to clear out parts of that Link area so they can force out the fights and eventually go into the site. That meant they didn't have much more to work with to actually start the defuse and push out of the site, at which point. Rồi, bắn hay, bảo là bắn hay có quyền toxic thì nghe nó cũng hợp lý đấy. Nhưng mà cái lúc toxic đấy là nó phải đang bắn hay cơ. Chứ nhiều lúc bắn rank ấy, nó đâu có bắn hay đâu. Nó vẫn toxic đều mà. Chứ mà kiểu nhiều cái ai xem nhiều thấy quen thằng này lắm rồi. Ơ kìa. Ôi! It's a quadra kill, and then the ace! They had no idea that he was there, the sneaky Jeremy in the corner! And this is what Jeremy's so good at. He's so quick with his turns, with his spray transfers, with his flicks. There's a famous clip of him getting an insane triple kill on Ascent on B site, and this time, sure, a little bit of a lady luck on his side as well with a jump in from Meteor, but they sent the drone up. I mean, that's just insane. But the thing is the double blast packs are so much faster, so the drone doesn't spot him, and they think it's clear. I mean, that's that raised specialist. And now, discouraged from going into A, Gen G tries to explore with an operator towards C, but it's been smoked off. And this smoke, it's been so valuable. They've never Ngô Công Anh tranh thủ phân tích các đối thủ tương lai thôi anh. Cảm ơn Sang Nguyễn nghe. Wow. And the hunter will hunt down Jesse Vash bay lắm rồi đấy. And with that, good opening pick. A probably clear. Team Secret rotates around. I mean, King, he's going to have an insane peek, and he doesn't get it. Borkham's so ready for that one. Meteor still sitting on an operator. Last round of the first half, but he can't find anything out of it. You have to wait until you group. You got to give up the operator after you enter a main or a short, and Meteor has to jump in, but it does look like he's
just, you know, the tailwind goes off, and he's not able to actually dash in either. So maybe, yeah, you just look for that first pick, which Jeremy has no business giving because he has a showstopper. You only have 20 seconds. If they come in to plant the spike, he just pops that thing. Meteor has to catch him. Thôi em ạ, đừng đánh giá sớm quá. Mày map một lúc, anh em đừng quên map một lúc nãy của Zeta với cả Zeta với cả AQ cũng khác gì đâu. Đừng đánh giá sớm quá. He got the ace from before. Fending off Meteor, get out of my town. Yes, you have been operator. Yes, you're gonna get the flick, but how are you gonna deal against 4 more of my brethren? The spike is being defused, and it's going to be a 9-3 first half, William. Jeremy is so good when he's confident. He's so good. Listen to all Bình thường mấy đứa toxic kiểu bắn giải trung team nó toxic bằng 1/2 rank không anh? Này anh không rõ em ạ. Đúng rồi, map pick của Secret mà nên là nó bắn hay cũng là điều hiển nhiên thôi. Đừng quên là Secret còn bắn thắng cả DyAC ở map này á. Đừng quên điều đấy. $315 ACS. Mình nhớ có một trận nào đấy thằng Jing đã bắn con Raze ở map Lotus à? 600 bao nhiêu ACS ấy, vãi lồn. Kinh on. Anh bảo DyAC giờ yếu mà, yếu là yếu so với giờ trước thôi em. Yếu là yếu bây giờ so với các HyperX thôi chứ còn bảo DyAC yếu chứ địt bảo nó vẫn xích các team khác đều em ơi. Yếu thôi chứ không phải nó có liệt luôn đâu mà. Xem clip mấy con mèo con tập đi trông cay nữa. Need to see more. It's nowhere near it used to be at the level of praise. And guess what? This time around, Team Secret says I saw C in my alphabet soup this morning, and that's. Tưởng là người Hàn được em ơi, đỡ bị kỳ thị. And they're just going in for a scoop. Người lớn ở Hàn cũng không có vẻ là gọi là hiền lành cho lắm. And the rest of Team Secret sensing that danger, instantly pull off, which is a good move. But now back into garage, and that could be dicey with that wall bang. Oh. That allows him to escape as well. An excellent kill because if he dies there, Team Secret absolutely rushes in from garage to try to retake control of C site to go for that spike plant. But Secret, they're waiting, right? They know that they've done damage. They're trying to make sure Genji gets off of the site before they can go in for the plant. Unfortunately, Meteor is just way too zoned in right now. Mấy thằng này toàn tâm chấm hết nhở? Toàn tâm chấm. I would not be surprised if Team Secret goes for C again the next 2-3 rounds. Why? Well, not only because they've done that before and it works, yes, but quite frankly, that's what RQ did against DRX as well. And this is something that if the other team plays default heavy, it really puts pressure on them. Meteo 29 máu làm 2 mà. But if you're not used to stacking and going for just absolute perfect retakes on the other side, it really ruins you. This is the trouble of the 3-site maps, is that if you go in S5, you will always have Cục ơi, không trèo vào trong vali đâu. And that's something that I guess Đi ra. was counting on, especially in a series that we've seen before. They kept on going to that A site again. And now against Gen G.
I mean, the first one didn't work out. Who knows what's going to happen on second? But it's still a great round for Meteor. With these tiny bits of movement, tiny bits of shots, he gets them all. And it gives his team enough wiggle room to come back for a retake. Oh, come on, Team Secret. Where's the magic? Vãi lộn, giờ mà 93 cớp nữa thì ngày hôm nay dài vãi lều luôn đấy. William, you're overcooking. Well, let me tell you who's overcooking. Jesse Bash with the shorty on attack on Sova. Oh god, he's just running in. Now Meteor gets a free buffet of kills, I assume, as he goes in for another double. Rao sau nó rút dao ra rồi. Triple. Mẹ rao sau nó rút dao ra, nó ném rồi. Backs off here. You already have your blade sword. Let someone else Echo mà. get some ult points, all right? Like that blade storm's been online. Rao sau drop súng cho đồng đội, xong rút dao ra. Bonus khỏe. Mẹ bonus khỏe, vãi lồn khỏe luôn. Một Vandal, 3 Bulldog, một anti-Z thì thôi luôn đấy. Nhưng mà chắc không dùng đâu. 4 Bulldog này vẫn khỏe, chán. But an ace could be confidence booster, you know? Listen, Meteor has to find his own confidence, okay? Not at the cost Mèo of nhà anh á, tên là Cookie. I mean, especially when you're Gọi là Cúc cho nó nhanh. I do think that he's got it. 9-5, and this is a great start in the second Cúc trong half. Cúc con mẹ mày đi bạn. Cay vãi rồi, thì các bạn đã bắt đầu nghịch vali mình rồi. Đấy, bắt đầu đến giờ là tăng động rồi anh em ạ. Nó chạy khắp con mẹ mày nhà luôn mà. Đã bắt đầu đến giờ là tăng động rồi. Yeah, the anti-bonus, and while normally in the past during the regular season and playoffs of VCT Pacific, we saw them just barreling through, and they actually have the round lead. They start to decide that Meteor's way too hot right now, so we're gonna wait. It is the bonus for Gen G. Given the confidence from Meteor, it's very likely that it peaks out. Oh my gosh, look Caught at a glimpse. They need to pull him off. So they're trying to do that with the recon vault, with the fault line, and now pushing in. It's a commitment. However, yeah, Meteor hears those footsteps. He knows that they're coming through. Gets the first pick and instantly dashes away. Now TS is here to Ôi, assist cố thế. along with some of his teammates. But of course, Borkum comes in to help with the paranoia as well. Meteor Giết một is nữa. too hot. Still a thorn in their sides. The planets are aligning for him now. They can't handle him. Another headshot. Ui, But then vãi lộn, nó làm 3 rồi đấy. Nó làm 3, vẫn thành 2v2. Trying to fend them off with the nanoswarms and a dark cover on top of heaven. Borkum actually going back deeper into hell. Thế như sắp tới sinh nhật Công Anh rồi nhỉ? Ghế tân trà là ghế gì anh? Thì các bạn lại ông phải tặng chắc không có gì đấy đâu. It's a bonus. It doesn't matter if you're Kinh quá, ổn bắn toàn vật. What matters is you won. You even got, kept the Phantom for your troubles. Of course, some of you already had Vandals in your hands. And Meteor single-handedly bringing Gen G back into this map. I mean, look at how he swivels around. First outside of long, so good. yes, and then back to short. And that's something that you get to bring out as that Jet, and especially when it's Meteor. Gen G Global Academy là sao? Or Gen G, who's done this multiple 20-12. Maybe not the loudest, Team 3 thằng ở dưới cộng lại mới bằng nó. 8-6-6 bằng 20. Now that Blade Storm should be paying dividends, especially economically. A great fault line to cut off the entry as well, not the rest of the forces. Đang định mua cái ghế công ty học ở trong này. Shinsu gì đấy, chẳng biết nữa, 3 triệu mấy. Ngồi ghế công ty học một lần xong nghiện vãi rồi. Cháu vẫn ngồi Secret Lab nữa. Rồi xong. Lại mọi sự khởi đầu từ đây này. Ui. Quả flash của đồng đội bóp rái luôn. Goddead đếm quả flash bóp vào mặt của Meteor luôn. But unfortunately, he's flashed, and Team Secret finally able to regain their footing. But operators back online for Meteor, and this. Tầm này mình khuyên các bạn luôn, mình nói thật. 3 triệu, 4 triệu, 5 triệu, hay bao nhiêu tiền đổ lên ấy, cứ công theo học mà đóng. Nhiều tiền thì mua công theo học nhiều tiền. Anh em biết cái con cái lồn đi nhỉ? HM để viết tắt của cái đéo nhỉ? Quên con mẹ ơi. 20 củ một cái hay sao ấy. Ngồi đấy cho nó binh. Hoặc là ngồi cái ghế đợt vừa rồi ở VCTC ấy. Steel case ấy. Binh luôn đấy. Thân bật như là hình như thế. I think Warber's just happy about this. Goddead now. Wow! Actually gets the flick. Jeremy whip vào đấy ạ. Hơi lạ nha. TS is still around this site though, now calling Sylvan in to assist. Team Secret still stubborn as ever.
looking to Quý lắm mấy tư vấn như thế đấy, mình nói thật. with the rolling thunder. Sylvan managed to dodge that, not somewhat. Barely. Yeah, barely gets out. He doesn't quite. Lôn à, fake comeback lên 6 xong rồi nằm. Just spots the shoulder. Lôn. Now punching through. Rồi, cút luôn. Rồi, cút luôn. Sếp bạn ơi. Quite gonna be able to push through a link. You have to save it. And yeah, operator on this retake. Về ghế VCT Ascension thì sao? Là ghế đấy đây, cái ghế Steel Case ấy. And originally he was waiting to see if they would peek. Cái ghế đấy hình như cũng 20 triệu vào một cái sao ấy, hay mười mấy triệu một cái ấy. Well, now with that kill he's starting to cook, which I can't blame him for, but then he sees the one way. Okay. They wanted to take it away from him. Uh-oh. Dubstep. He's expecting. Sao lại chuột công tới học để làm design thôi chứ không bắn được đâu, là sao? Công tới học là chuột nghiêng này hả? The crowd felt that one. Still Everyone breathe a sigh of relief no matter which side you were on. Công tới học nhiều loại chuột dùng được mà bạn. Chuột đứng là sao? Không hiểu, chuột đứng là sao anh em? Mình chỉ biết chuột cân và chuột công tới học thôi. You say, well, do we 5? Logitech MX. Thế các bạn lại không biết là ngày xưa có Logitech có con gì à? MX 518 à? Đúng không ta? Con đấy ngày xưa nổi mà hot mà. Con Leaf đứng thẳng luôn. À. Bạn lại bảo chuột công ty học là mình giật cả mình, tại vì mình đang dùng chuột công ty học mà. Pick up the rolling thunder. Đúng rồi, con MX 518 ngày xưa là huyền thoại mà. If you think Team Secret's gonna come A again, which they have done, I mean, what else can you say? Everyone back home can't see this, but Là mình hết hồn. like a mad scientist theorizing everything. But you've got a point, because if this is Team Secret's playbook and they just keep going through A, Genji has to do something insane like that. And it might actually work out, especially since Meteor has an operator anyway. Well, surprise, surprise, this is like the one round out of the past 6,500 rounds of Haven that Team Secret's play that they're not going to go A site. So the stack kind of doesn't quite work out, but thankfully they're rotating just fast enough. Borkum's already made his way all the way to backside. Now they did get the Rolling Thunder. They cleared both sides of Link. And they have Meteor watching the back. Of course, Alarmbot's still there for the time being. Mồm kìa. Ôi, bắn thế mà mồm kinh luôn kìa. Ảo thật. Hết đạn. Chưa thay đạn. And now he's dancing back and forth, going in for the tango of death. The rest of Genji God Dead chưa thay đạn. trying to put off his rhythm. Pausing for a second, but still the spike is. Đúng không? Phải là God Dead chưa thay đạn đúng không? Lại xếp rồi. Nanostorms as well, so you have to save. And Borkum, not only does he go way back into the deep part of the site, because here's the thing, if they want a Rolling Thunder that, they would have to send the breach all the way back to spawn, and then they would have less numbers to pinch. But on top of that, they sell it even more by showing Jeremy in sight, trying to go for these peaks. So the Rolling Thunder's used to push. Con mèo nhà mình nó đang bơi cát rồi mọi người ạ. Comes at a diagonal angle, Borkum's not hit. They don't even think to check it, and he gets 3 kills. just look at that play. How he dodges around for it. On that first death on God Dead, I don't think they even quite realized where the shots came from, because King's not quick on the swivel. And that's an expensive round for Genji. Nó đang áp cả trong chậu cát. Match point earned for Team Secret. And we go again. Back to A site. Đi. Thunder's Fury. Oh, it pings onto TS. Oh, the fake out, the mind games. He thinks he went all the way. Kinh chết này. Listen, a Silva knows a Silva. Không chết. TS knows how to try to survive that one. And hey, because of that Hunter's Fury, that gives them the time to drone back to see if they. Chậu cát bé quá rồi. Không đủ chỗ cho Cúc nằm nữa rồi, không ngồi nữa rồi. So Genji can reset a bit. But it's only for a little, unless Sylvan does manage to hold for a couple more seconds, just for the one. And from the shadows from Borkum actually gives
Team Secret so much initiative, so much momentum on the C site now. He has this dark cover where he can find a couple more. Only Meteor with the operator, and that's the only automatic weapon, so Borgum has so much time to continue pushing through. And with that spike planted as well, this looks like it's over for Gen G. Yeah, we're already on map point. Team Secret's been barreling through them. And sure, you have a Vandal, but you drop it right away. And now God GG. Game này có vẻ nhanh ấy. Trận này có vẻ nhanh ấy. Trận này có vẻ xong nhanh ấy. 2-0 bây giờ 2-0 là một tỷ số đẹp. Thối quá Cúc ơi, địt con mẹ mày thối vãi lồn ạ, đéo hiểu. Ăn gan làm lồn thì giờ ỉa thối vãi lồn ạ. Địt con mẹ mày thối vãi lồn. Địt con nè. Đợi tí anh em ơi, địt con mày phải đi dọn cứt đã. Cày vãi ổn. Ai rồi cũng phải hốt cứt cho mèo thôi. Xong rồi em ơi. Đời mình chưa bao giờ dùng nước hoa, chưa dùng cái gì xịt thơm. Nhưng mà từ lúc mẹ mày có mèo này thì cần. Mua về chỉ để xịt cho nó. Phải cho chúng nó ăn đã, đợi tí anh em ơi.
Cho chúng nó ăn đã, không chúng nó mẹ mày lại gào mồm lên. Hôm qua scream bắn hơi ghê đấy. Tí bro có xem EMEA Last Chance luôn không? À mình không có bản quyền bạn ạ. Mình không có bản quyền của cái đấy nên là mình không xem được. Mình chỉ xem của Pacific thôi. Steel case. Cái địt con mà hết con mèo ỉa là đến con chó ỉa. Phải cả lồn. Đùa. Đi con mẹ mày chỉ ăn vậy à? Cả lồn. Ra đây. Thúi vãi hồn. Thịt con mẹ mày cuộc sống đi dọn cứt. Thề luôn đéo hiểu. Mình nghĩ là về sau mà có con thì mình sẽ chấp nhận làm mọi việc trừ việc đi dọn cứt. Fuck. Bắt mình làm cái gì được. Mẹ mày nấu ăn dọn bếp cái gì được nhưng mà việc này thì mình thua. Lạy chúa tôi.
Xin nước hoa. Vẫn đèo thấy hết thối. Đùa. Con mèo không biết đi vào cát là thấy nó đi vào cát mà, nó đi vào cát thì vẫn thối bạn ơi. Ý mình là vậy á. Mẹ mày, ông anh ăn xong rồi. Mẹ mày ị xong rồi. Cô em vẫn đang ngồi ăn, đéo quan tâm. Không phải nước hoa bạn ạ, cái này là chai xịt thơm phòng á. À, chai xịt thơm phòng của cái gì ấy. Hôm nọ Hồng Anh vào cái là cái gì ở bên Sinh mua ấy. Chả nhớ nữa. Ra đây. Ăn xong thì lau mồm đi. Mẹ mày. May nó chưa liếm đít xong lại liếm mình. Công Anh sợ ấy, mà Công Anh không cho bọn nó liếm mặt bao giờ đâu, liếm mặt, liếm người, liếm tay, liếm chân, đéo mà cho liếm luôn. Liếm Công Anh vả luôn. Mà em không biết chúng nó liếm cái gì xong ra chúng nó liếm mặt mình thì suy. Kiểu Hồng Anh thích mua mấy cái kiểu có mùi thơm ấy, như kiểu nến thơm này, xong rồi xịt mùi này các thứ. Nhưng mà Hồng Anh kiểu lúc nào cũng muốn trong phòng có nến thơm các thứ ấy, kiểu vậy. Lựa hết ga luôn rồi. How to dùng. Anh không biết cái đấy, Minh Quang ạ. Mấy cái đổi skin hay đổi nick đấy anh chưa vào anh đổi, nên anh không biết là nó có bị mất không. Công anh có bao giờ bắn Valorant trên laptop chưa? Mình chưa.
Style of IGL, he likes to hang back and give orders. Let's go. Guess what? Ascent is a map that actually really serves Silva well to hang back. Do lỡ bảo Genji sẽ đi champion nên giờ ủng hộ Genji khó ấy. Mình nghĩ một là Zeta hay là Secret thôi. Cái này mình cũng dự đoán từ đầu à. Hello em Rin. Some of those counter recons coming through at the right times. It's impactful. Jesse Vash's impact sometimes not the loudest in server, but still outside of it. Giờ thì chưa, chị lỡ mai Acer Rock bút quảng cáo thì thầy lại bắn V trên bằng laptop ngay. Thì giấc mơ nó vẫn cứ chỉ là giấc mơ. Zeta này hơi vất vả. Q cũng mạnh mà. But they did already use that paranoid to try to get control, so that's already gone. Now just the drone ready. Just trying to go for that Ui, A split. đầu. But you still have Jeremy with so much kill for utility now, just trying to control tree. The turret is the one that does the job. The first kill for this map. They're so weak. I mean, TS and Meteor already down to half health as well, and TS was one of the ones who bought half armor. Jesse Vash is kind of low as well. Fires off a blind shot and actually hits. Vòng này đã bắt đầu có nhánh dưới rồi em ạ. Now the Aldrone continuing to push through. Meteor, not gonna go for it. Yeah, he's also so low. They can't lose any more members on the side of Gen G. Now, as soon as the store breaks open, everyone grouped up for TS for Team Secret. Ui, one way này khỏe vãi luôn mà. A bit of a one-way dark cover as well. Oh my god, Team Secret just hopping off of it. Jeremy finding shots again. Oh, it's a quadra kill already. Now Sylvan trying to make use of no mirrors here because Envy will shatter Gen G and find the first win for Team Secret. Yeah, I mean, if Envy took a lot more damage on the right click right from the smoke, things might have been different. Đời đã bao biết được bút quảng cáo là gì đâu mà. But he doesn't get tagged up much. Nghèo như đĩ. Strong right on top of the spike and eventually be the last one standing. I mean, hey, jumping out of that one way, you have such a numbers advantage. You know you have the health advantage. You dashed in, you're going to have more people to be able to swing out of that cloudburst to get that kill. So I don't mind it. And, you know, just because of health on Envy, it didn't look that scary at any point in time. Yeah, that's an absolutely insane 4K coming out from Jeremy, too. Now he's 3 points away from his lockdown. Wow. And Gen G, I mean, they got to think about how they can start finding some thrifty wins, perhaps. I mean, that could be very crucial, especially if you're starting on Meteor back foot. Giàu bây giờ phải mấy mấy em Sugar Baby thì mới giàu được. Ui, wow. Eevee này bắn, thằng Eevee này bắn con Keio kinh vãi rồi. Keio cộng Bridge. Knowing where he is, they don't want to give up that orb. Yeah. They know that there's a chance that he's going to at least try to pick up the orb, which he thought about. Thầy tự nguyện bắn truy kích PC à? Gen G can't get any advantages on those ecos. Ông Rune này biết hơi nhiều ấy nhá. No, you're not getting any information. You're not getting any ult orbs. You're just going to get shut down and sent right back to the very beginning where you don't have any information to work with. Same thing happens again here on Ascent. This is a team secret that when they start off, it looks so comfortable. A team that can be really streaky at times. I mean, if they can hold on to that momentum, that will be huge. Envy swapping over to a Sheriff of all things. Yeah, just saying. All right, let's stick with the full bonus. Okay. I mean, maybe even setting up for that. Okay, em giải đi Hội An nhá. And they went in for early A main control. Gen G is just forced to kind of buy time around it. Yeah, I mean, even if you get that 0 point because of that. Không, map này ít khi bắn bridge lắm bạn ạ. Map này người ta bắn Keio nhiều hơn đấy, tại vì Keio cho bạn thông tin nữa. They don't stick around for the orb. It looked like that was the idea to try to really start stacking up more ult points. Thì được book hẳn một lần vậy. Bắt lỗi quá à. Anh em ở Sài Gòn cho biết, cho hỏi chỗ nào mua đồ cho chó mèo không? Kiểu có trên Shopee càng tốt đấy. Kiểu bán đồ kiểu phụ kiện cho chó mèo ấy, kiểu ấy. Petmat để có bánh sớt thử. Hết cát rồi hay sao ấy? Em này hết cát rồi sao ấy? Ở đây vẫn còn. Yeah, but Borkum gets stopped at B lobby and he realizes something's up. Oh, Jesse Bash with the Aries. Oh, not like that. Belt fed magazine and he just shoots, sprays
2 players cut through, and Gen.G has to kind of recover around this. No time to plant any longer, 10 seconds I think. left. But they're still going for it on B. I mean, if he jumps down and clicks right away, then yes, he has time. But all he has to do is kill the planter. He gets more as well. Okay, What? King finds some. 3-0. I mean, sure, but the mission is to stay alive. It's your anti-bonus. And that's the rifle dropped. Meanwhile, Team Secret, they take the bonus and the upgrades as well. Betmark đất em học thú y thì vào khu phòng khám rẻ hơn nhiều. Không, em định mua kiểu mấy cái kiểu bồn cát này hay là cát xong rồi kiểu em xem có cái gọi là cái gì nhỉ? Cái lều cho chúng nó nằm ấy, không chúng nó cứ chui gầm giường à? Cover because of maybe pressure from time. It's a bit of a mistake. Well, they also Trông giống là did it 2-0 with ấy nhỉ? Silver, right? Because they wanted to sell the fake. And listen, in your head, I know the fake sounded like a good idea because you're like, well, let's not all group up together because we don't have any information. But that also meant you had no information on why. So either way, it was a loss. Gen.G has to gain more information earlier. And the weirdest thing to me is they do it on Best eco shop. rounds. Like now. They do it when they have nothing to lose. And then when they have everything to gain, they start to get scared. That's why. That's the pressure again. And only when that weight is off their shoulders do they truly go in so deep. And potentially getting some picks or information, but look at how defensive Team Secret are being, especially in this round. But now, listen, Team Secret, they're playing this correctly, right? They're grouping up, they're making sure they're ready for the trade in mid, etc. Em đang search em shop bia để em search thử. But imagine if Gen.G did this during a buy round and pulled Team Secret towards mid. I really hope Gen.G is able to catch on to that, because otherwise, this is going to be another wash here in map 2. I guess they're just trying to go in a little bit more aggressive, trying to find some picks, and maybe with the group plays pushing into the A site, they might be able to actually sneak in a spike plan, at least until the barrel peeks through. Jeremy, Phải lộn 2,5 luôn mà. along with Jesse Vash to clean up the house. Jeremy playing up to absolute potential and hype. The people who have followed him have always rated him highly, but he was very up and down during VCT Pacific, and he starts swinging right away. And as the people say, if a Filipino team starts vibing, there's no way to stop them. They are vibing. I mean, as soon as you saw that walkout, these guys were ready for today. And this is that streak now. It's 4 in a row. How does Gen.G put an end to it? Where is that timeout? Get control of mid, but Team Secret says, no, you will not. If you do, it's because we forced you there. The early alarm bot. Jesse Vash is in their head. This is such a good read, at least for the beginning part of the round. Okay. Obviously, everyone's still alive. But there's that repositioning from Team Secret. I do like that Gen.G has a little bit more forward positioning down mid. How do you play off of it? But look at this, right? Another early drone coming out from Jesse Vash, because that confirms to him, okay, they did stay there after the alarm bot. So we just have to keep this diagonal line. Thế nên mình mới bảo mà một là Zeta, hai là Secret vào vòng trong mà. Cannot possibly be A side. They would have to barrel through so much. That's kind of the read that Team Secret are getting right now, too. That's why we have Jeremy positioned around defender spawn. He hears those footsteps. He knows that they're going through. And with those ultimates as well, just kind of buying time, setting up for some retakes. Got it. Oh, he reads the duel. Thought he might have been on alert, but that is a heads-up play coming out from one of the sharpest players on Team Secret. And the thing is King wasn't able to join them on the site to plant for that lockdown. So he doesn't have a counter lockdown for lockdown. The Hunter's Fury was just used by Jesse Vash. It would have been ideal, but the most they can hope for is Sylvan on this lurk. All right, we've seen it before. But still now you Nó bắt đầu giống cái trận là Zeta với cả LGG ấy. Ôi, cút. Jeremy trying to play off of it too. Oh He's man. trying to go in for that one-on-one right now. The lockdown, Meteor. but Meteor just a little bit sharper. And once again, it is just Meteor flying in the sky to try to keep this team alive when they need it most. I mean, yes, King has more kills, but when it matters, when he's able to be that clutch player, Meteor is still putting up the numbers. You need so much more of that. Still,
a good way to start for Gen G. Their first round on the board, and hopefully it can inspire more. With the rotations coming through, the deeper positioning, information gained, they managed to stick the spike plant. And they have those ultimates this time for themselves, right? The Hunter's Fury and the Lock. Trong giống này là Secret nó cho mình đi ăn sủi cảo Hà Tôn Quyền sớm rồi. Comes out very early from Team Secret, and they've now cleared out mid. I mean, Team Secret, they're toying with Gen G's tempo. Because of those ultimates, they don't want to stay in the site. Oh, saw him. trying to reposition, but Bọn Hàn Quốc với Nhật Bản này chỉ Apex Legends với Overwatch thôi, chứ Valo thì thui cút. Nói thế bạn. Valo mẹ Zeta cũng top 3 thế giới một lần rồi mà. Có phải là gì đâu. Không, góc này không phải góc cũ của mình bạn ạ. Góc này là cái chỗ bọn mình thuê ở trong Sài Gòn. Góc cũ của mình là phải ở Hà Nội chứ. Somewhere on the rest of the map. Now King does have more credits, but I mean they're not even quite certain, I believe, you know, of the setup here for the operator. So they don't have any real high pressure to go on the hunt. They just have to focus on their own game. They didn't have to use their ultimates, right? So make sure you can keep rolling that momentum, pile on through. You know, throw your ults at the wall next round. Try to get a couple more rounds on the board for Gen G. And that's another thing too for Gen G. Is that the way that they took this round? I mean, first off, it's just Meteor actually, I guess, just entering onto the A site on top of Generator, along with his teammates to assist, of course. But because of that, it wasn't a lot of utility. It wasn't a lot of ultimates spent. Yeah, they have all of them, and now the most ideal thing usually is, you know, use the null command, maybe the lockdown on B site, that absolutely guarantees site take. And then you've got things like the Hunter's Fury, and that does seem to be, you know, on Team Secret's mind. They were kind of toying around with what do we position for default here on B, and it looks like the setup is, let's try to push out. You know, we have the turret there for safety if Dubstep needs to pull back. I guess that's Jeremy coming in to help out as well. We're trying to watch some of these angles, trying to find value with that operator. However, it's been spotted, and I don't think Gen G is a team that will challenge that. I don't think you do. I don't think you have to, though, right? You Yeah, noted that it's there. You noted the Sova is in mid. You noted that the turret was on B. You know there's 3 people focused on B. Do you really want to like null command and then go in I mean, for that? yes, you have the ultimates, right? So if the idea is let's take down the operator when we can. Rồi, bên kia không có gì để phá rồi. No information on A. Okay, so if you're gonna commit all your ultimates, fine. I'm okay with it. But I do hope they don't make any mistakes here, because then they're gonna really regret it. Now look at how Dubstep's positioning around this too, though. I mean, instantly he backs up just around defender spawn. Chúng mày nhảy cay rồi. Rồi, Alambot trượt rồi. So no command. And it comes out first. Okay, instantly answered by Goddead as well. Bit of a Hunter's Fury from TS, and it got stopped too. Now just looking for that pick. Ooh, Jeremy. Thành bại tại King. Thành rồi. Able to catch out King. Dubstep, however, will be able to find that shot onto Goddead, and Wow. all they need is to take down Bắn được ấy chưa? But he's being such a big obstacle. TP phát nữa. Shrouded steps into TP phát nữa. as well. The rest of them feeling that pressure, needing to push into the site, Ủa. trying to push through, but 1v1. it's gonna be the trade instead. TS. It's not impossible, but he's running out of time. Yeah, no time. TS thì này hình như là in game leader hay sao ấy. Just wants Thắng to rồi. deny TS from picking up and saving any weapons. Okay. Obviously, TS himself had enough credits, but Dubstep will take what he can get. Great wins again for Gen G still, though. Off of the ultimates that they've saved up, they managed to secure yet another round, now 1 away from tying out the score. And the good news for Gen G is that they've now shut down that operator momentum. It cannot continue to snowball. And I just want to Giờ mà 2-1 nữa là ngày hôm nay hơi dài đấy anh em ạ. Mình chỉ nói vậy thôi. So I really hope Gen G is able to remember that, because I mean, if eventually Team Secret responds, then you can do something else afterwards. Yeah, right. You need to find out that early round information. Thôi anh em quan tâm làm gì? Overwatch, Valorant có phải cùng là FPS không quan tâm làm gì? Quan tâm là Việt Nam mình đều yếu vậy thôi.
Cứ phải tranh cãi nhau nhiều làm gì. Không phải đâu. Chung là mình cảm giác như kiểu nó phát triển chưa đúng hướng ấy, nên là không mạnh được ấy. Có tiềm năng mà. Nhưng mà mình cảm giác nó chưa được gọi là... Trận này trận cuối chưa anh á? Trận cuối ngày hôm nay em ơi. The opportunity to work their way around it. Dubstep going for a bit of a heads up play, but Mình nói thật luôn chứ giấc mơ của mình lúc nào mình cũng là muốn chơi đội tuyển thì mẹ mày được nói tiếng Việt mà, nhưng mà nó khó lắm. Cảm giác như kiểu nó được đầu tư ấy, nhưng mà được tổ chức giải được đầu tư ấy, nhưng mà nó không đúng cách ấy, bạn hiểu không? Away. And he kills. And now, again, the good read from Team Secret, right? Off of that timeout, they say, okay, let them use that early utility, but make sure you don't give the space, right? The alarm bot stays alive, the nanoswarm stay alive. Dubstep has now returned to the middle of the map. Overall, a good hold so far, and now it goes back to Gen G, not having any information at the 1 minute mark. and then they group up towards B. There's another duck cover coming out from Borkum. Right here. And Jesse Vash has his recon bolt. At this point, at 40 seconds, he's gonna wait until the entry itself happens. He's firing some blind shots as well. Yeah, the nanoswarm being traded out. He's gonna fire his own shots. There it is. Recon bolt onto switch. Absolutely instantly eliminated. Well, at the very least, this does confirm the hit. Now the question is, how do you work that retake against Gen G? They've played this site before. They know how they're positioned, but Gen G still connecting on these shots, especially with some of these off angles. Sylvan inside of B main again. Now repositions towards logs. Gets blinded by the paranoia this time, though. And with this duo, Jeremy and Ôi, tí lại up. trying to call Fuck. the time. Jeremy 39 máu à, một viên Phantom là chết. God dead with the spike. Một viên Phantom tầm gần là chết, 39 máu. Plays around with his food. Jeremy now knows where Goddead is, and he waits for the jump peek. Nó biết là sẽ nhảy check luôn, được chưa? 4K. Được chưa? Focus to bait that out. He doesn't find him on the site. And that's just smarter on the 1v1. Tap in the spike. Muốn phát triển nhà là đúng á, dễ mà. Phát triển đúng cách dễ mà, đừng làm mấy giải sinh viên nữa bạn. Nếu mà muốn phát triển chất lượng thì các bạn đầu tư nhiều vào giải đấu chất chuyên nghiệp vào. Tiền làm mấy cái giải sinh viên ấy, dồn tiền vào làm một cái giải league ở Việt Nam ấy, bắn cho đã vào. Nhiều tiền thì mới thu hút được nhiều người chơi chứ đúng không? Chứ còn bắn giải sinh viên để làm gì? Bắn giải sinh viên ban hết pro player để làm chi? Chả để làm chi cả. Killjoy util, it's got a paranoia waiting for you as well. Oh, the drone's gonna get a little more value than they would have hoped to give away, though. But, okay, well, it doesn't matter. Shoots through blindly through the dark cover anyway. Still Meteor alive on the site, and they managed to sneak through. Hay à? King Good coming luck. from the back of A short now. Will be able to prove to be annoying. Spike should be planted relatively soon, but again, Trông giống là round thắng dành cho Secret. spraying blind shots. It forces some of these players out of position. Dubstep trying to play off the cloud burst, still managing to flick through his back. TS low HP. Spike not down. Can't do all that much. Just has to land the shots, but they're trying to make it sweat. Ooh! Từ từ nha. 3 viên Vandal à? Thôi, 6-3. Now Dubstep's just waiting for him. He knows he has the time. I mean, at some point, All you gotta do is react. yeah, TS wants to try to go for a All you spam and a gotta swing. do. 2 viên này. Từ từ nha. Oh. Gets the flick anyway. It's a headshot too. Wow, real good patience from Dubstep. TS is constantly just trying to bait out the location of Dubstep. And Not Dubstep bad. doesn't waver. He just spams him to keep him in place before he swings out the other side. TS is not ready for it. And in all of these rounds, yes, sometimes Đăng ký hội viên có được gì không á? Đăng ký hội viên đa phần là để ủng hộ mình thôi mà bạn. Còn đăng ký hội viên thì nó chỉ có vài cái clip hướng dẫn thôi mà. Chung là giải sinh viên để làm gì đâu mà, giải sinh viên cuối cùng loanh quanh luẩn quẩn lại vẫn là địt mẹ mày mấy ông
Sinh viên già vãi lồn là đi bắn xong vô địch xong hết, chả có gì thay đổi cả, như thế thôi à. More breathing room. Chung là người ta làm game người ta phải tìm đến lợi nhuận đầu tiên cho anh em đúng không? Chỉ là người xem anh em mình thì cảm thấy là Việt Nam mình yếu thôi, chứ còn người làm game thì người ta vẫn phải ưu tiên về lợi nhuận trước chứ. Nhiều người chơi đi đồng nghĩa với cả vì nhiều lợi nhuận. Nhiều lợi nhuận là người ta thành công rồi. Giải sinh viên vô địch còn được mấy chục triệu, mà mày giải pro ấy, mấy cái giải cỏ của pro ấy, vô địch được có 5-10 triệu à, hết. Chả để làm gì cả. And so all of Gen G still not in a good post-plant scenario. And then we do see the early 0 points, going out on both sides. So that's just an equal trade. But Gen G, they're trying to speed things up after the timeout. Which is not bad. The drone clears out Wine, and now they set up for potential execute onto the A site. Look at Meteor trying to pinch down on towards Heaven, trying to hold down this position. The important thing is Team Secret seemed ready for this. So Meteor, he has to reconsider if he's going to push out. Oh, the Team Secret's so King làm ready gì? for King. this. He goes for the jumping shot too. The dark cover is nice. Oh, Vãi lồn toàn judge. out of it. He heard some footsteps and thought that it was safe to peek out. Unfortunately, it wasn't. Lockdown lineup could go through, but the thing is, they don't quite have the numbers. Unfortunately, the lockdown still continues to tick. And that's down to Sylvan and TS. One from behind, one inside of Wine, and the positions all too aware. Team Secret looks clean. Team Secret looks very clean, and they're starting to frag out across the board once again. Sure, in the early part, it was just Jeremy, but that first time out from Team Secret that came out before Gen G here on this map, it did wonders, right? They got the read on the early util what Gen G wanted. Các bạn nhìn tầm top 4 Việt Nam ấy, các bạn nhìn xem được mấy người mới đâu mà, hay đa phần là toàn pro player CS:GO ngày xưa chuyển sang, làm gì có người mới đâu mà. Gain much more space, and Jeremy's ready for it with the judge. And then that's another thing too. Gen G Khẩu súng khỏe vãi lồn mà. Nó bị khỏe quá. Something unorthodox like that. And then they always feel that pressure. Now going a little bit quicker. We like this. Going deep into mid, but they gotta temper it down a little. Oh, and the spam comes in from the wall as well. There's a turret watching from mid or from side as well. And Borkum, he came from behind. Oh, and the Hunter's Fury missed the chaos. Spike dropped. And now they've got to go back and retrieve it. I thought the pop flash from GodDead was good, but Team Secret with such a great read, such a great response. Sylvan went on his own, but the trades come through. Team Secret has full control over mid. The spike might have been retrieved, but need to find some of these tools. Jesse Vash just comes back up on top with the trade. Yeah, I mean, because it took so long for Jesse Vash to peek out, it did look like King maybe wasn't quite ready for it. To go for that second vào đây. But at the end of the day, Cái ra cửa nằm ấy. wins that one. And here's the thing, what we saw in that previous round was Team Secret emptying B site. They were afraid that maybe they go for the fast outdoor onto GodDead, who was 1 point away from that null command, go for that quick hit, so that way the Killjoy utility could still buy time. Of course, the ultimate was denied. GodDead drops right away. That's how he fills up the ult point. 84 thì may ra có cửa, 93 thì no hope. Nhưng mà ra là nhiều anti khỏe này, trông có thể là 84 được. Killjoy anti. And it's the lockdown read as well. They completely avoid it. A bit of an A crunch coming out from Dubstep and Borkum as well. And now they know, it has to be a B. All they have to do is to pull that off, but Gen G with the firepower punching them through right now. Oh, and I like the null command right before the spike plant because that denies any potential of them trying to, jump out of those smokes with utility. Now their flank is opened up, so Gen G, they're trying to pressure to push out. King ơi là King. Yeah, with a tiny bit of movement, Borkum able to duke it out against his opponent. Down to 3 on 2. And Gen G still has the numbers. They're all positioned up on site.
Dubstep so low as well. Same thing for TS. Not much utility as well, apart from a little bit of mobility and smokes. All they have to do is duel it out, but holding out the off angle. Another one coming out from Dubstep. He tries to go for it with the Z deep. but Meteor again with the aim hurls a fireball through and picks up the 4th win for Gen G. Yeah, Dubstep was so low by that time, right? I mean, he was trying to jump to make sure. Lượng người chơi Valorant ở Việt Nam mình nhiều mà. Lượng người chơi Valorant ở Việt Nam mình nhiều vãi lộn à, nhưng mà để GoPro thì đó là ít thôi. Ngô Công Anh. Chứ mà mình cảm giác như kiểu game ở Việt Nam mình ấy nó chỉ là để giải trí nhiều hơn ấy. Mà mày phiên ngọc đấy trông nó hơi già hơi dừ hay sao em cho đùa. Qjoy 3.4 KDA. Mấy ông đi so game 3 năm với game 5 năm 10 năm. Chung là không phải là so game 3 năm với game 5 năm 10 năm. Nhưng mà ít ra 3 năm thì nó phải đạt được cái gì đấy đã đúng không? Ý mình là như thế. Chứ còn bây giờ nhá, bạn nhìn xem, nó đâu có cái gì là gọi là ổn định đâu mà. Kiểu như bây giờ nó vốn chỉ là một team ấy. Việt Nam mình đúng nghĩa là khu vực một team ấy. Một team thôi. Mọi khuôn mặt mọi ánh mắt đều dồn về một team thôi mà. Đâu có làm gì đâu. Nó không có cái gì gọi là để phát triển đồng đều ra được ấy. Rồi. Nhắc đến Việt Nam mình nhắc đến Liên minh huyền thoại này hay là mấy game kiểu Liên quân này, PUBG Mobile các thứ ấy. Chứ đâu có nhắc gì đến mấy hoặc là đột kích thôi chứ nhắc gì đến mấy game khác không mà. PUBG nữa. Just going for that A split too. Gen G completely back off. Yeah, they emptied it. I mean, surely with a purpose. They do have the paranoia, they have the one shock dart, they have the recon bolt. So a lot of Việt Nam mình chơi mấy game mobile đỉnh của chop luôn đấy. But this is now the site just completely handed over onto Team Secret. Now they're just playing, waiting outside of the dark cover. Dubstep flirting with danger. He wasn't so hit at all though. And now lồn vậy? We own the Knights. It's all lồn vậy? yes. And unfortunately for him, I mean, you need so much. The positioning now, Envy, all it takes is a little bit of a swing. I want everyone to just remember, if you have a chance to go back to the VOD, or maybe they'll cover it on the desk. I mean, there's always so many to choose from. But look at the minimap after the spike was planted. Surely we see it here. Look at the way they're spread out. They're ready to swing onto tree to go into heaven. Then they have Jeremy waiting to come into tree after if Envy dies. You have Dubstep already in heaven. The reason they take these aggressive positions is they realize the site was empty. No util was used to block them. So they're like, okay, clearly some type of post plant is ready. And if they're giving up for this free, it has to be something new. We don't want to get caught off guard. For me, it's also just a little bit that microplay from Dubstep right around the edge of the smoke. Very heads up from Team Secret. And they even pressure the one way. Just a little bit. But the main forces are closer towards the B site, and they're making their presence known there as well. Yeah, now they did notice that it was the Jets. Dubstep bắn kinh cái nhỉ? Genji's gonna have a decent idea, but they don't have much of an option to try to rotate. Oh, TS!
Winnable này. Back to back. Now Team Secret's gonna have to recover and regroup. They don't want to give up those weapons. You gotta pick Em up nghĩ that do chưa có anvil. influencer nào He is focus the vào weakest 100% one. Valorant mà nổi Yeah, tiếng they với anh. switched over to Jeremy. Có thể. Rotating back around. Meteor on the other side though. He's always good for one. Oh, he resets for the headshot. Nhưng mà kiểu có influencer vào thì anh nghĩ nó chỉ để thêm người chơi thôi, nó không thêm chất lượng á. And back Kiểu vậy. into it now, trying to control the map. Team Secret. Sếp no à? longer explore mid. Trong giống là sếp. And here's Xếp the súng. thing, he's so low. He can get scratched by that Marshall, and he's dead. I mean, quite frankly, by anything at this point with the health he has. So they're just gonna go for the save. I mean, this never feels good, no matter how far ahead you are. You even bought up to a Phantom on one of your members to try to snowball the lead, and then you greed a bit too much. And KOL you're toàn so 10 KOL desperate. tấu A 2 little với bit. cosplayer. Thì nó hướng đến lượng người chơi mà em. Người ta hướng đến lượng người chơi thì người ta làm đúng mà. KOL tấu 2 thì sẽ ra nhiều content thì nó sẽ thêm được nhiều người chơi. Cosplayer thì thường là gái. Mà đa phần mấy ông chơi game mà nhìn thấy gái thì mắt sáng hết cả lên rồi đấy. Nó để nó thì người ta làm đúng mà. Tùy vào mục đích của mỗi người mà. Như kiểu có những người có thể nhìn thấy mấy cái kiểu gái cú thì nó thấy xàm, nhưng mà có những người lại thấy thích kiểu vậy. The third round on the half is still go with the same strat because that's basically the scenario right now. Which isn't too bad. So we're just going for that quick A rush. However, Ủa, with that previous win, Genji gets to buy up. Dubstep coming up from short will be able to take down the first pillar. Next one's going to be Sylvan hiding inside his own dark cover. And hay vãi lồn Steven. look at the repositioning. Swaps over through the tight angle outside of the generator. Cứ một round thua trông thấy luôn đấy. Last player, that's Borkum. He's looking for Meteor. All of them staring down at him from above. Shorty! Ủa, Swaps over the Shorty. Still needs a bullet to face, but King will be there. gái xinh thì ai chả thích á. Thì nói cái đấy thì cũng đúng, nhưng mà nhiều quá thì nó thành thấy xàm ấy bạn. Mày lên cái group Valorant, cộng đồng Valorant ấy, cosplay thì ít, lên khoe vếu thì nhiều, mệt hơn. Trông nhảm hơn. Giờ cosplay có mấy ai cosplay mấy cái đồ nhân vật bình thường đâu mà toàn nhân vật là hở nhiều nhất có thể thì cosplay. By the way, that smoke, you should definitely use it in your own ranked games as well. It's so impactful. Looking for good teammates, but still, now it's going to be Meteor with an operator, and he's trying to lock down mid. Yeah, but I mean, he gets pinged, but here's the thing, is that Meteor, he'll always find a kill with these sniper rifles. You just gotta try to avoid it. Well, they've managed to create a bit of pressure. Still outside of short, though. And Godhead will 97, pick up the first 97, hit with a spear. Eco 98 With that pressure là đẹp này. towards middle, however, Nhưng mà có 87 hay không thì phải xét đó này. Phải lồn flash lỗi rồi. Đẹp. Có dead thọt đấy nhở. Có dead map này cũng thọt, map trước cũng thọt. And that ruins the entire plan. Now TS can just refocus, especially as that flash kind of missed timing here. Coming out from Team Secret, they can't even enter the site from main. And off that, I mean, the skirmish does not look too good for Team Secret any longer. They have to go in, but it's being blocked off by some of these players. Some of these plays, Có 7 rồi. being one of them, eliminating the first. Jeremy game này, Jeremy này, dubstep này, SSKH bắn game này game trước đều vãi lồn mà. Secret ổn định phết, ổn định nhảy đôi khi thắng cả Zeta luôn đấy chứ. Nói chung là mấy cái đấy thì mình không phán xét ai cả. Chỉ là ai chẳng là vì công việc, ai chẳng vì miếng cơm, đúng không? Người ta cũng làm vì miếng cơm người ta thôi. Nghề người ta là cosplay thì người ta cần có tương tác, cần lượng lớn người theo dõi, thì đấy là công việc của người ta thôi. Nhưng mà chỉ như mình là mình nhìn mình chỉ đang nói là mấy cái mà kiểu cứ suốt ngày hở này hở nọ thì mình không thích vậy thôi. Con gái mà suốt ngày mày mới post ảnh hở này hở nọ mình cháu thích được kiểu vậy.
crucial choke points, especially Tree. Now back into it though, Team Secret looks to pull off another kind of a rush. They are on a thrifty, so they're just trying to find whatever they can get. But I start Cốt đấy chỉ để lấy fame thôi anh. Thì fame là ra tiền em. Nó như kiểu streamer ấy. Nó như kiểu streamer ấy, em có fame, em có lượng người theo dõi thì em sẽ có job, thì em sẽ có tiền, đúng không? Cái gì mà chả để ra bước cuối cùng là chả để là kiếm tiền. Như kiểu bây giờ mà hỏi anh có mẹ muốn kiếm tiền không? Rõ ràng anh có rồi. They can't pick up the speed, and now the backup has arrived for Gen G. Đúng rồi, hở sang nó khác hở hàng. Nói cũng đúng ấy. Dubstep doesn't care. It's looking for even more. It completely stops him. Still, Dubstep, Jeremy, all they need are pistols. Borkum with this. Có 7 nhưng không có 8. And this should not have happened for Gen G. You know, my favorite thing in Valorant is when I explain everything that shouldn't have gone right, and then they just say, well, what if we just click heads? We could win the round that way. And it's like, you know what? You're absolutely correct. Guess what? It's an FPS at the end of the day. And quite frankly, the way that they snuck in after being stopped the initial time, that's what catches Gen G off guard. But that's Ôi ôi. Thrifty lại còn flawless nữa thì thôi. Siêu. Đúng rồi, mỗi người sẽ có cách để kiếm tiền khác nhau mà. Cuộc ai chả vì cuộc sống của người ta. Cái gì mình không thích thì mình bỏ qua thôi anh em. Có lợi thế về súng mà lại có lợi thế về súng mà nhùng quá, sợ quá. Toàn trốn, khổ thế. Mấy cái bài xin tiền mua súng à? Trời ơi. Cứ như mình tự login vào nick Hồng Anh mua cho nó nhanh. Way that they kind of teams and players play. Thôi em ạ, tranh luận nhưng mà thôi đừng chửi, làm gì cho mệt. Mất công mà mang tiếng toxic. Mỗi người có một suy nghĩ riêng mà. Cái gì mình thấy nó không hay thì mình bỏ qua. Hồi sáng còn có cả bài gì mà mua bundle cho người yêu xong decap là anh biết anh chưa lo được gì cho bản thân. Nhưng thứ trọn vẹn anh muốn em phải có. Ngôn tình đấy. Đọc ngôn tình quá, mẹ 180 phút mỗi ngày. Wow. Envy bắn vãi luôn ạ. Wow, 3 mặt luôn kìa. Just swings on one of them each at a time. Được rồi. No idea that Jeremy is here. He crouches under the sight line. Not meant to happen after the Gen G timeout. The idea of, okay, let's try to figure out where the locations are. The early drone to try to gain control of mid after you get pushed out of A main. It's all good. You spot the operator. It looks like it's stranded. Quite frankly, it almost feels like maybe a bit of acting here from Dubstep because you know Envy's there. But even the first attempt is fine. But the moment you find out that Envy is there to trade for Dubstep, you do not keep trying to get it. Just because it's stuck doesn't mean it's a free kill. At that point, right, it's just 1v1s for Envy. And this is a guy that you can't always safely duel because of how good he is. Now off of this, looking to pull off a bit of an A rush. All 5 players from Team Secret. Nắp step mà không bắn đấy. Là Meto chết rồi đấy. Are trying to answer. Gen G are trying to shut that down, but the fragment, the spray just got dead instead. Meteor can't quite answer back as well. King only armed with a sheriff, hiding around DyAC. The rest of them now trying to push through along with his lockdown.
they've gotten a little bit of You space. are They're powerless. trying to fend off these Gen G Ôi. players, and they will be able to find some of these shots too. Sylvan just trying to do what he can. TS with a Hunter's Fury too, but you're right, Will. They have no idea. Is sneaky and thinking about the time. What's Oh, he supposed gets to stay on the clock? Oh, he gets caught by the alarm bot out of all things. That's gonna be the other pick. Team Secret trying to hold it down. TS, the last Nope. one left alive. Wow, hơi đen. I mean, that was the best shot he had, and he does bring down Jeremy so low. Trying to figure out, do I go for the free kill or the one I surely damaged? Oh, but he's got to be careful with the sprays too because of the tracers and just playing off of sheer contact off each other. Classic teamwork from Team Secret. Good 2v1. I mean, so many times we see 2v1s are not as easy as they seem. The theory is easy to grab. Đó, Genji như thua, Genji thua trận này là Genji xuống nhánh dưới mà, chưa bay. Này mới xuống nhánh dưới rồi. Can't find the second one. He swings out a bit too confidently. And this is the same Gen G we started to see towards the end of the season. And they've run out of timeouts, Will. So Meteor just trying to pull out whatever he's got in the kitchen sink, but he gets suppressed. I mean, let's be honest. I love the coaching staff on Gen G, but quite frankly, the timeouts did not do them much good so far here on Ascent. So I don't know if that's going to be the real problem. I feel like really it's much more the players, the focus that they're keeping in the server right now. Truly. Plays, the pressure, sometimes it is tough. I mean, playing on a stage like this with that many fans looking down. 9-7, Thrifty phát 12-7 luôn, 13-7 luôn. This is all for that last chance qualifier. Nhanh quá ổn. Game này ấy, trả giá nhanh lắm. Looking so sharp right now. Yeah, but they might be overcooking here. They're trying to sell a fake with the jet. They push them back. Oh, but the no, the Omen ult. Okay, I was gonna say if you stuck that, you'd be in absolute trouble. But now you don't have much time. And look at Gen G. They finally Global Esports đấy bây giờ mới khó này, chẳng biết thay ai. Global Esports đấy phải có một người Ấn Độ mà kiểu Ấn Độ ấy, SK Rossi là gương mặt sáng giá nhất rồi ấy. Mà để vào đến giải bắn vẫn không ổn. Đéo hiểu kiếm được ai để thay nữa bây giờ. Có thằng Lightning Fast bắn cũng được, Lightning Fast bắn mấy con Ray dùng cái thứ hay. Nhưng mà vẫn cứ là SK Rossi. Giống hết cái trường hợp của Stuck, bắn kém nhưng mà vẫn kiểu là biểu tượng ấy nên là khó bị thay thế. Uầy, lồn ném dao ác vãi lồn mà. Vãi lồn giờ này còn Right to Ace à? Right to Ace giờ giải nghệ mẹ đến nơi rồi. Chôm thằng Tesseract á. Sao chôm thằng Tesseract nhỉ? Mình đang nói đến người Ấn Độ mà. Thằng Tesseract là người Philippines mà. AVK ngon á. Bạn này. Ấn Độ mẹ mày, ngoài SK Rossi ra thì với cả Lightning Fast ra thì chả còn ai ngon nữa cả. Đây là hai gương mặt sáng giá nhất rồi đấy, mình bảo luôn rồi đấy. Team Secret has been doing good in that department, but that retake from Gen G is something that we need more of. Now trying to block. God bắn nhảy đôi khi sang 5 đi rồi. So keeping tree and market for potential lockdown retake. God bắn nhảy sang 5 đi rồi. They're still playing very close on the A side. God he cannot fall here. And Jesse Bash has a Hunter's Fury as well, so they're just prepped for this. Look at how far he's waiting, and the rest of the team doing all of the thing that they need to do onto the site, finding those entries, taking down Meteor, down to the last two players, and there is the lockdown. Hunter's Fury in response. Borkum just landing the shots in. GG. Hay bỏ vùng SA như Talon bỏ Đài Loan. Khó lắm. Tại vì tùy vào bạn đăng ký vào khu vực nào nữa ấy. Ví dụ như kiểu nó đăng ký ở khu vực SA rồi đâu có bỏ được nữa đâu. Tại vì nói thẳng một điều luôn ấy, là tại cái slot của Global Esports ấy là tại vì cái khu vực Ấn Độ nó đông ra. Chứ khu vực Ấn Độ đâu có mang lại thành tích gì đâu mà. Nếu mà xét về thành tích để cho slot thì
Ấn Độ đi lâu rồi. Oh. Mẹ 9 giờ tự dưng lười ra ngoài nhá. À mà Hồng Anh còn đi xe cơ, lại đi Grab vậy. Em khi mẹ đâu nhỉ? Coi ăn là vi á, khó vậy. Coi brand này là secret cũ ấy. Giờ làm gì đấy hả? Không có được xem Navi em ạ. Team Secret. Em đang định đi ra ngoài ăn với Huy Bện anh ạ. Nhưng mà cũng lười quá. Google Maps sủi cảo. À, Thiên Thiên à? Thôi làm gì làm, off stream đã anh em ơi. Off stream đã. Cảm ơn mọi người đã tham gia xem Watch Party ngày hôm nay. Chúng ta còn buổi ngày mai nữa. Tắt stream đã, tính làm gì tính. Bye bye.